to actually get that lockdown CC with the W, knowing that he has to deal with the scat of the week. I love this answer too, knowing what we've learned about this meta and that both Cassio and Syndra could be shifted into the bottom lane. It kind of creates a scenario where I think TT are, well, it depends on what On's feeling, but if they see the Cassio, wherever the Cassio goes, they just move the Syndra over, right? So if it's going to be Karis versus Heru, that's fine. If it's going to be On versus About, it's fine. The Syndra, like you mentioned, feels better into this individual matchup. Into the second phase of bans, though, and Team WE are going to get rid of some diving buddies here. The Nocturne are going to come off the board, and the Bard is going to be the ban here for Thunder Talk, just to try and make sure nobody can disrupt that full Syndra combo, the unleashed power once it comes through. It also tells me that Thunder Talk might be looking to play a more engage heavy marksman if they do decide to go that route. Like you said, there is possibility for the Syndra to be flexed over to On, but like Kaisa is still available if you really wanted to go for that to join up with the Nautilus. The Alistar ban, I think, just further reinforces that TT really want to play an engage, strike first, proactive style going into this third game. What does this last Team WE ban look like? Definitely a lot of deliberation coming down the way for this one. And, oh, well, that's never a good sign. Missed a ban. Somebody missed a ban, and I fear we are going to have to reload this draft in a second here, Quacks, unless everyone's going to whisper and understand what that ban is, and then we just have to be out of the loop, and that's even worse. Just widens the pool of the guessing game, and I was kind of hoping that you were right, that we would just move on and under the table understand that, you know, there was just one champion, that we didn't know what the ban would be, but we would just accept that it existed anyway. But no, we're gonna redo the draft, and that means you get to see our lovely faces for a little bit longer, Slayer. That's true. That's true. And we get more time to deliberate how maybe these compositions will look to interact. You talked a bit about the marksman factor with the Kaisa. I do see that in this game, at least, there's once again a pretty heavy presence of crowd control in like all aspects when you really think about it, right? It's the scatter of the week, then you factor in the depth charge, this Nautilus, but then on the other side you got Pantheon, you got Miasma from this Cassio, you have that petrifying gaze as well. So at least we know through the limited part of the draft we have seen that crowd controls are not going to be an issue. The one thing I do outline is I do think this Cassio already has such innate value because Thunder Talk have champions that have to go in, like their primary role is to fly in, thinking about like the Nautilus, the Gnar, and that's always kind of what Cassiopeia wants you to do. For sure. And I also think that Cassiopeia just makes it harder to react to Thunder Talk if they want to go for more snap engage tools, right? Because like you drop down a Skies Descend and then a Miasma follows through. You can't flash away from the Pantheon presence. You can't dash away from the Pantheon presence. I think that it just makes the engage that Thunder Talk might want to go for a little bit more potent because the reaction from Team WE isn't really to its fullest effectiveness because of that spell. So I think that the Cassiopeia just makes it easier for the rest of TT to find those angles, which was something they maybe struggled with a little bit in game number 2, but really thrived in game number 1. I think that's been the big difference maker between these two games, Slayer. And again, it kind of harkens back to the jungle matchup we hyped at the beginning of this series, where both of these guys really are the engine that get this team going. I think in game number 1, we had a lot of that from Junhao. In game number 2, we had a lot of that from Monkey. And now, going into this third game, both junglers can very easily start up fights, can both very easily devolve the game into chaos at their own leisure. If we, want to try and simplify the games a bit here and factor that into the game 3 draft, well, we've seen that through 2 games, it feels like the team in this matchup that has better ability to overload or play the map, have more map pressure, right? Be able to get more numbers quicker to wherever the point of contention is, has been successful. We talk about the good realm warps we saw from Heru in the early of game 1. The Stand United threat that Feather brought was really a lot to get Thunder Talk going. And then our game 2 MVP was Karis, because we felt like the entire mid game, this guy could just pop up wherever Team W wanted to fight, or even where Thunder Talk wanted to fight, and would erase those troubles. So in this game 3, I see a Pantheon
And, you know, if you want to go off that more simplistic logic, start to favor Team WE. But, of course, we need to solve the rest of this draft. And luckily, we are speeding through those picks now. And we'll soon find out, Quacks, what that final ban was that Team WE missed. So gotta throw through 3 out of 4 of these bans just really quickly before we get to the culprit. It's like in Scooby-Doo when they unmask the guy, you know? Who are you? Who are you, mystery ban? The Trundle, actually. So WE, interestingly enough, are going to be the ones to ban that away because that is kind of a monkey special. But he's already picked up the Pantheon. I do really think that this is probably going to be Heru on the Syndra until proven otherwise. I think Wukong, yeah, is a good pickup here. But again, I think this just continues to add on to the value of the Miasma, because now it's not just you being denied from getting away to use that decoy. You're now being denied opportunities to engage if you're Wukong getting hit by that Miasma. So kind of a two-pronged attack here on just making Karis really effective with this Cassiopeia. See a Silas hover, and there's been a lot of mage shenanigans so far, Slayer. Funnily enough, neither of these players have been super acclimating when it comes to actually playing mages in the bot lane. So it'll be fun to see how that goes, because they aren't, you know, they're big fans of the marksman. They're like you. They don't like the mages in the bot lane. Quacks, but just like me, at a certain point, you got to adopt the shift. You're just like everyone, though. I don't think there's a single marksman, to be honest with you, in the world that's like, I can't wait to wake up and play Ziggs tomorrow. That's true. That is true indeed. I'm most hyped to see that Karis in such a important game, once I'm sure the swap will come across, is going back to his roots here with a melee mid on the Silas. There's so many valuable ults to steal, but again, thinking back to how valuable the R5 pick has been in this series specifically, you can never be mad about a Galio lock-in with a mage in the bottom lane here. So Heru now is going to be a really hard problem for TT to solve, or for Team WE to solve, because Yorick isn't that reliable of an AD threat in team fights. If Monkey can get, you know, off and running early, sure, can help solve that Galio problem, but that is a ticking time bomb waiting on the TT mid lane side. And both of these marksman players, like I said, not been super acclimatized when it comes to the newish meta of mages. So I think this bot lane focus is really something that I'll be paying attention to, not just because of the switch up from the players individually, but also, as you mentioned, Slayer, the grander scheme of the comps being tailor-made to make it difficult for them to actually dish out that damage later on into the game. Things like the Galio being able to prevent some of those one-shots and really just put a wrench in the scaling of both of these comps. But I also agree with you that I think the side lane pressure from one of these teams is significantly better. You've got the Pantheon, you've got the Yorick, and I just think that adds an extra layer that might not be present for the team without the Yorick and the Pantheon. All that and more compact into one final game. Team WE and Thunder Talk play for the series. I couldn't tell if there was more Jaios individually from each fan or pings out of this early game from these two teams. My lord, there was a lot trying to just track any early game shenanigans, but our bottom lanes reside all the same at the start here. And of course, we can take a look at maybe how our junglers will factor into this one. Of course, both junglers definitely waiting to get access to that level 6, going to try and get there as soon as possible, but worth mentioning with both of them pathing the same way, the Monkey with that first stun could be a bit more influential to any early ganks here. Monkey does have the superior dueling power as the Pantheon, and frankly also has the superior clearing power early on in these levels here. So if WE can get Prio in the bot lane and mid lane, they should be able to secure that crab and get him closer to that level 6, which I agree with you, Slayer, is very, very important. But level 2 for Arha. Good engagement, seeing the blade. A nice scatter there from On. Gonna make sure About can't sink his teeth deeper into that health pool. Still gonna allow him access to this wave early on, and
TKV, we're going to have a shove as another Zenith Blade's going to come out here. Arha just looking for these on repeats as that cooldown comes up, and it's always a good sign when you're forcing the Nautilus to dredgeline himself to safety. That's just the extended trading power of the Cassiopeia. It doesn't matter what lane she's in, doesn't matter what role she's playing. You have to respect that champion early on in this game, especially as something like a Syndra that has pretty long cooldowns in the early levels. Part of what makes Syndra such a dangerous threat in the late game is that her Q is on a -2 cooldown. But in these early phases, you got to be mindful of that, as we do see Arha maybe looking for something onto Haru. Yeah, because Justice Punch creates some distance, and the Zenith Blade was not positioned well enough to punish him. Arha likely just fishing for a flash off of this Galio, but will not come to fruition. Fruition is both of these bot lanes take their first resets, or actually just about did. Went for a cheeky little cheater. I like it. Just get that tier as early on as possible. Very funny how About is thinking the same way about Cassio as he did it on his Ezreal last game with the tier. Yeah. But the big thing, important thing, is that the priority did actually manage to go in favor of Thunder Talk. So Junhao is going to be able to secure that bot side crab, maybe have a slight, very granular tempo lead over to Monkey as he channels the back faster, and might grow from granular to something significant. Monkey actually maybe fishing for something on the top side. Will be spotted out by a ward. See a good little interrupt with a dredge line there from Feather onto the full Zenith Blade out of Arha, but it's still About finding the better trades into On. Monkey just flashed early to cut off the one escape point here for Keshi. Will flash, but the stun's going to land all the same, and there is no hop available for Keshi. Cube gets first blood. All right, he makes the overstay worth it. I was a bit worried initially, because if he hop flashed, that would have surely created the distance for Nar to get under his turret and get out of danger, but they saw Keshi use that leap early, and I think they understand that it's on like a 20-second cooldown level 1, so they rightfully punish that and make it all worth it. Cube with the first blood, although Junhao already on his tier 2 Raptor, so will easily be the first one to the bot lane between the two junglers. But still, such a valuable win con, more so in the fact that how a fed Cube could slow down the Thunder Talk comp that for all of its glory is about their big team fights later on. Right now, just a smaller fight around those respawn Raptors. We've seen so many huge skirmishes break out over here, but Monkey was not in position to contest, so just going to be more gold over to Junhao. Monkey really just has to concede that he stayed, doesn't have the tempo in favor, and also About was under the turret at the time, so you would be down numbers on top of all of that. Will be giving up a camp for his transgressions in top lane earlier, as speaking of transgressions top lane, both top laners are going to be trading some ultimates just to get a little bit messy with one another. The classic game of Ultimate Chicken, courtesy of the top laners. Always good to see here. Found Drake on the Rift. Both of these bottom lanes not yet over to level 6 just yet. On just going to crest over level 5, so no Petrifying Gaze yet, no Unleashed Power, and, well, no jungle attention towards that first Drake. It's instead Arha that's looking to once again roam onto this mid lane to see if he can disrupt Haru, who does not spot Arha just yet. And it might be too little too late. His Justice Punch is going to get canceled. Trying to walk back over towards his jungle. He's going to have to flash, and luckily the Abduct. And Karis does not connect to further push that play over. Good use of the vision there by Arha to hide himself, get to Haru as much as possible before he gets seen, but Junhao there, I think, deters Arha from going any further. Even after that flash is used, there might have been a Zenith Blade angle, but speaking of Wukong's presence. Yep, he's got the Cyclone. Main and the Ghouls are doing some hella work, though, here for Cube. Keshi already used the Gnar ult, but he's down about half HP, and Junhao does not have the juice to make a Cube smoothie. Instead, it's Monkey and Karis to the rescue to turn this play on a dime and give Cube his second kill of the game. I felt like some communication broke down there between the top jungle of TT. I mean, you saw Keshi's hesitancy to follow up with that play. The Gnar wasn't in the area. Starfall! He's not in the area. He's not even in the zip code anymore, Quacks. He's back in the gray screen. He is in the Death Realm, but not with Mordekaiser this time, just completely by himself, as
Even Junhao is respawned, so he's left that place for the time being. WE winning out in these skirmishes, and off reset, we can see Monkey with a pretty big item advantage already over the Wukong. Maybe can try and use that to leverage the Dragon as there's fighting in the bot side. Goes pop for about. He's got the Twin Fang sinking deep into On. His Feather that's got a flash. Arha, Zenith Blade is going to split the uprights. Not find either On or Feather, but still about continuing to exert his will in this matchup. And Team WE, they're just finding wins basically on all fronts by this point here. Quack's 1.2k gold lead. And they've got the Grubs or the Dragon to play for. Grubs up about 20 seconds, so both those early objectives can be on the map virtually at the same time soon. I think it's really important that they get Grubs, though. Anytime you have a Yorick comp, that split pushing pressure is something you have to be playing around, and Grubs obviously make that more of a threat. And it seems like Thunder Talk know that. Feather, but it ends in ER, okay? Give me a break. Roaming up toward this top lane, but it doesn't look like he is interested in staying. He's just going toward the mid lane and gonna go toward the bot side. So I think they just are saying, all right, we know we're weaker. We're gonna place down some vision, gather some information, and if they start up Grubs, maybe we can drag him, but he's just getting collapsed on. Yeah, or just pouncing Feather, going on a Valiant warding mission. Karis gets on the board here, and like you talked about, Monkey is completely undisturbed, securing all three of these Grubs for Sweet Cube. This is kind of what we were afraid of going into this series. The fact that Karis and Cube, we felt like we're in apt matchup position-wise, and well, Karis just now takes over the gold lead. It's safe to say that top side we were afraid of in the first part of the draft has arrived, and then some, Quacks. Junhao is really afraid to be looking for that red buff. Does not want to pull the trigger on it as teleport. Karis tries to flash out of the taunt. He does not get out of it. Deptron's going to land Cyclone. All these CC components stacking up on top of Karis. Can't get away from the second knock-up, and that is a very unfortunate teleport for Karis. At least his bottom lane has been able to kill off On. Monkey, though, have to flash away from Heru. The minion wave is gone. Heru having to take up turret shots here by this point, but is tanky enough to walk it on out. At least Thunder Talk are finally on the board, Quacks. WE, though, do get a trade on that bot side. On goes down, and about actually being able to push in this wave, we'll get some plate money on top of that. So I still think it is actually in favor of WE when all is said and done. Yeah, good Zenith Blade angle there from Arha. The cleanse, just not enough. Leona has multiple stun abilities, and you can only cleanse one. Yeah, just some, odd mistakes from both sides. Don't necessarily know what On is doing there in the river, not seeing either bot laner, and with very limited vision. And then Karis with that gift of a teleport. So I guess it's all fair, all even between the two of them at this point, and their abilities to siphon gold into the opponents. Still have this first Dragon waiting in the wings. We've pressed it over the 10-minute mark, and it's important to factor in, Quacks, to when we think about Soul even existing in a game like this. I will say, comparative to games 1 and 2, there isn't really a huge scaling threat that kind of overshadows everything else in the game. I mean, I think the closest thing that we have is probably the Syndra with those Splinters of Wrath, but even then, it's not super conditional on needing to be met with a Dragon Soul. So I think both of these teams are content with saying, hey, we maybe don't want these squads to be grouping up as 5. That just makes it more difficult for us to find individual picks and individual plays in the lane. Let's try and respect the 1v1s a little bit. Maybe the 2v2s if we're feeling a little bit bold. But beyond that, no sir. No 3v3s or 4v4s. We don't feel comfortable with that just yet. Yeah, I think Team WE's entire mantra of this game is to avoid that deadly 5v5 where a Galio gets on top of all of you, a Wukong gets on top of all of you, and then a Syndra can just delete one of those members. Especially now that we know the Cube has such a stranglehold on this top lane.
it's definitely an interesting test here for this WE team. It's not a team we usually expect to try and play heavy side lane, play fully for the pick potential, and it's a good test for them to try and get this game 3 over the line. Is here comes that team fight combo and a justice punch for Junhao. Down he goes. It was Karis that hijacked that heroic entrance and is now turning it on to TT. Double kill over to About, and he's got the speed ups to try and chase down on, and he's sinking every single bite into that health bar. Karis maybe looking to try and dive with the sound of Duck, but they're going to let on off the leash to tell the tale of the turn of Team WE. It's a 2-for-1 in favor of Team WE when all is said and done. And there's the miasma value that we kind of brought up in the draft. Junhao goes for the initial engage on that fight, but he can't flash away because he's grounded. It just secures the kill for them. So good timing there for About to show up and drop that spell down. Of course, it is traded back. Monkey does go down, and it's some gold given over to On, but it's more gold given over to About, as now this Cassiopeia is 3-0, already has that Roa complete. Oh, we have an unfortunate pause come through. Did say something interesting about that About build. He has got the Gluttonous Greaves. That's just intriguing. I see the logic, right? You got off to a fast start. You're thinking, yeah, I'm going to keep fighting. I can stack these further, but it does feel weird to say, yeah, that's a mage rocking Gluttonous Greaves. Don't see that every day, Quacks. I think ever since the nerfs that made it from 1% extra Omnivant, or welcome back. You are a comp or a team or a champion that really favors extended trading, where you can actually get multiple stacks of it with multiple abilities. I think that there is a lot of value to be had in that, and Cassiopeia kind of fits the bill. You're really good in the extended trades, and you're able to spam those abilities. So the Omnivamp coming through will actually be of major benefit to you, in my opinion. But Quacks, now we have some time to go back to a talking point I was trying to have before Junhao went a little too far forward and started a fight that he did not have the firepower to back up. How do we feel about this being like a big test for Team WE trying to get a win in such a comp that we feel like is a little bit away from their intrinsic values, right? Because for everything we see with this WE draft, they're going to avoid like we talked about, those big team fights, and that's what we felt like the bread and butter of Team WE has been all the way back to their Split 2 heroics in the playoffs. I think it's unique because, like you said, they are a team that when they team fight, they can beat the best teams in the LPL. They have shown that time and time again. I think a lot of people think back to Split 2, those close matches against BLG. But here, for me at least, I think it just comes down to the fundamentals of the game that really need to be shining through. And that's something that we have said is a bit of a concern for WE over this split. A lot of their leads, especially in the early game that they build up, are built on sticks and stones. And that's why it's so easy for teams to, in the mid to late game, completely collapse it. Kind of like what we saw in game number 1. So they're going to have to be solid on that here for game 3. We get a replay, and yeah, Miasma, cinematic Galio entrance. Whoa. That's not Galio, Quacks. Oh, yeah, you're right. It's Silas. Yeah, that's why I was strict. I was liking the knockup, and then I'm like, wait a minute. That's Junhao getting thrown into the air. Hold on. It's Karis. You know, listen. There's a reason this guy has a Silas that needs to be respected. He always seems to hijack the right ultimate at the right time. He does, and now I'm interested in how the roaming maintained by these support. We can see they're both in mid, trying to get some priority because we've got Herald in about a minute here. And as we discussed earlier, anything that you can get to further the side lane threat of this Yorick is of major net benefit over to Team WE. See how well their positioning starts to form around that part of the map. Gonna have Cube back now. They do already have Karis up towards the top side. Both of them have teleports, so easy to join the fray if a fight kicks up around the Rift Herald. Does look like just gonna
mosey his way back towards the bot side. These are the points, though, where the chess game can definitely be really fun, right? Because Keshi has teleport himself, and we really feel like Rift Herald is going to be where this big fight's coming, Quacks, and the push and pull of York can start to have on a team is really impactful in these scenarios. And I think Cube has had a really on and off split, on and off year, frankly, in my opinion, much as to the theme of WE as a whole. But one thing that I always think has really shined through for me is his side lane play. I think that his laning phase can sometimes be inconsistent, but he is good at having cross-map pressure. Monkey looking onto Heru potentially, but there's a lot of follow-up, so I think they're just bullying the Galio and trying to get control of this topside river to maybe threaten a Herald. I mean, you look at Heru's build, and Monkey's definitely the kryptonite to this Galio. Abyssal Mask and those tier 3 magic resist boots are really going to make Monkey the power into Heru. He is starting up the Herald off Vision. That ward in the back of the pit, not going to be able to track the HP bar. It's Cube that's making the walk up towards this fight. But TT, they look skittish, but they're TPing their Mega Gnar in here to try and make the fight. It's Arhat's going to flash on top of Junhao, gets the Cyclone down. They put Monkey in the bouncy house and they blow him up. No jungler here for Team WE, and they've caught Karus off to the side as well. TT's team fight finally gets to shine through in the first big bout, and they find all 3 kills onto On as well. TT arriving to our game 3. WE's comp just crumbles when it comes to 5v5s. Cube. Oh, Heru, though. Miasma's down. Big scatter comes across from On, and it is able to save his mid laner. Petrifying Gaze does not get a stun. It only has a slow, and Junhao is able to flash away from the ghouls, so they don't give any kills back over to Big Bad About. It's a little bit sad for About there. Flashes were still available as WE are hoping to at least get a kill, but Keshi's going into Mega and does have Flash, so he's gone. He is out of there, and WE don't get anything for all of the transgressions they had to face in the Herald, as we're going to see those transgressions in the replay here. Really good initial disengage there to make the Leona start to the fight less effective for WE. And Monkey was just completely left alone. I mean, Arha at this point had basically exfiltrated the fight. He was separated from his jungler. The rest of WE couldn't really enter the fight either because of the Galio ultimate just zoning them away. So they single out the Pantheon, they find the pick onto him, and that's really all they need. TWE not disturbed from their last big fight loss. They are on to the second Drake of the game, and will get it with complete ease. Team WE have the first 2 Drakes of the game, and we get another Hextech. How lovely for us. Hextech Soul going to be on the board here, but it is Thunder Talk that are back ahead in the gold count, and it's a decently significant chunk too, 1,500 gold, and it's actually on to be able to swing ahead of About. Just both these mages with all the gold as Arha hunts with a Solar Flare, not going to find the snare there. Onto On. It's About, though, trying to look for more, but the Trickster is going to provide Junhao some safety. The Age of Assault goes down, and the Unleashed Power comes out from On, but far from enough damage to take down the Pantheon. Monkey forced to flash, though, so does maybe provide an easy target for Feather if he can look for someone to dredge line in the future. And like you were talking about, On with the majority of that gold lead, but also almost all of those kills belong to him as well. 4 out of 5 in the hands of Syndra means that even though Thunder Talk do have a 1,000 gold lead, it's a little bit fickle, in my opinion, because if you can find a pick onto the Syndra, you can really just kind of cut that down to about half, and WE have control of the dragons, so they can easily take control of the map with that threat still alive and well for them. Yeah. So your eyes got to be on the Syndra just to see what he can do. He does have Flash and Cleanse, so he can play a little bit further up. It's not like WE. It's a on-site type of thing. They have to be cautious when they engage because not only does he have those summoners, but there is probably also somebody in the corner always constantly waiting to be his shadow and get him out of dodge, like Feather, who I think has done a great job at protecting the Syndra throughout this game. You know what I haven't seen a great job being done so far through this mid-game, Quacks, is WE really letting Cube do his thing. That last fight, we saw Cube walk away from bottom lane first, give away lane priority to try and just walk into a fight first.
Doesn't get there, he gets out TP'd. And even in that little mid-skirmish we just saw, I watched Cube walk halfway up the river, give away that lane pressure again, and then walk back down. It's part of why I was a little bit worried to see this style of game plan from Team WE, knowing how much they just want to fight as 5. They're pulling Cube back into their normal habits, but I still truly believe the best thing is just leave this guy on his island. Especially when he's 3-0 like this. It's going to take probably more than one Thunder Talk member to actually deal with this Yorick. So if you just let the pressure he's providing in a side lane marinate a little bit, I think that gives you an opportunity to look for team fights with numbers advantage too. So I agree with you. I would like to see them give a little bit more patience over to the Cube side lane win condition, because it doesn't really feel like they have been doing that as of now. Maybe they'll get the opportunity in a couple of minutes here with the dragon spawning. Whew. On is starting to do work here, though. A couple of spheres take a lot of About's health down there. Could be a trade of turrets, but I like Thunder Talk's end of it a lot more here. Quacks, so valuable to get that mid-tier one of all, especially for when we talk about vision lines and moving them up more aggressively into enemy jungles. I agree. I will say, this is a much less bloody game than what we've had in this series so far, Slayer. I gotta say, part of me is slightly disappointed. We said we wanted to see like a straight up MMA fight come through here as the finale to 2 teams. I think we were really excited to cast in comparison to one another just because of how stylistically similar they are, but we haven't been seeing the just the raw, unfiltered aggression from them so far. There's been moments of craziness, but nothing too concrete. No, not yet, but we could see that all ignite around this Hextech Drake, our first one of the game towards the Hextech Soul in about a minute's time here. I'm curious to see. Yep, Team W are going to make a move before it. They once again want to go after Keshi, but the timing feels weird. They're diving 4 members, but he's getting Meganar, and this is a TP from Haru to spoil it. So a full overload from Team WE gets what? A teleport out of a Galio with ultimate? And now look at the result of that. You've got Thunder Talk pushing in mid. There's a wave in bot lane, and that's in favor of TT2. Feather is now moving into the bot side river to establish vision on that part of the map. So it feels like WE don't really have a ton of horse in this race. They'll be going into the bot side river unprepared and frankly understaffed. You can see that Arha is trying to move in, but you don't have your Yorick, and Karis is even slightly desynced from you. I'm surprised that TT full reset off of that position. Maybe someone was able to get an item, but this feels weird. TT kind of just let WE back in the door towards this dragon conversation. At least, like you mentioned, they had the Scuttle Crab vision, so there was no way to kind of sneak this for Team WE, and now they're going to cede control back over to Thunder Talk. Both top laners are here again. Keshi needs to stack up that Gnar bar. As the engagement Marha goes into a double taunt. Everyone compounding on top of each other. Har gets blown up first. Junhao gets a cyclone, tries to flash over the wall, but W will follow until Keshi throws them into a wall and bounces on top of them for 1. Karis does find the trade though. On needs to connect with his mid laner, but he's far too low. And Cube with the ghouls will just run down Haru. Team WE able to win a full-on 5-on-5. A really good counterattack there to start up the fight by WE. The miasma makes sure that they don't leave. And then the stolen shove from Karis to deal so much initial damage. Yeah, we got to see a replay of this. So they can't move at all. 3 of them get hit. And the fight just kind of gets split up here. I mean, Junhao is completely isolated. TT try to regroup. I think it's a really good shove from Keshi to try and turn this play back around, but Haru is too low and frankly doesn't have the damage. You're going more of a facilitative role as this Galio in this game with the build that he's been, throwing down here. So the moment your carries die, it kind of feels like Haru has nothing left to do except provide CC that will not be followed up on. So I think that is the negative side to building like this as this champion. But WE win out on the fight. They get themselves the 3rd dragon. Soul Point is now here for them. And I think Thunder Talk, they've got good team fighting, but it doesn't really feel like the damage, Slayer, is being provided other than On.
really. I think the Syndra really is your only hope to turn these 5v5s around. It was definitely a worry from draft, and further exacerbated by the fact that Junhao is, you know, behind the 8-ball when it comes to this jungle matchup. He is finally Thunder Sky and Triforce, so it's decent damage, but we've seen him not really be able to get towards that Cassiopeia as that main target. I think that's a great call out, Quacks, that might kind of dispel the doom of Thunder Talk, is they are all about on one-shotting one person in particular, but Monkey can scrap with a longer fight, Karis can, and you already mentioned how a Cassiopeia from about loves the fight the longer it goes. Karis going to be able to get more gold for himself on that top side as the inner, or outer, rather, I should say, turret on that lane does go down. And really, I love that the WE top side is playing as aggressively as they are in this game. We highlighted them as something so special, such a big reason why people love this WE squad. And I think we've had up and down performances from them over the course of tonight, Slayer. I don't think that is really disputable, but I think here in game number 3, they are coming together. They've got a lot of gold, and they are certainly doing better than their counterparts. I think Monkey is really stepping up compared to Junhao, who, like we said, both of these junglers, the big engines for their team, but one is clearly roaring louder. And he is not intending to rev down anytime soon, as the Baron setup has begun. WE, though, really making it a point to try and grab this last outer turret, this mid lane tier 1, because it does make these warding missions a bit more treacherous, right? Gives a bit more escapism towards TT on really both sides of the jungle. But still going to be pretty pesky. On at this point with the items he has, wave clears pretty darn well with a full combo into the wave. So it's going to take something more than just hoping that you can get a timer on that mid-tier 1 to take it down. They're going to try and settle to play into their strength, which has always been these side lanes. Keshi has a pretty hard time matching into Cube by this point, and Karis is pretty formidable into Haru. So side lanes definitely feels like the success story going forward here for Team WE. And again, I think Cube is still in a position where he's really strong. He's level 17. And the only person on Thunder Talk that's even remotely close to him in levels is Keshi, who's 1 and 3. So you're probably going to need to send more than one guy to deal with him. As speaking of more than one guy, it's everybody. Trickster not going to get June out of trouble. He gets stunned up by the Solar Flare. Justice Punch does land as the turn gets on to on. Gets himself out of dodges. Keshi throws 2 members into the wall. Garis comes out of the stasis, but he is able to dash away from Keshi as Monkey is losing his 1v1 to Haru off to the side. It's pandemonium on all fronts, but Cube slams down the spade into the heart of On to make it a 2-for-1. At least one back over to Team WE. And mid turret to follow. WE opening up even more of the map. Less than a minute until the dragon as well. That is a huge deal. It just makes it so difficult for Thunder Talk to approach this dragon that's coming up. And On with a big mispositioning error to start out that fight, in my opinion. Walks up, throws down Scatter the Weak, but that immediately gets punished here. I mean, you can see even now he's like, how am I going to walk up to this fight? I've got no way to peel up. Arha knows this and immediately Zenith Blades onto him. He doesn't really have a ton of follow-up, but just a couple of abilities onto the Syndra, and they're basically taken out of commission. So TT automatically lose their biggest source of damage. They still manage to get some kills back in return, but that is really bad because now there's no cleanse for On going into this fight. Still does have that flash, though. It's just so tough to see TT throw down all their damage, and then it feels impossible to close out the kills. Karis was 150 HP, slammed up against a wall, and he's able to get just enough time to get the Kingslayer healing and get out of what felt like certain doom. And now TT are going to have to walk into WE as they do find the Solar Flare. Lockdown onto Feather. Justice Punch has to come through with the heroic entrance from Haru, but now he becomes the target as Junhao gets into the back line. Feather is going to be the first casualty as Arha marks Junhao, and the rest of Team WE turns on the pounds. Keshi doesn't have the Mega Gnar up until he finally gets a 3-man Gnar ultimate, but where's your team, bro? They're all scattered into the wind as About locks down 4 kills for Team WE and a Hextech Soul in game 3. Keshi shove looked cool. Got 4 people into a wall, but he was all alone, like you said, Slayer. WE single out certain members of TT, and they
take them down one by one. Dragon Soul secured. Baron next on the menu. The only person left up and available after that exchange is going to be Haru, and he can do nothing about this Nasher. WE running away with this game and looking poised to take the series. Next Soul with a Baron is as sweet as a key lime pie in this one. We'll get a replay look back. Oh, don't bait me like that. I know, Quacks. That one was just for you. Again, though, I hate to sound like a broken record. Where's the damage here for Thunder Talk, Quacks? Right, I know. I mean, Feather goes down, but he's taken so low. He basically like goes back in to try and provide some CC. Junhao then, he's completely isolated. So it is Feather isolated. They get a ton of damage onto him. Junhao isolated. They kill him, and then Keshi isolated, and he goes down. So TT, they just march in one by one by one, and WE take them down one by one by one. Get themselves the soul. The Baron now on all three lanes, they are using that buff. You can see that Cube is on the top side pushing. A nice 1-3-1 split is on Summoner's Rift here, and it's because of that global pressure. Monkey can react to any play that Thunder Talk might dare to make if they overload a side lane. So hard to slow down this 3-point attack. Keshi and Junhao both together are trying to get rid of this wave. They'll at least save their bottom lane tier 2 turret, but you called it out. You simply cannot leave a Baroned up Yorick alone to the devices of your turrets on the top side. The push and pull, it's honestly masterful to look at here from Team WE as they surgically get rid of all turrets outside the walls of the Thunder Talk base. And look at what Thunder Talk, like, Thunder Talk behind the Syndra don't really have any amazing wave clear. Right? So it's very difficult for them to actually stop this siege. And like we just said, they can't overload to try and fight. They've not only got no damage in that department, but there's a Pantheon wanting them to do that, basically daring them to try and look for a play. This is just slow suffocation. Frankly, kind of depressing for the side of TT. They really are out of options, it feels like. Depressing for Thunder Talk fans, methodical for Team WE by this point. Top lane is wide open, courtesy of Cube. And Monkey's just standing here, ushering in waves, and now Cube can join in with his jungler. TT starting to get better options at targets, but look at this last shift effort. That's a very Aaron depth charge. Keshi was down to half HP by the maiden herself. Hero's entrance comes in, but it's only Monkey to get knocked up, and he has a GA. Justice Punch forward is really audacious here from Haru. It's Karis off to the side, but he has the stasis as he gets turned on from TT. Expert bait there from Karis. And now the base is in crumbles, and this will be the final march for Team WE. Karis has teleport as well. He's going to come back to the fight at full HP. Keshi is close to Mega. Needs to find an otherworldly Gnar ultimate to make a difference here. And it's Monkey that goes in first. Karis to follow after. Keshi does not get the Gnar ultimate. It's hijacked by Captain Karis to say goodnight to Thunder Talk. Back from a Game 1 woe, Team WE will find the series win over Thunder Talk to move to 4 series wins in Split 3. WE 4-2 now in Group Ascend, like you said. And Karis there adding insult to injury, basically looking at Keshi dead in the eyes and saying, my Gnar shove is cooler and better than yours, as they blow up the Nexus. Really great stuff from WE. A bit of a suspect game number 1, but games 2 and 3, Slayer, I would say were pretty convincing for them. I would tend to agree with you there, Quacks. What a bounce back here for Team WE. It's such an impressive spot to be in. 4-2 so far in Group Ascend here, and, you know, to make the joke. New Sensodyne Expert Repair contains Novamin. The Novamin repairs sensitive teeth by creating a reparative layer over the sensitive areas, and it starts to do this in just 2 minutes. Try new Sensodyne Expert Repair. It works. And stronger. Right, exactly. And, you know, 400% more faith. I feel like with every single win, the WE, Hopium, Copium, whatever you want to call it, just grows ever stronger as you got the dueling roller coasters graphic up one more time. I think after this game, we can put the like, up part
for WE slightly higher, and then maybe TT can go slightly lower. Because frankly, I mean, for Thunder Talk now, you're 1-5. And although you have had a majority of those series go to 3 games, it doesn't matter if you can't, you know, get to the finish line first. I think people are going to start coining Thunder Talk as maybe potential man, because they keep going to game 3 but never actually being able to follow through. That's not a fun place to be in. And Quacks, it's a good time to bring it up, right? Because thank you. We've got there's all the right. TT. That's the TT. Or I guess wait okay. I see it. I see the vision. All right. I like it. I like it. Here's the unfortunate prospect here for Thunder Talk team that, again, I want to say has put together some, you know, good tape at times in Group Ascend. 1-5, you're getting pretty close to having to be, you know, likely bottom 2. And bottom 2 means, of course, the play-ins for playoffs. And right. What are the realities right now? Quacks playing the reformed IG super team. The way Photic's playing, it might be worth saying that. And then, or an NIP team that looks pretty darn scary. So I really don't want to be in the play-in if I'm anybody in Group Ascend. And if play-ins from split number 2 taught me anything, it's surely that anything can happen. I mean, absolute. That was probably in a split with insanity as the main theme. I would say that was probably the most insane thing that I saw. So that just goes to show and backs up your point, Slayer, that the play-ins is never a place you want to be finding yourself in. And I agree with you. I think Thunder Talk, if they're 1-5 at this point, it just means that they have to shape up, step up really fast. Because once you start going into that second round robin, playoffs indications are going to start being talked about, and seeding is going to start being a conversation. I think as the weeks go by, the clock obviously is going to keep on running out. So Thunder Talk, those flashes of brilliance need to become more than just flashes. They need to become the actual ray of light that is constantly beaming in the faces of the opponents that they're playing against. Because I think that when this team looks good, they actually look really good. But unfortunately, it just feels like those moments are too far between. And for WE, it just kind of feels like they were better on the day. But there was potential from Thunder Talk. You're better once they, you know, woke up, I guess is a good way to put it for sure. And for Thunder Talk, again, it's easy to come away with negative connotation of 1-5, but one of the final things I want to say is, you mentioned it, they've had games where they've looked so dominant. It's just about dissecting the tape where that doesn't happen and figure out better ways to put that one together for Thunder Talk. So that's the positive spin I would have here, but for the Cube. whole Cube, of course. Hello. But for the whole battle between 2 top 5 junglers in the LPL, unfortunately, Junhao, you have been fathered by Monkey. It's okay though. That's happened to a lot of the junglers around these parts. It has been. I think Monkey really, when you think about Monkey, I think this guy has simultaneously one of the lowest floors of any Ascend jungler, but one of the highest ceilings. Like there truly is like a ton. You ever see those like multi-million-dollar houses where the ceiling is like 50 feet up in the air and it's like a super wide open box? That's basically Monkey if he was like an if someone was sculpting Monkey as a house, that would be Monkey. Yep. He's got like the highest ceiling ever, but damn is his floor super duper low. And I think in this series, he definitely was closer to his ceiling. A lot of proactive plays, especially on that Vi in game number 2. He was looking for invades at every opportunity. That was a really fun game from him. Felt like a very vintage Monkey game. Vintage Monkey series indeed. I would say as holistically talking about your lower floor, because game 1 had some interesting queries, but hey, it doesn't matter now. It's the 2-1 win here. Our toughest task left here, Quacks, is to try and discern where we think MVP voting is going to go. Because I fear, Quacks, you're going to have to carry the heavy lifting here. I'm going to throw you a bit into the wild. I think you could argue 3 different players on this Team WE team deserve a shout for MVP. Yeah, for series, I probably throw... Oh, for game, I would say... We'll go game and then series. How about that? Right, yeah. I think for game, I would actually give it to Cube
For series, I don't know. I don't really feel like About had a really stinker game number 1. It was pretty good game 2 and 3, though. Had a pretty good game 2 and 3, though. I don't think Karis was any better than About, to be honest with you. Some good games, some bad games. I would give it to Monkey. I know there's some jungle bias here, but I think that every single play and every single ahead member of Team WE was made possible because Monkey kept on putting pedal to the metal, being aggressive, and doing his thing. I like the logic. That is very sound. I think it depends a bit on where the player of the game goes. I want to say for player of the series, I think it's going to land on Karis. I would pick Karis, but I could see them going Monkey, especially if maybe About gets player of the game here, because I do think this Cassio was monstrous. That second to last fight we saw, he actually zoned 2 people off on his own. It just wasn't in picture because we were watching Keshi alone. The reason that happened was About. So we'll see where everything decides to land here. Definitely a lot of fun variants, but the thing that is very positive for Team WE here is that we feel like Monkey played a pretty good series and he could be in contention for it, but I gotta continue to state that Karis playing up to this level really makes this team exciting, and then if we can get more big games out of About, like that game 2 Lucian, like this team goes from being a single threat squad we thought for so long into multi-threat, and hey, look at that, the one guy I didn't mention, Cube, does end up getting player of the game for what was a very good Yorick. And I think we said it in game, but Cube, the laning phase from him is never something that I think is talked about for good reason. It does feel like in terms of mechanics, Cube is nothing super special most of the time, but I do think in a department that he thrives in, one department that he always seems to be really well versed in is the side lane play. I think that his macro is very good, and it's because of the experience that he brings to the team. So I think any champion that can play into those strengths is good on him, and Yorick absolutely is one of them. So really good performance from him. Didn't have anything too flashy in the laning phase, didn't have any crazy big solo bolo kills or, you know, anything of that nature, but the pressure that he exerted, the difficulty for ThunderTalk to be answering him, I think was something that really just kind of picked them apart as the game time kept running. I agree wholeheartedly there, Quacks. I just did not expect him to get 6 out of 8 votes, and I didn't expect About to not get a single one. You know, I can't complain, but I think About, the accolades aren't going to reflect how much of a great turnaround he had in this series. And to further illustrate the point on how well About played, you were talking about how him and On are still like a little iffy on the mages. Homie, About looked pretty well-versed in the Cassio. That was a very good performance, but we'll see now. We're just waiting out to see where player of the series lies as our final little accolade, and then we'll start thinking forward to the rest. All right, you know what? I'll take that win. There you go. Guys, there we go. Captain Karis, player of the match. Well-deserved. I even think some of the RE plays he was able to make in that Game 1 loss were pretty flashy, and we've already talked endlessly about his impact in the wins here, Quacks. So, ladies and gentlemen, this just goes to show you can have maybe one of the worst Twisted Fate ultimates of your career and still win Series MVP. It's not about how you start, it's about how you finish. There you go, Quacks. Lesson of the day. I'm at the finish line of my night. You were at the halfway point. What would we say, 13.1 miles, right? 26.2 is a marathon. Right, So you're halfway there by that point. But you know what's most fun here, Quacks, besides the fact that IG are about to play in front of a lot of their fans up against LNG next? The most important thing here, Quacks, is that we are continuing full Salt Mine podcast coverage here at the LPL English. Because, folks, I will be stepping out for the illustrious, the amazing Gordo, who will be coming on in here alongside Quacks to carry you guys into Group Nirvana. So make sure to give him a warm welcome on the other side of this extended break.
Welcome back, everybody, to the LPL here on LPL English. My name's Gordo. We're keeping it salty for you as we get into the second match of the night. Quacks, still holding strong. You made it through 3 games already. Perhaps 3 more to go if we are in luck here, as LNG are about to take on Invictus Gaming. And, you know, I decided to change suits. I felt like broadcast #1 with Slayer, I did, like, okay. And you know when you aren't doing super well in a game of League, Gordo, you think sometimes, maybe if I change the skin, that will help me in my performance. I am subscribing to a similar boat of thought, so I figured I would try this one out and see how it goes. But like you said, we've moved down to Nirvana. It is LNG versus IG, and I'm just very excited to be casting both of these teams. I remember being the LNG truther alongside some other casters here in the LPL come split #1, and I hope eventually our truth will come true and they will rise to greatness. Yeah, I'm not going to lie, dude. I've been on a lot of Nirvana games all year long just because of scheduling stuff. I've been an LNG truther for the whole year, and it's not treated me well. It hasn't gone exactly the way that these folks might have been hoping for. I've had a number of very, very good regular seasons and have not quite been able to translate that on through. There's something like a 70% regular season win rate coming into the split, yet haven't gotten to actually make a playoffs appearance, and that's where they continue to find themselves now. Let's introduce our summer split LNG lineup, as many folks may not quite be familiar at this stage, as they've only played 1 series so far, and it's almost a whole new team. It's sheer Weiwei, Nya, 1XN, and YCX coming on in. 3 new players compared to our first 2 splits of the year. And I really feel like it is important to talk about one of the mainstays of this team, one that has been kept with them throughout the entirety of 2026. A lot of people sing the praises of 1XN, swear by him being the next big thing. And I think now, where you've got a team basically built from the ground up, minus your top laner, it'll be kind of interesting to see how he does in this rebuild specifically, because I kind of felt like when they were starting out the year, a lot of the idea was, let's build a team around 1XN. Let's have some of these more veteran-esque players. Let's have some Korean imports to round this all out. Let's give him firepower and experience in players like Missing to really bring out the best in him. But now I feel like you are putting on some less experienced players like YCX. You are bringing back players who haven't played in a little bit in Weiwei, and Nya as well, being a rookie himself, I think also adds to maybe 1XN having to shoulder a little bit more burden going into split #3. So a taller task befells him as far as dynamic goes, in my opinion, and I just have to see if he's up to it. And we're getting some live updates right here from production in the background. Missing will be starting tonight for LNG. So looks like they're intending to play at least a true 6-man roster here in regards to support. Missing is still on the lineup. They brought in YCX off of LGD following his replacement by Crisp. They started him in the first series, did not go their way up against NIP. And with the competition being this tight, if you're going to try to experiment with some other rosters, you better start doing it pretty fast. You're only going to be playing 6 total series down here in Nirvana before all is said and done. So in it comes Missing for round 2. In my opinion, maybe the more enchantery player of the 2. I agree. Definitely leans a little bit more in that direction. So maybe they are looking to play a little bit more, 2v2 action coming in against Awesome and Mako. And I think that's going to be something I really look out for, because with IG, I think that Awesome has been very good over the course of this year at dueling in the laning phase, at pairing up with his support, whoever it may be,
and making them lethal in the first phases of the game. And I think that Mako as well, this is a guy who also really does enjoy the Enchanter meta. In fact, we ran a graphic in Split number 2 that talked about how much Mako loves his Enchanter champions. And this is also not a meta that I think really favors him. We've got a lot of Camille's, we've got a lot of Leonas, a lot of Alistars, so I think both supports are going into this series slightly out of their element, and with 80 carries that very easily can bring the firepower. So I think there is a bit of a dichotomy between how these two players will fare and how comfortable they'll be going into not just this series, but the split and the meta that entails in it. Yeah, we'll keep our eyes on how they're going to be able to handle that change-up here on the IG side. But somebody you got to talk about when you talk about IG is the Shy coming back in off of the couch. He's returned after taking a couple of splits off here and does indeed look incredibly good so far, at least in my opinion. He's had some pretty solid laning stats throughout. He's number 1 in damage per minute for all top laners in the league through one series, through week 1. And came out with some pretty solid laning stats. I think pretty happy with how that ended up going for him as we look in towards some of their clips. IG off to a pretty good start with their veteran roster coming back together, and they're really going to lean on the Shy and Rookie to make a huge difference in Group Nirvana and really give them the edge. And so far, taking down one of the other demotion teams in Weibo, a pretty good start for them. All I'm saying, man, this is my first ever game of casting the Shy. I was really hoping he would come back just so I could see this guy play. And I hope I'm not disappointed. I think that Sheer versus the Shy is going to be a very interesting matchup in the sense that the Shy has been playing a lot of champions that want to try and break down these walls in the laning phase early, want to be aggressive. The Mbessa, the Olaf, as we're seeing on some of these replays, he's really proficient at a lot of these mechanical champions that demand early game aggression. Whereas I think Sheer has always been very good at stalemating lanes. Things like the Gnar, things like the Scion. When tanks were more flavorful in top lane, I felt like Sheer thrived in that environment as well. So these are two players who have very opposite styles of one another, contrary to what we were saying about the supports. And I'm also interested to see how that interaction fares here in these games. And that's going to be the big ask from Sheer here, right, is he needs to be able to kind of hold his own in the laning phase. If he is going to be put on that weak side duty, he needs to make sure that there isn't something like the Shy Olaf popping off, sprinting through the rest of the team. You know, this guy didn't walk away with the Player of the Game awards for their wins over Weibo, but his individual contributions were absolutely massive. And the fact that he was able to take those advantages in the top lane, you can see right here the triple kill to round out his game number 2, give them that win, set them up for the game number 3, where he also had a really strong performance on the Yorick. He has been able to, you know, kind of come right back in, fill that role that you think of when you think of the Shy. He obviously brings a lot of chaos, you know, a lot of perhaps flippiness to the top lane, but when he finds those successes, he can be a massive carry threat. And with both of these veterans returning to the lineup, keeping the diversity going for IG, who have had a ton of different lineups throughout the year, this is the one that they think can take them to Worlds. And I think it's really telling that IG want the Shy to be one of their carries when, as we saw in the replays there, we had Awesome, who was one of the big bad stars of Split 2, in my opinion. I think a lot of people put respect on his name from the NIP Split then. They're putting my man on, like, Seraphine. They're allowing him to just say, hey, we're going to put you on, like, weak side duty. We're going to play more up toward the top side, which is the total opposite of what happened on NIP, where I think Awesome really was the focus of that team. But the diversity in rosters, I think, is something that can be concerning, but also it's just generally really fun to watch. I think teams that are able to make a lot of these changes and then come out of the gate swinging, have these good performances, that is always something that I look forward to, and I think those stories are kind of on the more rare side. So I'm hoping IG can be one of them, because obviously this roster has a lot of exciting players, has 3 former world champions on it, more than any other team currently in the LPL. So
They've got that going for them. And like you said, there's only 6 series to be played in the regular season. If you start out 2-0 here, it's a pretty good indicator of the fact that you can go pretty far. Absolutely. And, you know, you round back, you take this long journey, you end up right back where you started with some of the veteran names, some of those former world champions that you talk about here on this IG lineup to round them out at the end of the day. You saw in that graphic that we were just showing here, it's been a crazy year for IG. Some of these roster changes perhaps driven by management, others maybe not as much, as some of these players taking some time off over the course of the season. 3 different top laners, 3 different mid laners, 3 different bot laners, 2 different supports. I don't think there's a team in the world that's undergone as much, turnover not as even this close. IG lineup over the course of the year. And this is where you kind of just need to lock it all in, and you got to trust that that veterancy is going to make up the difference, because there's not a lot of season left to play. There's only a couple of series to go, 5 more in the books in the regular season, and you'd better end up top 2 in this group, or you're not going to end up getting any more than that. Starting off on the right foot, though, they are 1-0 currently, hoping to make that 2-0 here today with a win over LNG. And I just gotta say, before we start up the series, Gordo, the fact that we're gonna be casting a jungle matchup between a player named Wei and his opponent is named Weiwei. You know, Why I do they think do we this should to just us? call this, we should just call this matchup Wei to the power of 3. I think that's like a pretty fair thing, right? I'd say Wei power to cubed, but we just had Wei WE cubed. play. That is true. But his name is Cube, not Cubed, right? So Okay. I think Wei Cubed is fine. I don't think he'll get mad at us if we call it that. I don't know. I could do it a little way less if you're asking me. But anyway, we're gonna be getting into champion select here before too long. I'm gonna do my best on the calls with Wei and Weiwei, but you know what? Sometimes We are sometimes going it to just mess plays out up. that I'm way. just telling everybody in chat there will be at least 1 screw up from us. We are allowed 1, I think. Just give us some grace, I beg of you. Here's the thing about screwing this one up is if I'm just really slow with my pronunciations, I can always give or take away as long as I'm slow enough in my enunciation. So I think I'll be able to figure it out. Okay, fine. Then I am given one. You can do the same, brother. Yeah, In fact, I'm you're giving at more liberty to talk slowly. That is true. Well, I mean, I like talking fast, though. I feel like if I say Weiwei, it just sounds better. I don't know. Yeah, I think that's really how you would. You know, pronounce word it. economy is a thing. I like my voice. So that'll be a fun little tricky word puzzle for us to go through in this best of 3 series, though. But as we are waiting for the draft, Gordo, I think another thing that I really want to talk about in regards to these teams is the mid matchup, actually, a little bit. I think that obviously we had Nia was one of the backups for Rookie, right? And this is now him going up against the organization. There was so much messiness around IG in split number 2, and I think Nia, if he has a good performance here, shows that not only is he capable of matching Rookie, who, regardless of being in Nirvana, people will always think very highly of Rookie. If you're able to take him down, I think you earn a lot of respect for yourself, but also shows that he has stability on LNG, something that was potentially pretty hard to come by on Invictus. Lâu anh em nhá. Và anh em đến với phòng live của em Dứa nhá. Nào, ngày hôm nay anh em cùng đồng hành với nhau trong trận đấu giữa hai đội tuyển, đó chính là LNG Esports cùng với Invictus Gaming. Trận đấu thứ 2 của hai đội luôn. Trận đấu thứ 2 của hai đội này trong giai đoạn LPL Split 3 anh em nhá. Vừa nãy thì cũng diễn ra được một trận đấu cho anh em rồi. Đó là trận đấu giữa Thunder Talk cùng với WE. Trận đấy cũng diễn ra với anh em là 3 map. Và người thắng chung cuộc đó chính là vị trí của WE. Tỷ số 2-1. Để xem trận đấu này LNG và IG sẽ thể hiện cho chúng ta bộ mặt như thế nào. Một lần first pick dành cho bên phía LNG, họ lựa chọn cho mình một con Nafari.
dành cho ví dụ Weiwei. Còn phía bên kia, IG lựa chọn cho rookie một con Casovia, một chất tướng có thể nói đang hot meta ở thời điểm hiện tại. Ở lựa chọn thứ hai thì khả năng cao mình nghĩ sẽ là nhắm đến một vị tướng trợ thủ, và đó chính là vị con bạc. Một con bạc để có thể là kết hợp với cả Casovia, một cái hóa vàng kèm theo đó là một cái nhìn hóa đá, nó cũng khá là hợp lý. Và khả năng cao AD thì cũng sẽ là một con Mid Fortune hoặc là một con TES mà thôi. Ở đây chúng ta sẽ có ngay một con Nautilus để có thể thòng được vào vị trí của con bạt, khi mà bạt là một chất tướng không thể so về độ tanh được. Và một con Galio. Vậy là trận đấu này bên phía LNG khả năng cao là sẽ tập trung lượng đam ở trên phần nửa cánh trên nhiều hơn. Vị trí mà người chơi đi top shear sẽ phải đảm nhiệm, hoặc OneXN, một con AD gì đó. Và đúng là như vậy này, Sivir. Vừa nãy thì bên phía IG nhá vào một con Ezreal, nhưng sau cùng họ lại chọn vào Sivir để làm mục tiêu có thể nói là chơi nhất xạ tứ nô à. Nào, nếu mà đội hình như thế này đúng là pick con Ezreal thì mình thấy ok hơn anh em ạ. Pick Sivir thì phải đợi đồ nhiều quá. Thật, pick Sivir phải đợi đồ nhiều quá anh em ơi. Hello anh em mới vào nhá. Anh mới vào cho em dưới xin một like, một cái comment kênh đây. Một comment để cho em dưới biết là anh em vẫn đang xem đây anh em. Nào để em dưới check xem nào. Đâu nha. Cái âm nói là cái gì nhỉ? Cấm đi cho mình ra van, còn phía bên kia IG cấm đi cho mình hai lựa tướng xạ thủ, đó chính là Ezreal và Kai'Sa. Phải cấm đi cả Kai'Sa hả? Trần đời mình đây khỏi meta 2025 nên mình không nghĩ là có sẽ cấm như con Kai'Sa lắm anh em ạ. But IG are drafting some pretty short range damage dealers. We've already got the Cassiopeia to work with. If this Trundle is locked in, not only does it give a tank that you have to go through while stealing away một con Trundle. Có Trundle như này. Trundle à? Rumble là lựa chọn mà bên phía LNG khóa này. Ủa, vậy thì chúng ta sẽ có cờ Sante nha. Một con cờ Sante sẽ là lựa chọn tốt mà bên phía IG có thể nghĩ tới. Nhưng trước hết thì Missing sẽ phải khóa lại cho mình một con tướng AD cuối cùng đã. Một con AD có thể nói là carry được. Và đó chính là vị trí của Jerry. Jerry à? Ambessa, một vị tướng có khống chế, được bồi thêm vào. Vậy là trận đấu này thì IG có cho mình đó chính là đổi sang JC à? Quyết định đổi sang JC ở những giây thiếu cuối cùng. Vậy thì lượng đam cũng không, lượng khống chế cũng không có nhiều bên phía IG ta. Còn đổi lại thì bên phía của LNG họ sẽ có lượng khống chế đến từ một con Nautilus và một con Galio. Trận đấu này thì mình đang thiên về cho IG tỷ số là 2-0 anh em ạ. Khả năng cao trận đấu game 1 này làm cái xỉu tài tham đi. Xỉu tham đi. Nhiều này đánh chắc xỉu tham đấy anh em ạ.
Nhìn giống xỉu tham đó. Thế gian kia toàn nhân của em là sương rồng. Có ai là tới đây. Ok anh em ơi, xỉu Q trước nhá. Xỉu tham để game 2 đi. Game 1 thăm dò quả xem chúng nó đánh như nào đã. Game 1 thăm dò xem chúng nó đánh nhau như nào đã rồi tính tiếp. Game 1 đánh cái xỉu Q trước đi. Kèo thì mình đã gửi vào nhóm cho anh em rồi. Anh em nào yêu thích thì cũng có thể là đăng ký tài khoản qua gọi là đường link ở phần khung chat anh em nhá. Chuẩn chưa? Chuẩn anh em ơi. Tin chuẩn. Nào, cùng đến với game đấu thứ nhất giữa LNG cùng với IG. Một trận đấu nói xong cái vác luôn chăn đồ ra. Kịch tướng như chung kết à? Để mà đợi bọn này vào chung kết thì hơi khê. Khê lắm anh em mà, khó. Nào, giai đoạn đầu trận thì mình nghĩ bên phía của LNG họ sẽ có lợi thế hơn với lượng khống chế có được đến từ vị trí missing và lượng đam đầu game đến từ vị trí của XN. Trên này thì sao? Một con Rumble để mà solo kill với cả vị trí của một con JC thì mình nghĩ vẫn là ok thôi. Chơi đam, nếu mà chơi đam thì ok. Còn nếu để solo kill nha, mình vẫn thích một con JC hơn vì nó có tính cơ động. Và thứ nhất là nó có tính cơ động này, thứ hai là đam nó rất to. Đó. Hai người chơi đi rừng thì đều lựa chọn cho mình là farm từ dưới lên trên. Một vòng rừng mà hai người chơi rừng sẽ gặp nhau ở con cua sông trên. Nhưng khả năng cao là con cua sông trên nó sẽ được kiểm soát đến từ vị trí Channel mà thôi. Còn vị trí Nafari sẽ phải xuống cua sông dưới đấy. Giờ sai ở đây cũng ép được cho vị trí của Sir, bắt buộc là phải farm sau. Một con JC có thể nói là một vị tướng trên hoàn toàn luôn đấy. Meiko ở đây đi hơi cao, mất cho mình tốc biến, móc mỏ neo trúng vào tường. Và đơn giản là Meiko cũng phải xem lại cách mà mình phải di chuyển nha. Chứ cứ di chuyển hơi như này thì mất những cái chiêu thức không đáng kể, không đáng có ấy. 300 tiền là lượng tiền cách biệt ở giai đoạn đầu game khi mà Rocky đang làm rất tốt ở cái đường giữa này. Solo với một con Galio thì kèo thắng chắc chắn là thuộc về những chất tướng còn lại rồi, bởi vì con Galio này thực sự nó để solo kill nó không ai hơn được một ai cả, trừ khi bạn hành gà thôi. Anh em ạ. Ở đây sao? Asum lên cao và Missing ở đây chặn đầu được và sẽ là mạng chiến công đầu dành cho bên phía của LNG. Ồ, một pha lên hơi cao nha. Pha đó thì vị trí con bạt đang đi cắm mắt cho những người đồng đội của mình, nên là không thể cover được cho vị trí của Asum có thể là farm. Nhưng mà quả đấy Asum chơi hơi láo thật. Có một mình thôi mà cũng lên hơi cao. Cắm một con mắt đến từ vị Near để tránh bị cái việc là đối phương ganh. Tele được dùng đến từ vị JC cùng với cả là một con Rumble luôn. Hai người chơi đường top đều đầu tư cho mình là những cái phép bổ trợ để không mất đi cho mình những con lính. Rocky ở đây không còn nhiều năng lượng nha. Anh ta cần phải về sau cái tên lính này. Một tên lính có thể nói là cho anh ta được lượng tiền để có thể là về mang ra những món đồ tốt hơn. Dòng 1 thì còn 30 giây nữa sẽ ra.
Nó sẽ là một con rồng hóa kỹ, một con rồng cũng không quá ngon ở giai đoạn đầu game cho lắm. Nếu như đó là một con linh hồn rồng thì nó còn ok, chứ đây chỉ là một con rồng đầu thôi. Giao tranh đầu trận thì vẫn chưa nổ ra là quá nhiều. Chỉ có một tình huống đi hơi cao từ ví sớm thôi. Ở đây thì sao? Có móc mỏ neo nha, móc mỏ neo trúng mất đi cho mình. Đó chính là một cái lá chắn anh em ạ. Ở đây đang muốn ép góc vậy chứ Onyx N. Và đơn giản là lùi về từ con bài series này mà thôi. Asum thì ít nhất là phải có ba đồ, một cái vô cực kiếm thì anh ta mới có thể bắn được. Một con bài Sivir thì nó sẽ mạnh ở cái giai đoạn phút thứ 25 cho đến là 30 nha. Lúc đấy là cái giai đoạn chín nhất của một con Sivir. Còn Jerry cũng vậy. Anh ta cũng phụ thuộc khá nhiều vào đồ. Ít nhất là cũng phải có cho mình đó chính là từ 2 đến 3 đồ lớn thì mới có thể là hoàn thành được những cái lượng sức mạnh mà có thể tạo ra được một con Jerry. Chỗ này thì hai đội đều hướng tới cho mình một vị trí, đó chính là chủ lực lết, nên là giai đoạn đầu game chúng ta khả năng cao sẽ thấy rằng hai đội sẽ đi farm rất nhiều. Còn nếu như muốn hai đội đánh nhau thì chúng ta sẽ phải đợi vào những tình huống combat rồng hoặc là những con mục tiêu tiếp theo. Ở đây thì móc mỏ neo chúng vào ví dụ Asum mất nhiều máu quá, siêu hùng giáng thế đáp xuống nhưng cũng đã cái tốc biến đến từ vị trí của Asum rồi. Hành trình kỳ diệu cũng đã giúp cho Meiko có thể lùi về thành công. Rồng đã ra, quyết định của IG sẽ là muốn bọc đầu vào, không, chính xác hơn quyết định của LNG là sẽ ăn cho mình con rồng này không? Câu trả lời là vẫn chưa. Giờ sai trên đây tranh thủ thời gian khi mà sơ bỏ đường thì sẽ đẩy cao cho mình cái tân lính. Rồng một vẫn chưa được ăn, 1 phút 35 giây nữa thì sâu hư không sẽ ra. Chỗ này thì mình nghĩ IG nên bỏ rồng và ăn cho mình 3 con sâu khi mà họ có trong tay đó chính một con chăn đồ. Một con chăn đồ thì nếu như có 3 sâu hư không thì họ sẽ có thể slowball được ván đấu khá dễ. Hiện tại thì vòng rừng đến từ 2 người chơi đi rừng cũng là ngang nhau mà thôi. 48 chỉ không, chính xác hơn là 52 chỉ số lính đến từ 2 người chơi đi rừng. Còn ở vị trí đường xạ thủ với một mạng có được thì Onyx N hiện tại đang out tiền so với Asum tới gần 700 tiền. Một pha lướt lên e bắn đến từ vị trí của Onyx N và mất đi cho vị trí của Asum 2/3 cây máu. Khá đau. Nafari của Weibo cũng đang ăn cho mình con rồng một rồi. Một con rồng có thể nói là tạm chấp nhận được đối với đội hình của LNG. Và rồng 2 sẽ là một con rồng công nghệ. Vậy thì linh hồn rồng chỗ này thì có thể là một con rồng lửa hoặc là một con rồng đất để cho anh em. Yeah. Sâu không thì khả năng cao sẽ được kiểm soát bởi vị trí của Way mà thôi. Khi mà vị trí của Nafari cũng đã ăn cho mình con rồng và bây giờ anh ta phải lui về để có thể là farm cho mình vòng rừng. 400 tiền là lượng tiền cách biệt của LG cho đất thể hiện tại. Sơ ở đây có cho mình khả năng là phải biến về một nhịp và sẽ phải đổi đường cho vị trí của Jerry mà thôi. 800 tiền. Hai người chơi xạ thủ đang gắp nhau quá nhiều và bây giờ Sivir lại phải tách lẻ ra để có thể đi farm. Chứ nếu cứ như farm mà chung đường với cả vị trí của Jerry thì khả năng cao anh ta sẽ bị thọt là khá nhiều. Tập trung tới cho mình là 4 người và 5 người lên vị trí của 3 sâu hư không. Khả năng cao là 3 sâu hư không sẽ có, nhưng quyết định của IG LNG có liệu rằng là muốn buông bỏ một cách dễ dàng thế không, khi mà Weibo cũng đang muốn ra. Bên phía của LNG cũng có tận là 5 người. Một sâu đã có dành cho bên phía IG, tốc biến lên móc mỏ neo, lấy được cái tốc biến từ vị trí của giờ xài. Ở đây thì 2 sâu còn lại sẽ thành cho bên phía của LNG mà thôi. Chỉ kịp dựng ra một cái tường băng đến từ vị trí của người chơi đi rừng bên phía IG. Ở đây mưa tên lửa chảy ra, giờ sai bị bọc đầu. Khả năng cao giờ sai sẽ bỏ lại cho mình cái mạng này mà thôi. 2-0 thì cho bên phía của LNG. Mạng đã có cho vị user. Có thể nói thì IG đang triển khai một cái đội hình này chưa quá tốt ở giai đoạn đầu game, khi họ liên tục để nằm lại những cái mạng bị bắt lẻ và những mục tiêu thì họ vẫn chưa ăn được quá nhiều, ngoài một con sâu hư không mà thôi. 3 sâu họ ăn được 1 sâu và rồng họ cũng mất. Và giai đoạn đầu game thì bên phía của LNG họ đang làm điều đó tốt hơn. Với việc đó chính là Onyx N đang out so với người chơi xạ thủ đối phương gần 800 tiền. Còn may mắn hơn là IG vẫn đang giữ lại được một người chơi đường giữa, đó là chính là Rocky. Khi mà out được so với Junior với hơn 400 tiền có được.
Chỗ này thì chúng ta sẽ phải trông chờ vào một cái nhìn hóa đá đến từ vị trí của Rocky mà thôi. Ở đây dựng cột băng lên, missing bị bắt lại nhưng mà có siêu dáng thế xuống để cover, nhưng ví dụ Way mất đi cho mình cái tốc biến, bị ăn cho mình một lớp choáng, 2 lớp choáng, 1 lớp hất tung và vị trí của Lia sẽ phải nằm xuống. Mạng gỡ gạc dành cho bên phía IG. Quyết định bên phía của LNG sẽ là phải lùi về mà thôi khi mà đã mất đi cho mình người chơi đường giữa. Tầm này đam bên phía của LNG vẫn là chưa có nha. Lượng đam của họ phải phụ thuộc vào một con bài Jerry kèm theo là một con Rumble. Nếu như chỉ có một mình Jerry thì sẽ là lượng đam không gánh nổi, bởi chất tướng bên phía LNG thuần về late mà. Một cú thì chuyển ra đường giữa đến từ Junior, muốn đẩy cao lên và áp lực vào với Rocky khi mà Rocky không còn quá nhiều năng lượng. Phía trên này thì Sheer vẫn đang bị ép bởi vị trí giờ sai mà thôi. Một con JC vẫn gây đủ những áp lực để cho bên phía Sheer không thể là chơi cho mình một cái góc rộng được. Còn phía dưới kia, một con Sivir cũng đang cố gắng để có thể là cho bản thân mình một cái con đường có thể farm nổi, khi mà lượng tiền bây giờ cũng đã chỉ còn là 500 mà thôi. Thôi cứ thuần farm đi, đánh Sivir thì phải chấp nhận cái điều đấy. Không chấp nhận thì phải chịu. Cũng phải chịu thôi anh em nhá. Tiền bây giờ đang ao ngược với phía IG. Rồng 2 sẽ có sau 1 phút nữa. Con rồng này thì mình nghĩ IG bắt buộc phải giao tranh để ăn nha. Họ cần phải có nó nếu như không muốn cho LNG stack trước hai con rồng anh em ạ. Để cho LNG mà stack được 2 con rồng sớm thì nó khá là nguy hiểm. Bởi vì để đến con rồng 3 nha, thì nó sẽ là phải cạnh tranh 50-50. Khá khó khăn đấy. Đi cắm mắt đến từ vị trí Meiko. Meiko đang muốn vòng ra đường giữa, nhưng vị Junior thì chơi khá an toàn, vẫn chỉ là núp sau trụ và đợi farm lính mà thôi. Không hề có những tình huống muốn lên cao và áp lực vào người Rocky làm gì cả, khi cũng biết bản thân mình là một con Galio, chỉ có thể là hỗ trợ cho người đồng đội của mình bằng cái sừng dáng thế mà thôi anh em ạ. Thực sự thì ngày hôm nay LPL diễn ra 3 trận đấu nó cũng không quá hay cho lắm, khi mà các đội tuyển lớn cũng đã đánh xong trong tuần này rồi. Các đội tuyển lớn cũng đã thi đấu hết tất cả các trận trong tuần thi đấu thứ 2 rồi. Và hôm nay cũng là ngày thi đấu cuối cùng của LPL tuần 2. Và ngày mai thì chúng ta sẽ nghỉ một ngày và quay trở lại với đấu trường đó chính là LCKCL anh em nhé. Một đấu trường trẻ và tính hấp dẫn nó sẽ đẩy được lên cao hơn. Đúng là một cái đấu trường trẻ con anh em ạ. Nào, móc mỏ leo vào. Missing ở đây có cho mình cái thủy lô tầm nhiệt. Ở đây lao vào đến từ vị trí của Weibo với tiếng chuông hiệu triệu. Cắn được một người, đó chính là ví dụ Asum. Weibo vẫn chưa phải nằm xuống. Một cái hóa vàng hóa được 3 người. Thì Onyx vẫn đang bắn được một người, đó chính là vị trí của Way. Rocky ở đây bị bắn liên tục và Rocky sẽ phải nằm xuống. Mạng dành cục dành cho vị trí của Nia. 1k3 tiền ăn từ vị trí của LNG rồi. Một pha combat lời là rõ đến từ bên phía của LNG khi mà họ chỉ mất đi một người chơi đi rừng và đổi lại cho mình đó chính là 3 mạng hạ gục ở chủ lực đến từ bên phía của IG. Way, Rocky và Asum đều phải nằm xuống. Pha này chúng ta phải nói đến một tình huống móc màu neo đến từ vị trí missing, kèm theo đó một cái pha thủy nôi tầm nhiệt nữa. Và một pha chó săn truy đuổi kèm theo đó là tiếng chuông hiệu triệu dứt điểm được vị trí của Asum nằm. Và khi Asum nằm thì bên phía của IG cũng đã hết đam, bởi vì đó chính là lượng đam duy nhất mà bên phía của IG có cho đến hiện tại. Một cái quái nhìn hóa đá không hóa được ai cả, nó chỉ làm chậm được mà thôi. Và khiến cho Rocky cũng phải lên bảng điểm số 5-2 cho bên phía của LNG ở phút thứ 14 này. Con rồng đang mở ra cho bên phía của LNG rồi. Thực sự thì khả năng cao là trận đấu game thứ nhất này, khả năng cao là bên phía của LNG sẽ là người chiến thắng đầu tiên.
Khả năng cao đấy. Nào, chính xác hơn dòng 2 sẽ được dành cho bên phía IG, nhưng phía trên này thì giờ sai. Liệu rằng anh ta có sống được hay không khi mà bên phía của LNG tập hợp tới tận là 4 người lên phía trên này. Và khả năng cao là giờ sai sẽ phải bỏ lại cho mình cái mạng rồi. Chó săn truy đuổi vào. Giờ sai đây cố gắng farm đi cho mình hết tên lính. Đi ra xa tầm trụ và bổ ngược lại vị trí của Weibo. Nhưng Weibo vẫn phải nằm. Và sẽ là đổi một được đến từ bên phía giờ sai. Một pha đại trụ hơi lỗ đến từ bên phía LNG nhỏ. Và dưới này thì channel của Weibo cũng sẽ lấy cho mình cái trụ một đường dưới. Ôi, đổi lỗ à. 4 đánh 1 mà vẫn để giờ sai chết. Trời ơi là trời. Trụ một toàn bản đồ đã có cho bên phía IG. Rốt ơi là rốt. Rốt ơi là rốt anh em ạ. Tình huống này đúng ra thì mình nghĩ là không, chính xác hơn là ví dụ Weibo cần phải tránh xa ra để cho những người đồng đội làm nốt công việc. Nhưng anh ta hơi tham, anh ta lại muốn là người ăn mạng cơ. Anh ta lại muốn là người ăn mạng cơ. Đấu xanh. Không hiểu sao anh em ạ. Anh ta lại muốn là người ăn mạng. Dòng 2 đã được ăn cho bên phía IG rồi. Ở đây Way bị bắn, Oniken bắn tiến và Way vẫn về được với một cái tăng tốc pha của mình. May mắn cho bên phía Way. Quả đấy nó mà còn ulti thì mày chết. Sứ giả thì đang được ăn đến từ bên phía LNG rồi. Tầm này Way không thể ra tranh chấp được nữa khi mà lượng máu của anh ta cũng không còn quá nhiều. Và phải chấp nhận mất đi cho mình con sứ giả này mà thôi. Tiền thì LNG vẫn đang dẫn với cách biệt là 500. Một cách biệt cũng không quá lớn. Nhưng cũng có thể nói là đủ cho họ an tâm khi họ đang là cái đội cửa dưới mà. Một đội tuyển cửa dưới mà đang dẫn tiền thì nó cũng đang là một điều tín hiệu tốt mà thôi. Giờ sai đây cần phải chơi cẩn thận hơn. Nếu như không muốn bị bắt lẻ lại những lần tiếp theo trận đấu này. 6-3 ở trong vòng 16 phút à? Xỉu Q vẫn đang khá là ổn. Xỉu Q tới tận 28.5 vẫn đang khá là ổn. Vẫn chưa có gì là phải sợ cả. Mặc dù hai đội nhìn chan nhau cũng phải là kinh lắm đấy. Nhưng mà lượng Q mà nó ra ở cái thời điểm như này thì mình nghĩ là vẫn ok. Anh em vẫn có thể chịu được. Rồng thì sẽ có sau 2 phút nữa. Một linh hồn rồng gió à? Một con linh hồn rồng có thể là ok như bên phía IG đấy. Ở đây thì giao tranh nổ ra, siêu hùng giáng thế đáp xuống, Way bị hất tung và Way nằm xuống. Một con Trundle không làm được gì trong pha combat vừa rồi cả. Ngoài việc đó chỉ là dựng cho mình cái tường băng lên mà thôi. Và sứ giả được thả ra, khả năng cao trụ một đường giữa sẽ mất dành cho bên phía IG. Và đúng là như vậy. Trụ một bị hook và... Nhưng mà bên phía LNG thì không quá tham lam. Họ quyết định lùi về một nhịp và đi kiểm soát những con mắt để có thể set up cho một pha giao tranh ở hang rồng sắp tới. Một con rồng sẽ là cực kỳ quan trọng. Đồ mà. Trận đấu này thằng Way nó đang đánh hơi lỗi nha. Thật sự thằng Way đang đánh hơi lỗi đấy. Nó đang chơi theo cái kiểu đó là phong cách của một con xin dao à. Một con xin dao hoặc là một con Javan rồi. Chứ đây không phải là phong cách của một con Trundle anh em ạ. Trundle không có Trundle nào đi trước như này cả. Một con Trundle phải vào sau. Đây Trundle đi trước nhìn hơi lạ. Trundle này đi trước nhìn hơi lạ. Nếu tất cả anh em mới vào nhá. Anh mới vào thì nhớ cho em Dứa xin một like một comment đi anh em ơi. Một like một comment để gọi là đẩy cho cái tương tác của trận đấu em lên cao đi. Sivir muộn rồi bạn. Cái gì? Let Sivir với JDG ai mạnh hơn á? Let Sivir Jerry thì Sivir mạnh hơn anh em ơi.
Ở đây sao? Siêu hùng giáng thế đáp xuống. Ở đây Rocky bắn liên tục nhưng mà đâm vào đầu và tường đến từ ví dụ Weibo phải mất tốc biến. Và 3 mạng hạ gục đã có dành cho bên phía IG. Và người nằm thứ tư chính là ví dụ Sơ. Còn một mình ví dụ Nia mà thôi. Nia chưa bị khạc độc. Nào, Nia khả năng là vẫn về được với chiêu thức của mình mà thôi. Và chịu một đường giữa sẽ có cho bên phía IG. Đánh qua đánh lại thì chỉ cần một pha combat thì IG đã lật lại được kèo. What the fuck? Tình huống này em Dứa vừa đang đọc gọi là combat anh em ạ. Đang đọc combat. Đâu, nhìn lại tình huống nào. Người mở combat chính là vị trí của Missing. Missing mở móc mỏ neo vào ví dụ Rocky. Nhưng người đi sai đó chính là ví dụ Onyxen khi mà anh ta không hề để ý một cái bụi này. Một cái bụi khi mà trong đấy có một con JC. Và ở đây một pha hút vào tường khá vô duyên từ Weibo thì anh ta sẽ phải nằm xuống. Ôi giời ơi. Có thể nói là một pha xử lý hơi dốt đến từ bên phía LNG. Mặc dù họ đang cầm lợi thế trong tay đấy, nhưng mà những cái lợi thế bây giờ đã không còn nữa rồi. Khi mà lượng tiền bây giờ đã đẩy ngược về bên phía IG với cách biệt là 2k2 tiền. Trời ơi là trời. Rồng 3 thì cũng đã có cho bên phía IG. Thôi, tầm này thì khả năng cao là 1-0 dành cho bên phía IG anh em ạ. Mặc dù là con Jerry có xanh cỡ nào thì cũng khá khó. Khi mà thời điểm hiện tại thì một con JC đang quá xanh rồi anh em ơi. Một con JC bây giờ nó có thể gánh được toàn bộ đam đến từ bên phía IG đấy. Gánh hậu đam cả con Sivir luôn đấy. Về đâu mái tóc người thương à. Về đâu mái tóc người thương à. Nghe văn đấy nhờ. Văn thơ lai láng đấy nhờ. Hello tất cả anh em mới vào phòng live của em Dứa nhá. À, Baron đã ra. Liệu rằng là bên phía IG có muốn tổ chức cho mình một pha ăn Baron hay không đây? Weibo ở đây là mục tiêu. Cột băng dựng lên nhưng mà không trúng vào người Weibo vẫn lùi về được. Đội hình IG đẩy tốt đã đẩy mạnh luôn đấy chứ anh em. Có con chăn đồ đẩy mạnh luôn đấy chứ. Đẩy nó phải gọi là siêu đẩy luôn ấy. Phải gọi là siêu đẩy luôn. Ok chưa? Chứ không phải là đẩy mạnh nữa. Đấy, trận này xỉu Q 28.5 bây giờ sao chết hả anh em? Xỉu Q 28.5 bây giờ làm sao mà chết được? Làm sao mà chết được nữa? Xỉu Q 28.5 giờ ước chết luôn nha anh em nhé. Cho chúng nó làm gì cũng không chết được. Cho chúng nó làm gì cũng không chết được anh em ạ. Nào, đang muốn gọi là cản hết tầm nhìn đến từ bên phía của IG rồi. IG đang muốn cản hết tầm nhìn để có thể cho mình lấy cái lợi thế đến từ vị trí Baron. 23 phút thi đấu, ao 2k4 tiền, một lượng tiền vẫn có thể nói là có thể lật lại được đến từ LNG nếu như họ cướp được cho mình con Baron này. Nếu như họ làm tốt được con Baron này thì họ sẽ có khả năng lật lại được. Nhưng nếu để IG ăn thì điều đấy nó sẽ là khá nguy hiểm. Thực sự là cực kỳ nguy hiểm luôn đấy. Tầm này thì khả năng là đợi 1 phút nữa có rồng rồi sẽ có là một pha combat rồng mà thôi. Khi mà hai đội cũng không muốn mạo hiểm ở con hai Baron này cho lắm. Một con rồng nó sẽ là một cái nơi mà để tụ hợp hai đội lại với nhau. Mình nghĩ là như vậy. LNG không lấy được trụ nào à? LNG thì thật sự đội hình của họ không phải thiên về lấy trụ anh em ạ. Đội hình của họ thì lại thiên về đánh nhau hơn. Còn đội hình của IG thì mới là thiên về đánh trụ.
Ừ. Đội hình của IG thì nó sẽ thiên về đánh trụ với hai vị tướng đó là Sivir cùng với cả Trundle. Hai con tướng có thể nói là đánh trụ rất đau. Ở đây thì cái nhìn hóa đá trúng được một người, nhưng mà hóa vàng thì trúng hai. Có cover và Onyx có được mạng của Rocky. Rocky nằm xuống thì bây giờ lợi thế về người dành cho bên phía của LNG rồi. Onyx đang bắn, tốc biến lên móc bò leo, chó săn truy đuổi vào. Giờ sai có mạng con bài Nautilus, nhưng bên phía của IG vẫn đang trả đàn là rất gắt khi mà Onyx ở đây lướt lên bắn, có một mạng. Asum gặp nguy hiểm, Asum vẫn sống. Asum có cho mình cái triple kill và qua là kill dành cho bên phía của Asum. Và một tình huống quét sạch dành cho bên phía IG phút thiếu thứ 24 này, và con rồng thứ tư trong trận đấu này cũng sẽ thuộc về cho bên phía của Way mà thôi. 3 rồng đã có dành cho bên phía của IG và khả năng cao là kèm theo đó cả một con Baron nữa. Như này thì quá rõ rồi. Quá rõ rồi anh em ạ. In that play because of the equalizer zoning them off. But then I think that missing maybe oversteps his bounds here. He gets the hook. Một tình huống combat có thể nói là vị trí Asum được bắn free shot luôn. Từ đầu đến đít không ai làm gì được anh ta. Bắn từ đầu đến đít không ai làm gì được. Trời ơi là trời. Nào, 3 rồng đã có cho bên phía IG. Tầm này mọi nỗ lực đến từ bên phía của LNG quá khó. Cái nhìn nó đã trúng được một người. Đó là một người của Weibo, và Weibo nằm xuống. Mất đi người chơi đi rừng thì con Baron này cũng sẽ có cho bên phía IG mà thôi. Nằm xuống ở một giai đoạn quá nhạy cảm. Và bây giờ thì bên phía của LNG không còn một cái trừng trị nào cả. Liệu họ có muốn bước ra con Baron này hay không đây? Khả năng cao là sẽ muốn chơi ở tình huống Baron này. Không, quyết định họ sẽ là lùi về. Nhưng liệu rằng bên phía của IG có cho điều đó xảy ra hay không khi một cái hóa vàng ném ra để ép góc. Và bây giờ thì đội hình của bên phía LNG sẽ phải nằm xuống hết tất cả mà thôi. Và khả năng cao là sẽ end game ở phút thi đấu thứ 26 này. 26 mạng đã có. Chết rồi. Xỉu kill 28.5. Bú không? Được bú không nhở? Xỉu kill 28.5 được bú đấy anh em ạ. Không chết được đâu. Không chết được đâu. Giờ chết hai thằng này nữa thì cũng là 28 thôi. Trừ khi IG chết. Thôi end game đi nhá. Khả năng cao là... Ơi, end game không? Ui, IG không muốn end game à? Ôi giời ơi. Chết rồi, IG không muốn end game rồi. Còn mẹ. IG không muốn end game anh em à. Ui, mẹ ra dại rồi anh em ơi. IG không muốn end game như này thì chết cái xỉu kill của em Dứa rồi. Trời ơi là trời. Như này chết cái xỉu kill của em Dứa rồi anh em ạ. Lâu anh em mới vào nhá. Coming back to the squad, not just because of the play that it would entail, you have some fun times. We've gotten both the good and the bad version of the Shy here in just game number 1. So we're already nào, trụ hai đường trên được lấy cho bên phía IG rồi này. Tầm này có thể đánh nhau kiểu gì mà không chết người được không? Có thể đánh nhau kiểu gì mà không chết người được không? Giúp anh một tí được không? Nhờ, tầm này đánh nhau mà không chết người được thì giúp anh một tí được không? Ở đây, ui, Thủy Nôi tầm nhiệt hất tung được một người, đó chính là user sai. Chó săn truy đuổi vào, có cho mình siêu hùng dáng thế đáp xuống, nhưng không hất tung được ai cả. Weibo tốc biến, Weibo chết, mạng hạ gục đã có thì cho vị trí của Asum. Ở đằng xa kia thì Weibo có mạng được con bài Nafari và Onyx cũng có mạng của Rocky. Ở đây lao vào, Weibo có được mạng của Missing và sẽ là quét sạch dành cho bên phía IG phút thi đấu thứ 28 và sẽ là end game luôn. Thôi, 1-0 dành cho bên phía IG cặp thiếu BO3 này. Chúng ta sẽ có lợi thế với một cái kèo đó chính là IG trừ 1.5 map.
Và nghỉ ngơi ít phút rồi đến với game thứ hai anh em nhé. Anh nào muốn vào nhóm nhớ nhắn tin qua Telegram và phần khung chat nha anh em ơi. Cảm ơn anh em rất nhiều. That was a really fun game to watch, and I also got to give credit over to Awesome. I know that we have been highlighting the top side. We have been talking about the Shy. We've been talking about Rookie. We've been talking about Way. But the quadra kill for the Sivir in a game where we felt like the pressure was on him to be the one holding down the fort against the Zeri pick, he did that and more. So a lot of credit, I think, has to be given to him for how he played the game. It was a more underappreciated role, but certainly doesn't look that way from the stat line or the KDA, in my opinion. No, yeah, I mean, really, really great game here. We talked about how the Shy was going to need to be able to, flex that range advantage, flex a lane lead on the Jace to be able to make the difference and offset some of what we felt were compositional deficiencies from IG. And from that third dragon fight, he does exactly that. Makes a huge pick onto 1xN single-handedly, takes him out of the equation, lets IG win the fight, start getting their members ahead, start making it so that those differences in composition don't actually make as much of a difference. And by the time we're in that last fight, the Shy's got the biggest individual gold lead. He's like 4,000 gold up individually. They try to full send it on him, and it's just too little and too late. It is, and I think the Shy, with a mixed bag game number one. On one hand, enemy team takes scrubs and we're overextending for a wave. On the other hand, flashing forward in a play where you're almost certainly dead, but then getting a trade in a 1v4, you take the good with the bad, I think, Gordo. Yeah, you'll take that anytime. I think I have far less frustrations with the Shy than I do with Awesome in this game number one. Really had a very good chance to have fumbled the bag with that early laning phase up against 1xN and missing. Gave a huge lead over to the Zeri. Really was fully in 1xN's hands to run away with. Feels like a story that we've told many times this year on a player that is one of the favorite sleeper candidates around the league for players in Nirvana who we think could potentially make a big jump up. But I mean, getting sectioned off by the Shy though around that dragon fight, I'm sure that'll be in the highlights list. Costly mistake for the LNG 80 carry that is one of the many things that snowballs to this game being completely out of control. We've made the meme, countless times about 1xN being the resident potential man of the LPL simply because of the results on the most recent splits, right? I mean, I think it would be an understatement to say LNG have had a disappointing 2026 where both times they were poised to probably make that jump up to Ascend, and 1xN was meant to be a prime reason, a prime candidate for why that would be the case, and every single time it just has not worked out. And so now that you've got the roster swaps, you've got a slightly different environment with you, I think it's not only about can he still show that level to bring LNG to the next steps, but also can he acclimate with the rest of his team? Can he be there to still have the same level despite the fact that pieces around the board are changing? Yeah, and there was the clip again there. Such a smart call from the Shy. Brutal. As the fight is breaking out, chills in the mid lane brush, knows like, hey, Zeri's not here. We know where he's coming from. And, makes his mark, makes his play to be able to win that one for IG. And then by the time fights like this break out, the lead is so significant. Rookie falling down nice and early, but Awesome, strong enough on the Sivir, reset back into the game by some of those earlier fight wins, is able to just have a tremendous Sivir team fight here. I mean, you can't have all these melees together and have Sivir be untouched. It is a recipe for disaster, and disaster exactly what strikes here. It is, and it just feels like LNG and a lot of these later game fights are just desperate. They're just trying to go on to the first person they see, and in some small cases, I think it worked. That pick onto Rookie that we just saw is a prime example of it being successful, but then they try to transition it into more, right? It's kind of like in a video game where you take on one boss, and you're like, I got this, I can move on to the next one. And then he's like 30 levels above you.
is like extremely scary, is like 50 feet tall, and then you realize very quickly you were not built for this. I think that LNG really weren't able to just take the small wins in game number 1 as just small wins. They flew a little too close to the sun, to put it bluntly, Gordo. And I think going into game number 2, LNG had the right idea compositionally, but I think they were just way too overeager with some of their moves. So reining it in a little bit against IG is something that I maybe look at, and also just trying to maybe play around some of these more volatile lanes. I think this goes for both teams. The lack of attention toward the top side, or the top lane, I guess specifically, was something that I found really surprising, given that it was a Rumble versus a Jace matchup. Well, LNG tried the 4-man, and they traded 1 for 1. That is from true. There, it was a little cooked, I suppose. But at that point, it was too late. He had already become too powerful. 100%. Yeah, he too got good. like 4 or 5 solo plates there. Definitely had himself quite a game, and everybody recognizes it. He walks away with player of the game for game number 1. Well done, folks, over on the voting booth. Let's see if it was as much of a sweep as I think it should have been. I think this is a clear the Shy vote. I agree. I think the Shy, very deserving of the MVP vote. Still think that Awesome, to some capacity, deserves it, despite the really, really crummy early game. But we like a good redemption story. We do, but you don't get extra credit for climbing out of the hole that you dug. At least not in my book. They're giving this is nearly the Shy sweep. We get one vote on your camp from the refs, and there's a Mako vote in there too. I don't know what that's doing there, but Hey, put to some each their respect own. on his name. Mako did well. He did fine. I don't know. Some of those tempered fates were a little. Some of those tempered little fates were very questionable. sus. Yes. And they lost lane really hard. And he blew flash for no reason. There's a lot. I don't know. I don't know if we're vibing on the same wavelength there. But apart from that one, the Shy walking away with it in pretty dominant fashion. Well done by him. And well done by IG to find themselves the 1-0 lead in the series. Do have ourselves at least one more game to go, though. We are going to throw it to a quick break before we head on out. Do want to shout out the coffee. Our best opportunity, best way to give back to LPL English. All your donations do go towards supporting the broadcast, supporting the creators, supporting the talent. It does give you access to special perks like early access to the LPL English podcast and the ability to ask questions for our on-site interviews. Worlds is in NA this year. You know we're going to have plenty of cracks at those on-site interviews there. You're not going to want to miss it. You're not going to want to miss game number 2. We'll see you all after a short break. Be right back.
Welcome back, everybody, to tonight's broadcast of the LPL here on LPL English, where IG find themselves in the lead in the series after game number 1. The Shy off the couch, back to his old heroics, picking up his first player of the game of the year, and rookie not too far behind him, having a solid performance as well. Good look from the solo laners overall. Good look from IG overall, I feel. They didn't have too many great things happen to them in the early game. I think that LNG really did have control of game number 1 in like the first 10 minutes of the match. But once those skirmishes started to hit that involved more than 2 people, I think once Wei started to get involved with a lot of the fights as well, it really started to turn on its head. And I also think that the big thing that really turned the game around, in my mind, was the 1v4 dive onto the Shy, makes it a 1-for-1, and then on top of the kill going even, IG get a turret in the bot lane, they get control of the bot side river ahead of a dragon, everything kind of went their way after that point, and so I feel like it's partially IG having good map play, but also LNG making some silly mistakes. I feel like they had to have read that even if they get the kill onto the Shy, the odds are they probably don't get the turret, they still lose a tower, and they still are late to the dragon. So I want to see a little bit better macro play from LNG going into game number 2, because I kind of felt like that was lacking past the first 10 minutes of game 1. Yeah, and it really felt like LNG hit all of their draft victory conditions that we would have hoped for them in that game number 1. It still wasn't enough. Looks like there's something going on the stage right now, so we might have a couple extra minutes for me to continue this spiel. We really liked the composition coming in. Felt like the Zeri was an excellent pick to round out the draft. There weren't really ways to lock her down. Puts the ball into 1xN's hands. They brought in Missing. We suggested that it might be for some 2v2 advantages. Yes, he didn't end up on an Enchanter, but they still did very well in the 2 versus 2. They got the first blood in the 2 versus 2. They blew both flashes early on in the 2 versus 2. 1xN's up to a 1,000 gold lead up against the composition that can't lock him down. It was all coming up for LNG. You couldn't have asked for a better start from draft through maybe about 10 minutes, and they still aren't able to come away with the result they would have hoped for. It's a rough look. It definitely it feels hard coming into game number 2 after having just watched that go down. It does, and I think to add insult to injury, like we've, had to reiterate over the course of this series, Gordo, you only get 6 games. So IG, we've been complimenting a lot about them being able to go up 2-0 in a series where now you're basically, or in a season where you're basically now through. Hello anh em nhá. Chào anh em đến với phòng live của em Dứa nhá. Nào, đến với game đấu thứ 2 giữa IG và LNG nào. Khả năng trận này cao là 2 map rồi đấy. Khả năng cao là khó 3 map. Thật. Khả năng cao là khó có 3 map anh em ạ. Do get on to the draft phase. Some marksmen being taken off the board. We see the Vayne. IG not going to be trận đấu thứ nhất thì LNG có cho mình đó chính là lợi thế ở giai đoạn đầu trận rồi. Nhưng cuối cùng thì họ lại vứt đi cho mình những cái lợi thế đấy hơi ảo thật. Hơi rốt đến từ bên phía của LNG để thua đúng một pha combat là trôi luôn anh em ạ. Oriana lựa chọn đầu tiên. Một con tướng có thể nói là siêu khỏe ở giai đoạn đầu game dành cho bên phía IG. Và Javan dành cho vị trí của em, cho vị trí của Weibo này. Javan dành cho Weibo Không biết là anh em đã có gọi là game 1 ăn được cái kèo gì chưa? Game 1 thì mình cho anh em chết quả của gì nhỉ? Tài kill mất, xỉu kill mất rồi. Chết quả xỉu kill mất rồi anh em ạ. Hơi đi ăn.
Hơi đen, chết quả xỉu kill đây. Nào, Ezreal lựa chọn thứ hai dành cho bên phía của IG này. Một con đánh thuần đam DPS. Một con tướng đánh thuần đam DPS anh em ạ. Nhưng mà phải giai đoạn tầm 2 đến 3 đồ thì nó mới có thể phát huy sức mạnh được. Ezreal, Katma, Akali và Javan, và khả năng cao là sẽ lấy thêm một con tướng đường trên luôn. LNG quyết định khả năng cao sẽ lấy con tướng đường trên luôn. Một con Gna chẳng hạn. Gna đúng không? Khi mà vị trí vay ném đã cấm rồi này. Mình nghĩ Gna khá là ok đấy, hoặc Amesa. Nào, để xem quyết định đến từ bên phía của LNG là gì. Một con Amesa đúng như mình dự đoán. Nó có thể chơi khá tốt với một con bài Javan này. Được chưa? Ok chưa? Ok chưa? Amesa ok chưa? Hello tất cả anh em mới vào phòng live của Dứa nhá. Hôm nay ngày mùng 2, hôm nay mùng 2 đúng không? Hôm nay mùng 2 rồi, ngày mai mùng 3. Ủa, chết mẹ, mình còn chưa học bài. Khả năng cao tối phải cầm sách vở ra học thôi. Chết chết. Chết chết. Dạo này lười quá. Dạo này hơi lười anh em ạ. Last ban from LNG here, trying to think about what this might mean for the greater part of the map. Nào, Olaf được cấm đi, Creton được cấm đi, và bên phía bên kia thì IG cấm đi cho mình Dích. Liệu có cấm nốt một con AD gì nữa không? Cấm nốt một con AD không? Không, chính xác hơn là cấm một cơ mưu. Cấm vào một con tướng để cho bên phía của LNG không thể mở combat được. Mà không thiếu tướng để mở combat anh em ạ. Đâu chỉ phải có cơ mưu nhỉ? Zihin này. Ôi Zihin à? Zihin thì có thiếu đam quá không? Đúng rồi, cái xa đi. Zunara Nulu á. Zunara Nulu á. Khả năng cao sẽ là Zunara Nulu rồi. Nào, phía IG sẽ lựa chọn một tướng đi rừng gì đây? Xin giao không? Khi mà xin giao vẫn còn trên sự lựa chọn này. Quyết định của IG là một con Vi. Một con Vi dành cho vị Uruguay. Và khả năng cao vị tướng đi top để solo với cả Amesa sẽ là con Gna anh em ạ. Khả năng cao là như vậy. Đúng là như mình dự đoán luôn. Một con Gna. Một con Gna được cầm vào đến từ vị trí user side. Gives you a lot of peel as well if you're awesome. So I think this is a game where IG are putting a lot of faith in their AD carry, and also to a certain extent rookie on top of that to dish out the damage with how much space and how much engage the Nào, lựa chọn cuối cùng thì khả năng là một con Lulu mà thôi. Một con Lulu để búp khổng lồ dành cho ví dụ Zunara. Panpick cũng đã xong, chỗ này một cái tài kill đi anh em ơi, một cái tài kill. Một cái tài kill đi. Một cái tài kill đi anh em ơi. Tài kill
Rồi để mình dưới check coi. LNG over 28.5 anh em nhá. There are plenty of tools from LNG to be able to do so, and I think it's just a question of can IG do a good job at protecting him? Can he position well? Là một cái tài kill 28.5 nha. In order to pump out maximum Hoặc là một cái handicap IG cũng được nếu như anh em muốn. That was something that Awesome struggled with a little bit and is going to have to fix up here if he wants to have impact in game 2. IG trừ 8.5 handicap map 2 anh em ơi. Map 2. Trừ 8.5. Thôi mình nghĩ trận này tàu nhanh 2-0 đấy. Tàu nhanh 2-0 đấy. Anh nào chưa vào nhóm thì nhớ nhắn tin qua Telegram ở phần khung chat anh em nhé. Mình có để phần Tele ở phần khung chat cho anh em đấy. Anh em nào muốn thì có thể vào nhóm cũng được. Now IG staring down at potentially starting this season 2-0. LNG threatened 0-2. We'll have to see what happens here in game number 2. Cùng đến với cả game thi đấu thứ 2 giữa IG và LNG, nơi mà IG sẽ bảo vệ cho mình phần sân bên trái, còn bên phía LNG sẽ phần sân bên phải màu đỏ anh em nhé. Nghĩ khả năng cao nếu mà trận đấu này LNG đánh tốt thì họ cũng có khả năng là lấy cho mình được một trận đấu đấy, nhưng mà để xem bên phía của IG có nhả cho bên phía của LNG một ván thi đấu hay không. Cứ để xem thôi, cứ phải đợi anh em ạ, không biết trước điều gì cả. Cái gì cũng phải đợi hết. Giai đoạn đầu trận thì đương nhiên rồi, một con Ezreal nó bắn khá đau. Lulu nếu mà để solo riêng với cả Lulu nhá, thì Lulu không, chính xác là solo với cả Zurara thì Zurara vẫn ăn được. Thật. Nếu mà để solo với cả Zurara thì để tầm level 3 đi. Level 3 level 4 thì con Zurara này có thể solo kill được với con Ezreal này. Nó bắn đủ đam nha. Ra van ganh cho mình, ganh luôn level 3 này. Liệu rằng Asum có muốn lên cao không đây? Ui, tầm này lên cao là chết đến đây Asum nha. Mắt được đặt ra và phát hiện ra view Weiwei rồi. Weiwei bắt buộc phải lùi về. Một pha lùi đến từ vị trí Weiwei mà thôi. Lộ vị trí, lộ y rồi. Đường giữa này Rocky điều cầu đang khá khó chịu vào người của Nia. Nhưng mà Nia may mắn có bom khói nha. Có bom khói thì vẫn sẽ ăn được lính thôi. Ăn lính xong phải về. Và về pha này thì sẽ mất đi cho mình cái tele là ít nhất. Ít nhất là mất tele. Sang đây Weiwei ăn cho mình con bùa xanh xong và định sang xâm lăng phần rừng đến từ vị trí con bài Vi này. Không, móc sau kìa. Rocky ơi, tốc biến lên làm chậm. Rocky mất cho mình cũng tốc biến rồi. Và Rocky khả năng sẽ nằm cao và nằm xuống lại hộp đầu tiên mà thôi. Khả năng cao. Ơi, câu trả lời là không khi mà Wei ra cover được thành công. Và Nia là người đầu tiên nằm xuống. Mạng hạ gục dành cho bên phía IG. Và Weiwei bây giờ phải về. Wei đuổi Weiwei. Và Wei là người giành chiến thắng. Còn Weiwei là người thua. Hai thằng đi dừng tên giống nhau anh em ạ. Chỉ khác mỗi cái là thằng nào nhiều chữ hơn thôi. Hai thằng. Trên này solo kill. Giờ sai với cái dạng nạ khổng lồ của mình thì cũng đã solo kill thành công với một con bài Ambessa. Có thể nói thì giờ sai vẫn làm cái đẳng cấp gì đó quá khác biệt so với những người chơi đi top. Tên tuổi của anh ta thì cũng đã được LPL công nhận từ khá lâu rồi, với một cái chức vô địch thế giới. Nhưng bây giờ thì giờ sai về già thì cũng gọi là thôi, đánh có thể nói là gì nhỉ, đánh cho vui thôi, chill thôi. Pha này hơi ngu nhờ, pha này không đuổi được thằng không đuổi được thằng Rocky, để chết ngược anh em ạ, hơi dốt. Nhìn lại tình huống mà giờ sai hóa khổng lồ và hất tung được vị trí của Sheer vào tường. Pet ném liên tục cái boomerang. Pet
The Q still lands. He still gets the house dropped on him. It's just misplays from LNG and unfortunate circumstances on top of that. And also, Gordo, with the knock-up from the Jarvan, it doesn't count as a knock-up until he's technically done with the whole thing. Chào tất cả anh em nhá. Dòng nước đầu tiên sẽ ra sau 12 giây nữa và tiền bây giờ IG đã out 1k6 tiền rồi. 1k6 tiền được out. Hơi nhiều ấy nhỉ. Hơi nhiều tiền out ấy nhỉ. Nào, con rồng này thì khả năng cao là bên phía LNG bắt buộc phải bỏ thôi, khi mà lượng tiền bây giờ không cho phép họ có thể tranh chấp được nữa. Missing thì bây giờ trận này phải nuôi cho một Onyx phải xanh. Onyx phải xanh thì mới có thể chơi được ở trận đấu này. Nhưng mà ra đấu trận thì bên phía LNG quăng hơi sâu, quăng 2 xác để thua nhiều tiền quá. Lại là còn 2 mạng hạ gục ở 2 đường quan trọng nữa. 2 mạng hạ gục lại ở 2 vị tướng, đó chính là Akali với Amesa. 2 đường đơn. Trời ơi là trời. Ở đây xoáy, lốc xoáy vào người của Nia phải giật về. Ở đây Missing cũng đã bị ngắt đi một nhịp. Và khả năng cao Missing còn bị đai trụ luôn rồi này. Khả năng cao là bên phía LNG sẽ bỏ lại một người, và nếu mà đau đớn hơn thì cả Onyx và cả Missing sẽ phải ôm nhau và đếm cho mình những con số. Tả súng hữu đột lao vào hất tung được một người, đó chính là Onyx. Quay tới nhưng cũng không làm được gì khi mà anh ta mới chỉ là level 5 mà thôi. Mất đi người chơi xạ thủ thì không thể đánh lại đến từ vị trí LNG khi họ không còn đam. Ở đây gồng đấm vào người Way bị bắn và Way bắt buộc phải lùi về. Hơi đen. 3-0 dành cho bên phía IG, trừ 8.5 quá quà anh em ạ. Trừ 8.5 quá quà anh em nhé. Ok chua. Trừ 8.5 quà chua. The fact that you haven't like tongue twisted yourself even once. That's very impressive. It happens. I'm due. Give it time. But for now. Nào. 2k1 tiền đã out rồi. Con số nó cũng có thể nói là lớn ở cái giai đoạn đầu trận như thế này. Mới chỉ là phút thi đấu thứ 7 mà thôi đấy, không phải là quá nhiều đâu. Lượng tiền cách biệt bây giờ nhiều nhất đang nằm trên người đến từ 2 người chơi đi rừng. Way đang out so với vị trí của Way đó là gần 1k tiền. Ui rồi ôi, gần 1k tiền anh em ạ. Hello cả anh em mới vào nha. And now Weiwei arrives to the scene to make it a 2-for-1. LNG clapping back, getting Weiwei in the game. That is, of course, going to come at the cost of these grubs. 1k5 tiền out. Ở đây giơ sai cứ ném cho mình boomerang thôi, cứ ném. Ẹt. Ui, thằng Sia này khó chịu chưa? Thằng Sia này không đánh ngược lại được luôn. Thật sự là cầm một con Amesa tay ngắn không thể đánh lại được. Con Amesa này phải có người đồng đội lên hỗ trợ thôi. Nhưng tầm này thì ai bên phía bên IG cũng yếu. Thì liệu rằng là khả năng cao là đường trên này nó sẽ lát trong khoảng tầm từ 4 cho đến 8 phút nữa. Thì đường trên nó nát thật luôn đấy. Không biết là ngày hôm nay có làm trận nào ra được 3 map hay không, hay khả năng là chỉ có trận đầu tiên nó ra được 3 map rồi 2 trận đấu của mình lại ra 2 map nhở. 2 trận của mình mà ra 2 map thì đúng là hơi đau đấy. Nào, mắt được phá đi, khả năng cao lại có một tình huống đai trụ nữa. Khi mà Way cùng với Rocky đang muốn bọc đầu vào ví dụ Onyx và Missing. Ôi, khả năng cao là sẽ phải có một người nằm xuống rồi, lính tràn vào.
sẽ có mở. Tele được dùng tới đến từ một con Akali. Và quyết định của IG sẽ là lùi về đường giữa. Và không ganh nữa thôi. Teleport wasted. Well, not wasted, but used from Nya to save Trận the này guy thì from cho anh having em đánh một just cái the mã rookie will be able to -8 crash đang this khá là ok trade. rồi. Cách biệt bây giờ đang là 2. For now, won't actually pick up a plate. Vẫn ok anh em ạ. He's actually gonna spot out Weiwei on his chickens. Actually takes a couple of the small ones away, so add insult to injury. Anh nào mà muốn vào nhóm thì nhớ nhắn tin qua tele ở phần không chat cho anh em nhá. Cảm ơn anh em rất nhiều. Cứ nhắn qua không chat đi. Rồi các bạn nhân viên sẽ hỗ trợ anh em vào nhóm. That syllable is like a little alarm in my head now. Like Locked in. The numbers, Mason. What do they mean? I feel like I'm going insane. It's okay. You're gonna make it through this. Quacks is on game number 5 of the night, by the way, so he's already. It's like he's gone the full distance for a playoff series here, but just with 4 different teams. 1k8 tiền cách biệt, dòng 2 đã có. Bây giờ dòng 2 là con rồng đất này. Liệu rằng là bên phía LNG có muốn gọi là ra tranh chấp hay không đây? Nope, he's all good, and I think LNG probably learned their lesson about overloading on a side lane that has the shy in it from game number 1. So the aura of this man. Không, quyết định của LNG ra bỏ cho mình hết mục tiêu à? Dòng 2 cũng bỏ. Và bây giờ thì stack được 2 dòng nguyên tố đến từ phía IG. Nào, để cho đối phương stack được 2 dòng khi mà đối phương đang dẫn lợi thế. Mà bên IG không quyết định giao tranh như này, tí nữa lượng đam ở đâu ra thì mình cũng chưa rõ anh em ạ. Thật luôn đấy. 2k tiền cách biệt, lại còn rồng nước, rồng đất nữa. Bây giờ sẽ là một con rồng gió này. Linh hồn rồng gió. Một linh hồn rồng có thể nói là ngon dành cho một con Ezreal và Orianna nha. Cần những tốc độ chạy để là lướt được đấy. Kể nó là con Vi nữa. Nào, cùng ánh sáng bắn ra, nó không trúng vào người của Onyx. Onyx vẫn né được. Ở đây thì trừng trị và giữ lại được bãi đá từ vị trí của Weiwei. Rocky đây xoáy lốc xoáy làm cho vị trí của con bài Akani phải biến về. Tầm này đang quá là ao trình đến từ 2 người chơi đường giữa rồi, khi lượng tiền cách biệt đã là 1k3 tiền. 1k3 tiền nó tương đương với gần một món đồ lớn. Gần một món đồ lớn được tạo ra đến từ 2 người chơi đường giữa. Thôi, cách biệt lớn như thế này thì quá khó để dành cho bên phía LG có thể nghĩ tới một cái viễn cảnh, đó chính là một pha combat thắng rồi. Nhìn này, giờ sai out một cấp độ, ném boomerang bên phía trước kịp làm gì ngược lại luôn. Chỉ farm lính thôi cũng mất máu. Khả năng cao còn bị solo kill cơ. Hành quyết công khai cũng hụt, vì tả sùng hữu đột vào thì sẽ phải nằm xuống đến từ vị trí của Amesa mà thôi. Và khả năng cao trụ một đường trên cũng sẽ có. Ở đây muốn băng trụ vào vị trí của Asum, đặt ra cho mình một kỳ kích có lóng đồng, và Asum khả năng cao cũng sẽ phải nằm xuống. Mặc dù là có cho mình được một cái suy nhược đấy, nhưng mà cũng không thể làm cho vị trí của Weiwei có thể là lùi về được. Trụ một đường trên sẽ có để cho bên phía IG này. Rocky gánh xuống, Weiwei ở đây ăn cho mình cái lệnh sóng âm vào người và sẽ phải nằm xuống mạ gục thứ nhất mà thôi. 1 đối 1. Ở đây tốc biến đấm đến từ người của Missing. Missing mất quá nhiều máu. Missing có tăng tốc pha, vừa đánh vừa chạy. Onyx bắn vừa tiến đến từ Onyx. Và cover cho người thành công, cho người trợ thủ của mình có thể về được. Ok. Ok, Giải. At the end of the day, it is not a completely one-sided trade to end things off. And God, it's really getting to me now, Gordo, because I'm saying things like shockwave, away. Phía trên này thì giờ sai. Wait, cái gì vậy? Trời ơi, LPL English ơi, có cần phải gọi là chôn game như thế không? Cần phải chôn như thế không?
I'm on that, by the way. We already have the Tầm schedule này for that 1xn series. đang hòa tiền so với UASM nha. Cover được không? Bây giờ tiền ao 4k rồi. 1 phút nữa rồng gió bắt buộc phải dọn combat này. Con rồng gió này bắt buộc phải combat. Còn không combat thì khả năng cao là sẽ thua. Không combat thì khả năng cao là sẽ thua anh em ạ. It really has been, and I think a lot of people are so happy that IG are doing well. We mentioned this in game number 1, but a lot of fans, right? We heard the gyos, we heard the cheers, we heard the support for them in the starts of both games, and it was Noob ở đây bị phát hiện ra, đóng lồng vào người của Way, có thêm cả hành quyết công khai bồi vào, nhưng ở đây giờ sai có dạng na khổng lồ hất tung được cả hai người vào tường và Way nằm xuống, bị bắn liên tục vào người, Way nằm xuống và có tele được dùng tới từ một con Oriana và sẽ chỉ là một đối một đến từ hai đội mà thôi. Way nằm và Way cũng nằm. Đọc tên hai thằng này xong lú cầm nó luôn. Đọc tên hai thằng này xong lú cầm nó luôn anh em ạ. Way và Way cứ gọi là không biết anh em có hiểu được hay không. Way nằm xuống xong tính lại Way nằm xuống. Ở đây thì sao? Có hóa khổng lồ vào người chính là ví dụ Lia. Giờ sai ở đây đang cố gắng dây dụa khi mà anh ta còn cho mình dạng na khổng lồ. Hất tung được hay không đây? Câu trả lời là không. Và Nia vẫn sống và Amesa tới kết thúc đi cái mạng của giờ sai. Một mạng chấm dứt tốt dành cho bên phía của người chơi đi top của LNG. Way muốn chơi, Way Asum mất tốc biến qua tường. Không, chính xác hơn đó chỉ là một cái dịch chuyển cổ học mà thôi. Chỉ là một cái dịch chuyển cổ học mà thôi. This will be soul point for them, so it puts LNG on a pretty substantial timer from here on out. We get a replay about how the fight initially started. Ward not in the bush but near it, so LNG have Một pha hất tung vào tường đẹp đấy chứ. Way nằm xuống nó khá là dễ dàng. Và pha này thì Way cũng không còn cho mình cái tả sung hữu đột nữa. Thì phải chết rồi. LNG on a timer to make something happen, and most importantly, they've got a lot of vision on that top side. You can see it's lit up like a Christmas tree for LNG, but they can't really do nothing about it. I mean, until they get a kill, there is no way they're accessing that topside river. So really, it's just about information at this point for them, knowing if IG are on the Herald and when they would start that objective, and then maybe being able to make a cross-map play from there. But so far, IG aren't biting. They are not on that objective at the current moment. No. Waiting for the Shy to get set up in the bottom side. Still knows that he has that one-on-one advantage up against Sheer. 1.5k gold. Nào, 3 rồng đã có dành cho bên phía UIG. 3 rồng đã có cho bên phía UIG và lượng tiền cách biệt bây giờ đó là 3k5. Tầm này LNG khả năng cao thua rồi anh em ơi. Để bị trôi slow ball như này quá khó rồi. Ăn sứ giả xong tí ăn Baron thì khả năng cao là trận đấu này không ra được lỗ 30 phút. Từ hôm qua giờ em dưới làm chưa trận đấu nào ra tài tham cả. Ôi giời ơi, LPL của tôi. Tài tham tôi hay biết đâu nhỉ? Tài tham tôi hay biết đâu nhỉ? Nào, cô ánh sáng được bắn ra này. Chúng là người ONXN rồi. Và sứ giả được ăn dành cho vị trí của Way. Nếu như cứ bỏ mục tiêu đến từ vị trí của LNG như này thì họ sẽ tự thua mà thôi. Thực sự mình không muốn xem một trận đấu mà nó có lối chơi bẩn mắt như thế này. Thật luôn đấy. Đang đánh khá bẩn mắt đến từ vị trí của LNG. Khi mà họ không quyết định là giao tranh ở trong pha combat nào cả. Đánh có vẻ là hơi hèn nhờ. Thật sự đánh đang hơi hèn đấy. Ở đây Way muốn bắt vào một người. Đó chính là ví dụ Meiko mà tôi. Bắt vào Meiko nhưng mất đi một cái tốc. Chính xác hơn là một cái chiêu cuối từ con bài Amesa. Hơi tốn nhỉ.
Hơi tốn nhỉ. Mình nghĩ là không cần thiết là phải dùng nhiều chiêu thức như vậy đâu. Nào, muốn dồn xuống dưới đây để bắt vào một con Gna. Nhưng mà một con Gna này của The Side nó đang khá khôn. Ơi, không khôn rồi. Nhìn này biết không khôn rồi anh em ơi. Khả năng cao là bị 4 quay 1 rồi. Thôi xong, có na khổng lồ đợt đấy. Nhưng khả năng cao cũng không sống được đâu. Bị kỳ kích vào. Có bị hất tung hay không? Tốc biến đến từ Weibo rồi. Có tele được dùng tới từ một con Oriana. Và bên phía LNG bắt buộc phải bỏ chạy. Sứ giả được thả đường giữa, Way bọc đầu. Và bên phía UIG đang muốn chơi. Có tả sung hữu đột này. Đấm được một người vào tường. Đó chính là vị trí của Missing. Missing đang xuống. Asum đang bắn. Nhưng vị trí Way vẫn có thể lùi về được. Đại địa chấn úp được 2 người nhưng mất đi tốc biến đến từ bên phía UIG mất rồi. Và cũng chỉ là 1 đổi 1 mà thôi. À không, chính xác hơn là lỗ người từ bên phía LNG khi họ nằm xuống một người, đó chính là vị trí của Missing. Cùng ánh sáng bắn ra, Way chúng nó nhưng mà không, may mắn cho anh ta là không chết. Ái cha. Ở đây hất tung được một người về, đó là ví dụ Nia. Nhưng Nia vẫn còn cho mình, đó chính là cái bom khói. Kèm theo đó là chiêu hoàn hảo để có thể trốn về. Lô, tất cả anh em mới vào nha. Yeah, out of options is definitely what it feels like. LNG, with seemingly nothing left in the playbook, right? You look at that play earlier at the Rift Herald where they... Ôi, 6k3 tiền ao. 3 rồng. Rồng 4 sẽ ra sau 10 giây nữa. 10 giây nữa thì có rồng 4 cho anh em rồi. Và con rồng 4 này thì LNG bắt buộc phải giao tranh. Nếu như không muốn cho bên phía của IG có cho mình linh hồn rồng gió. Một cái linh hồn rồng có thể nói là rất mạnh đấy. Rất mạnh đấy anh em à. Nào, rồng gió đang được khởi động đến từ bên phía IG này. Nếu như mất cho mình con rồng gió này thì LG sẽ thua luôn. Nhưng mà có cả Baron nữa. 21 phút có rồng linh hồn rồng. Vòng xoáy không gian. Chính xác hơn là một cái xoáy được một người xia đây, hành quyết công khai không trúng ai. Đại địa chấn úp được 2, hóa khổng lồ vào cho Weibo nhưng Weibo vẫn chết. Thì lượng đam bên phía UIG đã quá nhiều. Nhiều lao vào với một cái bom khói. Nhưng ở đây thì OneXN bắn đang bị quá ảo tưởng, anh ta đứng quá cao. Bên phía của IG cũng đã mất đi một người rồi. Nhưng bên phía của LNG thì mất đi tận 4 cơ. Và thậm chí là một cái quét sạch cho bên phía IG phút đấu thứ 22. Kèm theo đó là một con linh hồn rồng gió dành cho bên phía của IG nữa. Và Baron cũng sẽ được mở ra dành cho họ. Trời ơi. Bị quét sạch, bị mất linh hồn rồng. Và bây giờ khả năng cao họ sẽ bị mất cả Baron. Thì trận đấu này sẽ chỉ còn được tính bằng phút nữa mà thôi. Khả năng cao là không tới phút điều thứ 30 anh em ạ. Khả năng cao còn không kéo đến phút thứ 30. Thật đấy. Way finds a pick onto 1xN. Nia tries to go into the backline. They do a lot of damage, but the wallet just feels too big at this point, and it's only getting worse. 9,000 gold here for IG. LNG back. Thôi, tầm này win được luôn đấy. Tầm này win được luôn đấy. Nối dây này. Nối dây làm choáng được một người, đó là Sheer nằm xuống. Và IG tầm này cứ lên đánh thôi. Cứ lên là đánh thôi. Nhờ. Khó anh em ạ. Baron được ăn. Lượng tiền bây giờ đã là 10k tiền. Ui rồi ôi, ao 10k tiền. Chịu rồi. Chịu rồi. GG. 10k tiền cách biệt. Con số quá lớn anh em ạ. Quá lớn để có thể săn lớp lại đấy. Nào, trụ 2 đường trên sẽ có cho IG này. Cách biệt về mạng Agok bây giờ đã lên là con số 7. Cách biệt là 7 mạng Agok, khi anh em mình đang có một cái -8 thì chỉ cần 2 mạng nữa thôi là ok. Vậy thì chắc chắn là cái kèo này sẽ ăn rồi, không chết được.
Tầm này không chết được anh em nhá. Chết tầm này chỉ có bịp thôi. Tầm này chết chỉ có bịp thôi. Đóng lồng được 3, có hành quyết công khai đánh ra. Nhưng ở đây hất tung được 3 người. Nhưng bên phía của LNG không có đam. Đấm thật đau đến từ bên phía của Way. Và sẽ là cách quét sạch tiếp theo dành cho bên phía của IG. Và chiến thắng ở phút đấu thứ 24 được gọi tên Invictus Gaming. Và 2-0 cho họ ở category BO3 này. Và chúng ta sẽ cùng chờ đợi ở trận đấu tiếp theo giữa Top Esports và Weibo Gaming anh em nhé. Nghỉ ngơi phút rồi đến với cả trận đấu tiếp theo nha. Anh em cũng là nhóm nhớ nhắn tin qua Telegram phần khung chat nha. Cảm ơn anh em rất nhiều. And what a way to end it. Rookie with the beautiful shockwave, Way with the beautiful follow-up, LNG falling like dominoes in that last exchange, and frankly, falling like dominoes in this last game. This was a very one-sided game, and besides the first 10 minutes of game number 1, a very one-sided series, Gordo, and I think for LNG, that is a very worrying trend with just how limited you are in games going into split number 3 here. And I'll tell you, Quacks, we saw Soboro, we saw Breathe. This is the best top laner IG's had all year. Much, I mean, really should have had this guy all along. But no, obviously, taking a break for himself, I think likely going to walk away with the series MVP here. What a showing from the Shy on the night. And all of IG, I mean, firing on all cylinders here, really looking a class above LNG. They absolutely do. And I think for IG, obviously when you have players of this caliber, players who have quite literally made it to the biggest stage you possibly can as a pro player, their aspirations probably extend further than Nirvana. So I think that it's not just a question of how they do against the fellow Nirvana competition, but how cooked are they going to be when it comes to facing off against the Ascend teams? And they do not look cooked in the slightest. I think what Slayer and I were talking about at the end of our Thunder Talk WE series is now that Thunder Talk are at a 1-5 series score, as we're sort of rounding out the first round robin, they could very well be one of the teams that end up fighting for their spot in Ascend once the play-ins start to come around the corner. And I think that if IG can look this good, they can definitely challenge teams like Thunder Talk. They can definitely challenge teams like EDG. And that's where you got to imagine the players are looking towards in terms of goals for the summer split, if not even further. Definitely, you got to believe there's a little bit of frustration on behalf of some of these veterans that having to play in Nirvana here. It's the risk you take when you are not on the Rift during the spring and or winter splits, that you don't really have a lot of control over the outcome. Right. And so they find themselves, coming into this lineup, coming into Group Nirvana late, in a position that I'm sure they would tell you they did not they would not have been in had they been here all along, to say the least. So we'll see just how far they can ride this train, because we're not going to get to see them up against the Group Ascend teams until it's playoffs time. That's kind of the nature of the format. So certainly looks like they can beat up on Nirvana, and we're left to speculate, will they be able to beat up on the play-in teams? And if so, how far can they really go? That's the question. I think that obviously whenever you have players like Awesome and the Shy really is the limit for this team. I think that these guys have been proven to have such insane upside when they're online and when they are actually locked in. But especially for the case of the Shy, the floor, like we said, is just like below the ground. So I think that if the Shy can keep this momentum, if he can keep this form, I actually consider him to be a threat to some of these Ascend top laners. And that is a sentence, yeah, you guys have no idea how fun it is to say a sentence like that. Oh, yeah. Certainly looking to be a cut above these Nirvana top laners. So we'll have to wait and see just how well he can do against Ascend when he gets that opportunity, if he gets that opportunity. Certainly feels like when they're a third of the way through the split now, 2-0, pretty solid performances. Hard to believe that they won't be able to pick up some more wins as the split does go on. Win over Weibo, win over LNG. We'll keep our eyes on the rest of their split.
as always, but we are going to be moving back to Group Ascend here before too long to close on out the night as we look for Top Esports versus JDG, which will come up after we get to see our Series MVP here. And Gordo, I posed the question to you, my friend, as Slayer posed the question to me in our first series. I think we've already discussed it pretty much to the point where I can insinuate who you would vote for. Who do you think is Series MVP, though? I need to hear it in plain language. I think it's gonna be the Shy. I think I would probably give the Game 2 MVP to the Shy as well. I think Game 2 MVP, you could make a case for Way if you don't want to, you know, to be too the Shy pilled. I think Series MVP, you still got to give to the Shy at the end of the day. But I agree. You know, you can give Way a game to MVP for his performance up against Way. I agree. I think that the Shy, I don't know how much stock you take in Sheer as a player, but regardless of that fact, the Shy looked really good in this series. Like, you got to give Series MVP to the best player regardless of who he's facing off against. I mean, you probably give the Series MVP to Way if I was the jungler for LNG and I just got absolutely gapped by him, which would definitely happen. So I think that is probably the Shy. I would vote for him as well. And I think it's really cool that the Shy is looking like he's in good form. Obviously, there were some questionable plays, but it's a part of the journey when watching him. And it's a very fun journey. It's a nice little roller coaster. As, yeah, that's the Shy performance, all right. 22.2k damage on Gnar of all champions to be the highest by a pretty decent margin here in Game 2. Yeah, absolutely. Doing a really good job just pumping damage into Sheer pretty much every time we checked out the top lane. And obviously, you know, it feels so minor, but you can track it all the way back to that attempted level 3 gank onto bot lane from Weiwei. The fact that they spot him out there, the fact that they're able to absorb that, the fact that they're able to take a tempo advantage, turn that into a botched mid lane gank, that sets Rookie up for success. And they're all over Weiwei basically the rest of the game from there. They know exactly where their jungler is. They're able to successfully set up vision. They're able to successfully track him. And there are no opportunities left for the LNG jungler. Here's that play I'm talking about here, where he knows he's been spotted. He knows he has taken a huge tempo loss. So he tries to force a play in mid. Almost works out for him. No dice. That's just so unlucky. Like, I mean, if that play went through, I don't necessarily think that it saves IG's game as a whole. It probably doesn't. But I feel like it probably would have saved Weiwei's game a little bit. Because at that point, he did 2 camps, looked for a bot lane gank, got spotted, and then wrapped around to look for a gank in mid. And the fact that both of those went astray, went awry, was just like he was cooked from the beginning. And this was a game where he had to make early impact as the Jarvan because eventually the Vi was going to get level 6. And from there, the guaranteed lockdown does beat the flag and drag, which is technically a skill shot. Certainly does. Yeah, I mean, this is just an IG domination montage at this stage. The fact that they are not able to produce enough damage to really be able to take down any of these members. They're splitting the fights. I like this look from Nya here in this dragon fight. You know, really did his best to be able to make something happen. Got this kill onto Awesome at the very end here, but it's just not enough, right? The rest of the team is just getting mowed down on the opposite side. And here's our rookie Shockwave to close things out. Yeah, God, that is so satisfying. A good Shockwave, honestly, will heal the soul. If you've had a bad day of solo queue games, or it's just been like a really rough day at your day job, or, you know, life has been tough, Shockwaves, like 3, 4-man, 5-man Shockwaves will make your day just a little bit better. I don't think the effect stacks, but it'll help you just a little bit. Just sitting here addicted to Shockwaves, just watching Shockwave montages all day long. Trying to feel I mean, if I wanted to watch good Shockwaves, I would watch our Casterlo matches, man. You got some good ones here and there.
there's an MVP for the Shy. He's going to sweep the night then, I think. If you win both individual game MVPs, I think you are obligated to get Series MVP. It just doesn't make sense otherwise. What are we doing if this is some I wonder if that's actually ever happened stuff? before. Like, that would be very funny if a player won back-to-back game MVPs, and then the Series MVP was totally different. Math ain't that would be hilarious. Math ain't mathin'. But it's a foregone conclusion that the Shy should be the Series MVP, and like we've said so many times, much deserved. Really good game against Sheer, and just excited to see where his potential is at in this portion of his career. It's been 8 years since this guy won Worlds, and it's a total sweep here in game number 2, which is even better than game number 1 because there was a vote for Mako in game number 1 that prevented the sweep then and there. So even more convincing this time. Yep. I think there was one vote for Awesome in game number 1 as well, if I'm not mistaken. So I think it was 6 of 8. So my man's rocking 14 out of 16 right now, and soon to take what should be a Universal Series MVP. Come on, guys, let's make it happen. We know that it has to be there. The HUD dropped on the analyst desk, so I think we're going to be getting it very, very soon. Oh, yep, there it is. Hey, player of the match going to the Shy. Stacking up those numbers, I don't remember exactly what numbers he falls on for like damage percent and stats like that, but I think probably moving his way up those leaderboards for top laners and going to be a player that everybody is hyped about coming into week number 3. He's just so cool. He's the Shy. I thought that was a lot of fun to cast him for the first time, Gordo, and yeah, good first look, at least personally from me. For Invictus Gaming. Will not be the last time I cover them, and certainly hope that I get to see this version of them more than twice, because this is a team that, from the looks of it, can legitimately challenge for the Ascend spot going into 2027, and who knows, can even make a presence in playoffs. But that is presumptuous. That is far out there. IG still have a long road ahead of them if they want all of those dreams to come true. But hey, it starts right here, and it's already looking good. IG up 2-0 after 33% of their games are done in Nirvana for the regular season. Absolutely. But that's going to do it for our section of the broadcast here, Quacks. We're going to hand things over to Alk and Mazel as we get into Top Esports versus JDG. Stay tuned. You're not going to want to miss it. We'll see you after this.
Welcome back, everyone, to LPL English, your unofficial home for everything LPL. I'm Mazel. I'm joined by Alec, and we've got Kai Ilya behind us. Sorry about that. But getting into Immediately. Series 3 immediately. We're back, though. It's the third series of the day and the final day of week 2. It's crazy we're already getting this far along here, Alec, because there's only 5 weeks in the regular season. We're basically halfway through, and look, it even is, I think, reflected in the standings, which we won't get into now. We have a whole, part of this pre-show to get through, but we're going to be having a lot of different games, and we've already had a lot of the teams face off against each other. Next week, starting on Wednesday, we'll get through some of those last matches, and then we're over the halfway point. Very scary. And this matchup on paper would be like, oh my god, giga banger of week number 2. But then when you look into the details, maybe not that exciting. It is Top Esports versus JDG. There is some excitement in the narrative that's building for both these two teams. One positive, one negative. Let's go ahead and take a look at Top Esports, who are desperately trying to keep up with the top of the pack, Alec. I think that they can. I think that they've already shown like a baseline that they can get to that top level. Highly likely that we'll probably see this team move on and, go into playoffs, probably finish top 3 if I'm really keeping the faith for these guys. But there's been some cracks in the armor. I think the way that I like to think about this team right now is even if we remove the equation that is this Jaculov and Duo bot lane, I think that currently this team has way too many carry players. You have Tien, who wants to take every single camp on the map, including your junglers, and then he also wants to gank your lane. You have Cream, who right now, in terms of what the mid pool is looking like for him, wants to play these aggressive styles that allow for him to be able to play the map a little bit wider. Jaculov's always been a kind of player that if you put gold into him, he's going to be good. And Zweon has really, really put more time into some of these carries. So someone needs to take a back seat. And I kind of feel like that's been Jaculov for the most part. Which is so insane, because I actually think Jaculov mechanically has been having some of his better performances from the year, which is kind of cool. Sure. But talking about this team a little bit more, and talking a little bit more about the history for this year so far as well, it's interesting to see the trajectory that they're on right now. I mean, there's been some fluctuations for them, but then you look at that Splatoon, and you're like, oh my god, the numbers. Like, they were looking so good in the regular season, and then obviously everything else happened in internationals. But do you feel like it's just been a consistent year for this team in regular season? I'm getting word from production. I am allowed to do math on this broadcast for right now. I'm seeing 3 and 2. Those numbers are bigger than 5 and 6. That's what I've been told. Progression. Yeah. It's almost like taking steps. It is a completely new team, right? From Split 1 to Split 2, very different teams in terms of the makeup, and we saw that reflected in just how well this team did in the regular season for Split 2. Obviously, then we then see them go into MSI, but now here in Split 3, I feel like a lot of the baggage, I think mostly from losing the finals 0-3 to BLG, kind of has crept into their play all the way up until now, and potentially is going to follow them into their Worlds run. And we just have to continue to wonder what that difference that Zhuo is going to bring in the long term here. But let's go ahead and focus on the other team, a team that's maybe a little bit more on the negative side of things here so far. It is the JDG team who has, I feel like, lost a little bit of that sparkle that they came into the year with. I'm surprised that this team is doing as badly as it has, just because the first part of the year was supposed to be okay. This team's probably going to be a little bit slower to start, even with Junjia and Hungkyu coming in, but it has been really, really tough to watch this team, especially past Split 1. They went to first stand, and sure, they made it all the way until basically what is the semifinals of that event, but then you get into regular season, they're looking pretty wishy-washy. We get into playoffs, they completely bomb out. I just don't think that this team really has the carries to facilitate a lot of the gameplay, and a lot of the clips that we'll be watching here is just some of their dysfunction that we've seen from, I think this is also just a great engage from Arha, where he finds 3 members in this line brush, but like, Vampire's off in Narnia. We're not really focusing this dragon anyway, and Gala just can't deal the damage. This is supposed to be a poke composition in this instance. It's like, it's twofold. It's a lot of things, but there's these 2 things that I'm really going to focus on. It's the disconnection and a lot of the plays that we see from them. You know, people running off, people like obviously not having a lot of confidence in how they're playing as well. But it's
what you were talking about before we went live is they're not able to play the cool things, the niche picks that they were really willing to bring out in that first split that really made the big splash, it felt like. I just don't think they can play very much from the bottom lane right now. Like, this is a Caitlyn Lux game where they started off 0-2 at 13 minutes into Lucian Melio. It's supposed to be a counter matchup, and now you're down this much gold. It's essentially unplayable from this point on. And the clip before this, 3, 1, and 2 on the lock from Hongkyu. He solo kills Haru twice, and then they lose all of that gold because Season 16 is all about objective bounties and giving over that gold. So someone else on this team needs to step up. I think Hongkyu has been good. I think Gala can't play mages, and he can't play the lane, so he's kind of just stuck on Ezreal duty. Yeah. And you would think maybe Junja is going to step back up. That was the tag team duo. But truly, I feel like the star point, and maybe it's a little bit of a dull star, but it's at least a star, has been Xiaoxu. And how he's been willing to kind of dictate the game with his own picks. I think he's been really good. I've been a bit on the, on the Xiaoxu critical side, just because I think sometimes his lane can be a little flippy. One of the champions that's not on here that he's really tried to force this year has been Tristana top into Gnar, and that has not at all gone well for him, especially in the early lane. But so far, out of the games that JDG have won this split, all of them have been MVPs for Xiaoxu, and I think this Malphite game that we saw from him versus Thunder Talk was great. I think his Mbessa has been top tier here in the league, but Mbessa's been nerfed. Gnar continues to kind of be like a champion we see later into series, and how often are you going to get counterpick in a lot of these top lane matchups? That's I think really critical. Yeah, we'll see if that actually becomes the forefront of their decision making here tonight against Top Esports, because maybe that's the spot that they can find a little bit of weakness up into the newer top lane of Top Esports. But somewhere else I want to focus on is maybe not the newness, but it is something that's going to be super integral to both teams here tonight. It is that mid lane matchup. It's Cream versus Hongkyu, and they're going to have a lot of say in how these junglers are taking pace within the game, and I'm really curious at what kind of drafting style around this mid lane we're going to get. If we're going to get heavy roamers, if we're going to get some of those niche picks coming out, or if they're going to focus solely in that lane to try to get an advantage. If this year we didn't have Knight in the league, Cream would be the #1 mid in this league. I think his performance so far from the start of the year to now has been incredible. For the fans that have been following LPL English since its time in 2025, I think Cream has made an enormous growth between now and then. And I just feel like if this team, if he can kind of unlock that last piece to really push him into the elite tier of mid laners globally, if he has an insane best of 5 win, I think internationally, I think the narrative starts to turn around on this guy and he can really start to pull it together. I've always been a believer since the OMG days. We'll see if he can continue to kind of garner that respect. I know there's a lot of doubters out there for Cream, but JDG, there's obviously a lot of doubters coming in because of a very tough start to the split. Still, biggest thing I want to highlight, there's a lot of games left. And while things need to start upping up a little bit here, as we're going to be getting closer and closer to that second round robin, and all the teams are playing like 3 games or 3 series a week, this team, they need to find that something again, because this was a team that so many people in the LPL community started believing in for this year and some of the things they were bringing to the table. Dude, Rafa was like, dude, I want to see JDG go to Worlds. These guys are immediately my favorites. I think one of his things was like, he had 2 bets for JDG, one for them to go to international. He didn't think it was going to be first stand, but that paid off. And then the second one was that they were going to get a domestic title. That is seeming like it is becoming further and further away as a potential goal for these guys. Yeah, it's true. It's been really exciting to watch for them, but I think the thing that to maybe realize as we get through most of this regular season is, like you're mentioning, there's a lot of games. And even if they lose every single series from here to the end of the season, they're still going to have a shot to get into play-ins. They're still going to have a best of 5 to play, and then they go into playoffs. And as we've seen multiple times, as long as you win in playoffs, it basically erases all of the bad stuff from a regular season. Now that we're getting a little bit closer to draft, I do want to say a caveat. It's something I'm hoping that's probably not great as a broadcaster, but I really hope that Gala and Jackie Love take center stage tonight. For some reason, we're just going to fully focus on bowling. Because if you think about it, man, I know we have all these other narrative stuff. This is like one of the
premier named matchups in the history of the LPL. This has always been a fun one. It has always been awesome to see Jackie Love and Gala go at it. You got the Pentakill Prince for Gala, who hasn't really lived up to that name. And you have Jackie Love, who has been mechanically such a star this split, and after coming back from a break. So for me personally, as an ADC main, but also as an LPL lover, I'm excited to see if this maybe lights a fire under them. Also, just like a tale of two different careers in the modern age, or maybe in the last 3 to 4 years. Like, Gala's really taken a nosedive after what was supposed to be like some fun LNG and RNG days, and the IG run was all fun until we got to Worlds in October, and then everything kind of went out the back door for that one. Well, we're in Shanghai for the final day of the week here in IG's arena. Jackie Love back with IG now in their own home. But it is going to be JDG Top Esports Draft number 1 kicking off now. We already got JDG banning away that Nefiri and the Orianna. The Lock going to be banned away by Top Esports, as well as the Poppy and the Ziggs. Lô, chào mừng anh đến với vòng live game dưới nhá. Cùng đến với trận đấu tiếp theo giữa Weibo Gaming cùng với cả Top Esports. Một trận đấu cuối cùng trong ngày hôm nay, ngày mùng 2 tháng 8. Trận đấu đúng ra thì phải đánh 18 giờ rồi, nhưng nó đã đi lấy tận là 1 tiếng. Nào, cùng đến với cả ban pick của ván thi đấu đầu tiên anh em ơi. Top Esports sẽ được lựa chọn phần sân màu đỏ, và bên phía của Weibo Gaming sẽ là phần sân màu xanh. Lựa chọn đầu tiên mà TES mang lại cho BLV Creamy sẽ là một con cá Sophia. Còn bên phía Weibo Gaming thì lựa chọn cho Hope. Không, chính xác hơn là BLV là một con Hendrew, và Junjia cầm luôn cho mình là một Javan à. Ngày hôm qua Weibo Gaming cũng đã bị ngắt chuỗi bất bại của mình khi mà để thua vị trí của BLG. À không, chính xác hơn là họ đã thua trận thứ 3 rồi. Họ thua đến trận thứ 3 rồi anh em ạ. Không phải trận đầu tiên nữa. Lật kéo. Có anh em nào đang chơi set 2 không? Ôi, tham mình. Rumble là lựa chọn thứ 3 của Top Esports, và lựa chọn thứ 2 của họ chính là một con bài Vi. Một con Vi dành cho anh Tỉnh, và Duyan sẽ chơi con Rumble à? Cũng ok đấy chứ. So we'll see what the option is going to be. Seems like right now JDG are thinking about it. They'll lock in the Victor. Strong laning phase, and allegedly could go bottom lane, but the only mage we've seen from... well, I guess there's already an Ezreal. I'm in moron. Victor. Jungle Ezreal coming back. Victor à? Victor khả năng... Victor đánh với cái đội hình này cũng ổn anh em ạ. Ổn. Được. Nhưng để Victor đánh thì phải ít nhất là giai đoạn tầm giữa đến cuối game. Chỗ này thì mình nghĩ khả năng cao có 3 map được cho anh em đấy. Khả năng cao là phải đến 9 giờ tối đấy. Không nghĩ đâu. Thật, khả năng cao 3 map đến 9 giờ tối đấy. Và sợ 3 map là có mỗi map còn ra tài cơ. Ra tài nữa thì đúng là ra dại. Top Esports want, you can just play Xerath. I think it's very dangerous when you have Casio Rumble as potential solo lane. Cấm đi bạt đến từ bên phía Top Esports và Lucian và Zone. Sợ Zone á. Thật sự con Zone bây giờ nó có mạnh lắm đâu ta. Con Zone nó có mạnh lắm đâu ta. Mặc dù là con Zone nó khắc chế vị trí của con Victor thật đấy, nhưng mà cũng đâu đến nỗi mà phải sợ như vậy nhở. Không đâu nỗi phải sợ như vậy đúng không anh? Honestly, this team, you probably can actually fit an Olaf angle in here. Olaf, Jarvan doesn't have the best synergy, especially with Jarvan's ultimate, but everything else, Olaf loves playing into this team from TES.
Yorick instead. Ui still dồi a ôi, good Weibo. option. I love Yorick right Yorick now, là lựa chọn especially tiếp with theo Valve mà being phía involved JDG in mình this lựa right chọn now. cho I just Xiaosu. think that Yorick becomes really, Và really favorable to lựa choose chọn to cuối use. cùng dành cho Vampire liệu làm con support gì đây? Đi với Ezreal thì khả năng là cầm Karma rồi. Khả năng cao sẽ có Karma rồi. Nautilus và Varus là hai lựa chọn của Top Esports và lựa chọn cuối cùng của Vampire. Karma không? Ezreal Karma. Could also try to play Karma, but I think Karma Ezreal Karma. some angles that are not the best. You could try to play Ezreal Đọc gì pick đấy này, đọc gì pick đấy này. Không, chính xác hơn là một con sen. Một con sen với một cái nhất thống để có thể cover cùng với cả ví dụ Javan. Được, cũng ok anh em ạ. Cũng là một ý tưởng tốt. Really nice delivery systems with the Stand United to get a flash tot somewhere onto a squishy backline. So JDG have their progress set in front of them. It will look like kind of that 4-1 setup that they're going to be playing towards. I think that JDG have an incredible front to back. It's just who is going to be standing in front for them to buy time. Nào, bán pick cũng đã xong rồi. Để ngó qua một chút về các mã cổ phiếu đi. Trận đấu này kèo đang để rất cân. Trận đấu này đang để kèo rất cân anh em ạ. Mình thì đang thích đội hình của Top Esports hơn. Làm tí gọi là test win map 1 anh em ơi. Mình đang khá kết là Top Esports map 1 đấy. Nên anh em nào thích cũng có thể là vào kèo với em dưới nhá. Trong nhóm bình luận viên Jindo lên cho anh em quả Jindo Gaming thắng ván 1 à? Ngược à? You could have those kinds of disconnects. I feel like this is a comp that really needs to know exactly how they want to find a win in this nào. Game. Một người cổ vũ cho Top và một người cổ vũ cho Jindo Gaming. Nào, cùng đến với game đấu đầu tiên giữa Jindo Gaming và Top Esports nào. Ui, có tốc biến làm choáng vào Creamy. Creamy mất cho mình 2/3 cây máu. Câu được một cái tốc biến đến từ con bài sen. Mới đầu game thôi mà đã áp lực rồi. Mới đầu game thôi đã áp lực vào thằng bé rồi. Lại bố. Mới game đầu rồi đấy. Chưa gì đã áp lực người ta rồi đấy. Tính ăn thịt à? Nào, ở đây Duo mất nhiều máu quá. Duo có về được không? Mạng đầu tiên đã có cho ví dụ Gala rồi. Một mạng chiến công đầu đến sớm với bên phía Jindo Gaming. Bên phía của Top Esports cần phải giữ cho mình được cái giai đoạn đầu trận tốt nha. Jackie mất tốc biến này. Một con virus đang khá thô thọt ở giai đoạn đầu trận. Ui giời ơi. Chết cầm rồi. Tướng này thì Top đánh thoải mái mà, nhưng mà phải đợi tầm khoảng giữa và cuối game nha. Giai đoạn mà sứ giả hoặc là Baron thì lúc đấy Top Esports mới khỏe được với đội hình này. Chứ thật sự giai đoạn đầu game không ăn được lại Jin Đông đâu. Giai đoạn đầu trận mà muốn đánh bên phía Jin Đông thì hơi khó anh em ạ. Móc mỏ neo trúng này. Nhưng mà cũng trúng ở một vị trí Vampire mà thôi, không có sự cover đến từ yếu Jackie. Đầu trận đang khá suôn sẻ cho bên phía Jindo Gaming khi mà họ tạo ra được những lợi thế rất nhất định ở cánh rồng. Một cái cánh mà ví như Gala cần được farm, cần được xanh. Đó. Và họ đã làm được ở giai đoạn đầu trận. Đầu trận thì họ cũng đã gọi là làm cho ví dụ Creamy khá rén tay đấy khi mà
để Creamy chưa gì vừa mới ra, gọi là mới chớm ra gọi đường giữa thôi, đã bị 3 thành viên bên phía của Di Đông Minh quay cho gọi là hết máu. Và ở đây thì Creamy vẫn farm tốt hơn với Hồng cứu khá nhiều khi giai đoạn đầu trận. Một con Castovia có thể nói là có lợi thế hơn rất nhiều so với một con Victor. Một con Victor thì nó sẽ chỉ mạnh khi mà ở cái giai đoạn đó chính là chính xác hơn là mid game và late game. Còn giai đoạn đầu game thì nó hơi thọt một xíu. Giai đoạn đầu game hơi thọt về đam một xíu. Junjia muốn đổi với anh Tình. Ở đây móc mỏ neo trúng, Jack Love mất nhiều máu quá. Jack Love ơi, cần phải lùi về đi em ơi. Ở đây có solo kill đến từ hai người chơi đi rừng không? Anh Tình vẫn chỉ là level 3. Anh Tình quay chạy đấm vào Junjia khi mà Creamy cũng đã tới để hỗ trợ. Junjia mất ngay cho mình cái tốc biến. Và quyết định của Junjia lại là sang áp lực tiếp vào bãi chim à? Cậy là mình còn trừng trị cùng với đó là một cái lượng máu lớn hơn. Nhưng anh Tình còn đồng đội mà. Con Sen cũng đã lên này, Sen cũng lên, Hông Kiêu cũng sang. Và bên phía Jin Đông mình đang lợi người hơn. Và khả năng cao là bên phía Top Esports sẽ phải bỏ cho mình bãi chim này mà thôi. Một bãi chim phải bỏ. Nào ở đây Creamy bị bọc, Creamy còn tốc biến. Và có choáng hay không đây? Một đấm choáng nhưng Creamy tốc biến kịp. Lấy được cái tốc biến Creamy nó cũng khá tốt. Khi mà 7 giây nữa thì dòng công nghệ cũng sẽ ra rồi. Một cái lợi thế trước thềm một con mục tiêu lớn như này thì cũng khá là ok cho bên phía Weibo Gaming. Hello anh em mới vào nhá. Anh em mới vào cho em Dứa xin một like, một đăng ký kênh đi anh em ơi. Cho xin một like, một đăng ký kênh đây. Nào, ở đây đóng lồng được Julian vào. Nhưng Julian thì vẫn trâu lắm. Một con Rumble à? Ở đây tốc biến lên làm choáng vào người Jackie Love. Có thêm cả một cái giảm đam nữa vào người thì thôi. Jackie Love lại còn không có tốc biến nữa thì thôi. 2-0 dành cho Gala rồi. Một tuổi thơ khá cơ cực đến từ người chơi xạ thủ bên phía của Top Esports nhở. Một tuổi thơ hơi khó khăn nhở. Nhìn tuổi thơ này nghe có vẻ là không biết là Top Esports trận này có bị ngửa không. Ngày mai làm gì à? Ngày mai làm LCKCL anh em nhé. Ngày mai làm LCKCL, DNZ và DK. Và sáng ngày mai, trước khi đó thì sáng ngày mai 6 giờ sáng em Dứa sẽ làm cho anh em trận Club America và Santos Laguna. Ui giời, mấy thằng này nghe ngọng hết cả mồm, đọc ngọng hết cả mồm. 6 giờ sáng dậy ngồi đọc cái thằng Mexico à? Nghe cũng chill ấy chứ. Nghe cũng chill ấy chứ. Anh Tình mất đi bãi chim tiếp này. Tình 6 phút hơn rồi vẫn chưa được level 6. Kỳ kích qua đây, có úp lồng nha. Ở đây Duy Hồ móc bỏ leo lại, giữ chân được thành công với Junjia. Cứu được đi vị trí của Vi có thể về. Nhưng con bùa đỏ này thì sao? Liệu có cứu được hay không đây? Khả năng cao là con bùa đỏ này cũng không cứu được nốt. Tả sung hữu đột vẫn chưa có đến từ một con Vi. Cái chiêu thức quan trọng nhất thì vẫn chưa thể lên được. Ít nhất là cần cho mình thêm một con lính nữa. Một con lính nữa thì bên phía anh Tình mới lên level 6 nha. Junjia bây giờ cũng đang là 6,5 rồi. 1k3 tiền cách biệt. Thôi xong. Tất cả mọi thứ gần như đã được biên rồi anh em ơi.
in the top lane. Junja's just gonna go back and pick up his groceries at his local store because he's got all of his entire campsite to do. Nào, con rồng công nghệ này thì liệu rằng bên phía Top Esports có muốn ăn hay không? Đã chạm 6 đến từ với UV. Rồng vẫn đang được bỏ ngỏ, 8 phút thi đấu đã trôi qua. Sâu đã ra. Sâu hư không và rồng công nghệ cũng đã ra. Nếu như mà trận này Dino Gaming mà có chiến thắng thì họ sẽ có một cái hệ số cũng khá là ok, với hiệu số là 2-3. Vẫn phải cạnh tranh một suất playoff được. Còn Top Esports với trận thua này, nếu mà trận này mà để thua thì họ cũng mới chỉ là 3-2 thôi. Cơ hội sáng cửa với Top Esports là vẫn rất là cao. Không biết là họ đã có liên lạc gì với cả Bin chưa. Nhưng mình nghĩ khả năng cao nhá. Mình nghĩ khả năng cao là Bin sẽ không rời BLG đâu. Bin chỉ khả năng đang nghỉ ngơi thôi, không rời đâu anh em ạ. Những cái suy đoán về việc Bin sẽ rời BLG mình nghĩ không có. Thật sự là bên phía của BLG đang test đội hình đấy. Đang test đội hình. And I love it. We were talking about the mid lane matchup coming into this. We're like, okay, Honku hasn't been able to pull out his niche picks. Hasn't been able to. You don't need niche. You just go with the most powerful thing in the meta right now. You just go with the victor. And this is again top esports. They prioritize. Trận HLE đánh gì á? Trận HLE à? Trận HLE thì để mình check coi. Trận này pick tướng như thế này ở tài kill nữa không? Khả năng cao cho anh em cái tài kill nữa đi. Khả năng cao cho anh em cái tài kill nữa anh ạ. Nhìn bọn này đánh nhau dễ tài tham nữa. Toggle onto that ward there. I was wondering if they were trying to play around with a potential preemptive play that was coming through, but again, we'll just finish his back. Nothing else is going to happen up there, and Junja, rightfully so, is now 20 CS as he's finishing his entire full clear. So Junja has to be done with this under Sky, right? Ngày hôm qua, không biết là ngày hôm qua anh em không biết là ngày hôm qua anh em có xem MU đá giao hữu với cả Atletico Madrid không? Ngày hôm qua thì MU cũng đã giành một cái cúp, đó là cúp Snapdragon. Đúng là đội chủ nhà khác. Năm nào cũng phải bú cho mình một cái cúp trước thềm mùa giải. Nào ở đây giao Juho móc mỏ neo trúng vào người của Gala mất nhiều máu quá. Có thêm sợi xích tội lỗi đến từ Jackie Love và mạng đã có dành cho người chơi xạ thủ bên phía Top Esports rồi. Một mạng shutdown, mạng về rất nhiều tiền. Rồi ôi. Vui ghê anh em nhở. I would love to see the build up to that because we really only got to see the very tail end of it, but they were whittling him down that entire time. What a play from the bot lane from such a deficit as well. And now, I mean, you had seen the CS differential really lean over towards Jackie Love, but now it's even further out in front. Vampire trying to be proactive here in the enemy jungle. Good buffer from Joe. Jackie Love has flash. This is good. Nào, móc mỏ neo được vào vị trí của Sunjia nằm xuống. Mạng gỡ thứ hai cho bên phía Top Esports. Đánh hạt thông nổ qua. Bão Ken đến từ Hồng Kiêu, nhưng ở đây có đấm bùng nổ đến từ vị anh Tình. Cú đấm bùng nổ này đau nha. Còn chưa kịp thèm dùng cả tả sung hữu đột nữa. Mạng thứ 3 đã có cho bên phía Top Esports rồi. There's no jungle camps. Maybe they're trying to see if Joe will walk in. I thought the buffer from the hook was great, and then they're thinking, hey, Jackie Love is walking in. He should be dead. They did not think that Cream would move over. Thôi, Top Esports của anh em mình lại lụm rồi. Top Esports của anh em mình lại lụm rồi. Đúng như em Dương nói đúng không anh em? Chưa xong à? Sao mà xong được anh em? Sao mà xong được?
Còn lâu anh em nhá. Bây giờ mới là game đấu đầu tiên thôi. Anh em còn cứ ngồi đây chơi bên dưới ít nhất phải 2 tiếng nữa anh em ạ. Ít nhất phải 2 tiếng nữa, được chưa? Còn đâu, hãy khóc nhè nha. Hãy khóc nhè ngồi đây chơi bên dưới 2 tiếng tầm khoảng 9 giờ. Khả năng may ra hôm nay LPL phải đánh hơn 9 giờ đấy. Thật sự ngày hôm nay LPL đánh lâu thật. Mình không biết là trận 2 trận đầu tiên nó đánh như thế nào. À đâu, chính xác là trận đầu tiên đánh như thế nào, bởi vì 2 trận em dưới làm thì nãy anh không chào em à. Bây giờ anh chào em đây. Bây giờ anh chào em đây. Được chưa? Không, anh cứ tưởng là bot. Hãy khóc nhè này là ai nhở? Truy cập kênh à? À bóng à? À bóng à? Bóng à? Anh ấy cứ tưởng là bot cơ. Truy cập kênh ra là em bóng à? Ghê nhờ. Không được ăn cơm mà. Làm gì có cơm mà ăn hả bóng ơi? Em gái, được chưa? Em gái. Thì ra là bóng à? Thì ra là người tình năm xưa của mình à? Trời ơi, anh xin lỗi nha. Nào, mưa tên lửa trải ra nó giải quyết được hết tên lính này. Sấy đỏ nòng đến từ vị trí của Ruồn và Siasu nằm xuống. Mạng thứ tư đã có cho bên phía Top Esports rồi. Giao tranh đường rồng ở dưới đây thì sao? Chiều cuối được dựng ra, Duo thất tung thành công với Yuzunja. Mạng có cho vị trí Jackie Love. Ở đây tả súng đột vào thì Jackie Love sẽ có cho mình cái double kill. Gala phải dịch chuyển cuộc học qua và 2 rồng dành cho bên phía Top Esports. Ao 2k5 tiền là phút yếu thứ 15 rồi. Thế sao sáng nay bỏ trận à? Tại vì chiều nay đúng ra là chiều nay anh chỉ được làm một trận buổi tối này thôi. Nhưng mà bên công ty chỉ cho anh làm chỉ cho anh được làm 2 trận, nên là anh phải hủy mất một trận bóng để anh làm 2 trận game. Nên là anh phải hủy trận bóng đi. Buồn lắm. Buồn lắm em ạ. Thôi hẹn em 6 giờ sáng mai nhá. 6 giờ sáng mai thì anh sẽ làm một trận Mexico nhá. Được chưa? Không hiểu tại sao dạo này các sếp cứ cho mình gọi là làm buổi sáng thôi. Mặc dù mình thì không phải là một người dậy sớm được. Mình là một người thức khuya chứ không phải dậy sớm anh em ạ. Để mà mình dậy sớm được thì khả năng là mình phải thức từ đêm hôm trước. Thật. Nếu như mà muốn mình dậy sớm được thì khả năng mình phải thức từ đêm hôm trước. Có nghĩa là mình không ngủ đấy anh em. Chứ để mà mình nằm xuống ngủ thì khả năng cao là không gọi được. Thật, khả năng cao là không gọi được. 8 giờ mà 6 giờ đâu à. Chưa chỉnh lịch đấy anh em ơi. Chưa chỉnh lịch thôi. Ngày mai nhé anh em, 6 giờ. Chưa chỉnh lịch thôi. Các sếp vẫn chưa chỉnh lịch anh em nhé. Các sếp, em còn đi làm sáng không xem được 8 giờ. Anh làm 6 giờ mà. Ui giời, xem thoải mái em ơi. 6 giờ. 6 giờ nha. Ở đây úp đại địa chấn vào người Juho. Juho có ăn cho mình cái bão Aken vào người quá đau. Và Juho sẽ phải nằm xuống. Tè này đến từ 2 người chơi đi top tới. Rui Han tới. Rui Han sấy đỏ đồng. Một người nằm xuống, đó chính là Yuzunja. Nhưng ở đằng xa kia thì Vampire cũng phải nằm xuống. Mưa tên lửa trải ra, nó chia cắt tất cả thành viên đội hình đến từ LNG Gaming. Tả súng hữu đột vào người Hồng Kiêu. Hồng Kiêu bị đấm về. Mất tốc biến đến từ vị trí Hồng Kiêu và lợi người dành cho bên phía Top Esports. Và chúng ta sẽ có cho mình một con sứ giả dành cho bên phía của TES này. 4k tiền ào đến từ TES rồi. Và bây giờ thì họ chỉ cần slow ball một cách đơn giản là sẽ win rồi. Đội hình của TES đúng là đánh từ giai đoạn giữa game về cuối game thì họ sẽ cực kỳ khỏe. Thế lúc trước đi học chắc anh Toàn đi muộn nhỉ á. Ui. Tiếc rằng là từ trước đến giờ anh đi học toàn học chiều em ạ. Từ trước đến giờ anh toàn đi học chiều chứ anh không bao giờ đi học sáng. Hiểu chưa em? Từ trước giờ anh toàn đi học chiều thôi. Mà nếu như có học sáng nhá thì cũng toàn học lúc 7 rưỡi em ạ. Học sáng thì cũng chỉ học 7 rưỡi thôi chứ không học ai học 6 giờ cả. 7 rưỡi thì thoải mái. Với cả anh cách trường có 200 m thôi. Anh cách trường có 200 m thôi. Nên là 7 rưỡi vào lớp thì khả năng là cao là 7 giờ 20 anh mới bắt đầu dậy. 7 giờ 20 anh dậy, anh bắt đầu anh đánh răng.
Anh đá ỉa, anh thay quần áo. Tầm khoảng xong rồi vào lớp thì chắc 7:35, 7:40. Ui giời, muộn 50 phút thầy cô cũng chẳng nói gì. Nói trừ khi hôm nào mà thầy cô khó tính thì anh sẽ đi sớm thôi. Còn nếu không 3:40 mới vào, hoặc không thì 8 giờ anh đến được. Bởi vì học đại học thì các thầy cô cũng khá là thoải mái, các thầy cô cũng không áp lực lắm anh em ạ. Bởi vì lên đại học thì anh em thường thì các anh em gọi là lên đại học sẽ học theo kiểu tự học là nhiều nhất. Nhà em cách trường cấp 2 15 cây. 15 cây. Đi xa thế. Cộng tắc đường nữa thì thôi nhỉ. Nào, ở đây cái nhìn hóa đá trúng vào người của Hồng Kiêu bị khạc. Hồng Kiêu phải nằm xuống. Vẫn kịp ra vẽ ra cho mình một cái tia sáng chết chóc để có thể là dọn đi tân lính. Ôi giời, 30 cho bên phía Top Esports rồi. 4k3 tiền được ao. 15 cây à? 15 cây đi gần 1 tiếng đấy. 15 cây đi gần 1 tiếng đấy anh em ạ. Không ít đâu. Hoạt động của kênh. Hello em Dứa, nay Tôm lại đến nhà rồng. Sao trận này sang hay bỏ? Dối lừa, không chào luôn mà, hỏi chấm. Vãi, chưa xong à? À, vừa comment một tràng dài là mình cứ tưởng là bot anh em ạ. Thì ra là em của mình. 15 cây đi có 30 phút à? Nhưng mà đi đường Hà Nội thì nó phải khác chứ em. Đi đường Hà Nội nó phải khác chứ em. Nào, rồng 3 sẽ có nhau bên phía test này. Mất 3 rồng. Trời ơi. Gồng đấm qua đây. Núp đến từ anh Tình. Nhưng khả năng anh Tình cũng bị lộ vị trí rồi. Dối lừa. Thế dạo gần đây em dạo đây cày level như nào rồi em? Dạo gần đây cày level đã lên được level 200 như em. Lên được level 200 cho em ơi. 3 rồng được ao như bên phía test này. Tiền bây giờ đang ao 5k1 tiền. Một lượng tiền đủ để cho bên phía test có thể nghĩ tới việc đó chính là slow ball ở những phút tiếp theo. Không biết là trận này ra được 2 map hay là 3 map đây. 2 map hay 3 map đây. Đừng có mà kháy à. Kháy gì anh hỏi mà. Anh hỏi thật mà. Kháy nhỉ. Em lại cứ nghĩ xấu về anh. Đấy. Chỉ các em nghĩ xấu về anh thôi. Chứ anh có bao giờ nghĩ xấu về các em đâu. Tốc biến lên. Đấm vào người Xiaosu. Xiaosu còn 1 chấm máu. Tè tới từ Creamy. Làm choáng được 2 người. Ở đây có cho mình cái thủy lôi tầm nhiệt hất tung được cả hai. Cùng ánh sáng tới. Thì Vampire ở đây khả năng cũng sẽ phải chết vào thôi. Khi mà con sen này không còn cho mình cái nhất thống nữa. Và sẽ là 4 mã gục dành cho bên phía Top Esports. 14-4. Bên đấy chán rồi á. Sao chán nhở? Sao lại chán? Sao lại chán? Hả? Sao lại chán hả em? Nói cho anh một lý do được biết được không? Tại sao em lại chán? Có phải em không được người ta take care như anh không? Một trận game được 350k không dứa à? Ở đâu ra mà nắm thế em? Ở đâu ra mà nắm thế em? Một trận BO3 này, một ván game. Một ván game 30 phút này được có 150k thôi em ơi. Nó phải ra 3 ván thì mới được 450 em nhá. Còn nếu như ra 2 ván thì chỉ được có 300 thôi. Đấy. Nên là làm cái nghề này nó bạc lắm anh em ạ. Làm nghề này nó bạc lắm. Sứ giả được lái đến từ vị trí của Creamy này. Và trụ 2 đường giữa sẽ mất đi cho mình khá nhiều máu. Kèm theo khả năng là mất luôn. Sứ giả vẫn còn 1200 máu này. Ok, trụ 2 đường giữa đã có. Con rồng tiếp theo sẽ được có trong vòng 2 phút 20 giây nữa. Linh hồn rồng nước của linh hồn rồng có thể nói là khá mạnh. Bên đấy BLV cũng tương tác nhiều. Nhưng giờ muốn tìm lại vị trí cũ là sao? Nghĩa là như nào?
Là nghĩa là như nào nhỉ? Anh chưa hiểu. Vị trí cũ, vị của Dứa là sao? Không hiểu câu nói này, không hiểu câu nói này cho nào. Vị trí cũ, à nhầm, tìm lại vị cũ, vị của Dứa là sao? Thế ngồi nói chuyện không bình luận game có được tiền không à? Có được cái phiếu phạt em nhá. Thật ra thì ngồi tương tác với cả các anh em trên kênh chat cũng vẫn ok thôi. Còn đến giao tranh thì anh em vẫn sẽ nói mà. Hả? Em thử giải thích cho anh em cái tìm lại vị cũ là sao nhỉ? Anh vẫn chưa hiểu cái câu này. Anh đang cần phải hiểu đấy. Ý là phong cách bình luận của Dứa. Ủa? Bên đấy không được bình luận kiểu hài hước vui vẻ à? Anh tưởng là bên đấy thoải mái mà. Anh tưởng bên đấy bình luận thoải mái mà. Tưởng bên đấy nó thoải mái lắm cơ mà nhỉ. Lại không à? Nào, 6k5 tiền được ao. Và con Baron đã được xuất hiện. Bên phía của Top Esports bây giờ họ đang có lợi thế là 3 rồng. Hài đi hài nhưng không hài như Dứa à? Dứa có hài đâu anh em. Dứa có hài đâu. Trời ơi, Dứa gọi là bình thường thôi mà. Cũng là dạng bình thường thôi. Không đến đâu hài đâu anh em ơi. Anh em cứ khen Dứa quá, Dứa ngại. Nào, muốn bắt vào ví dụ Duan. Ở đây đóng lồng vào một người nhưng có đóng lồng không trúng. Siasu ở đây bị sấy ngược đỏ đồng và Duhan mất đi cho mình cái đồng hồ cát. Ở đây móc mỏ leo trúng được một người và đó chính là vị trí con bài Javan nằm xuống. Phía trên này thì sao? Có cho mình một cái nhất thống đến từ con bài Sen nhưng mà Sen tới cũng không thể cover cho người đồng đội của mình. Đó chính là ví dụ Siasu có thể là giết đi vị trí Duhan và Vampire cũng sẽ phải nằm mà thôi. Không. 3 mạng dành cho bên phía LNG Gaming. À, chính xác là Top Esports anh em ạ. Ôi! Một cái cung ánh sáng bắn ra. Nhưng không sao, vẫn có linh hồn rồng nước dành cho bên phía Top Esports. Được một BLV với kể chuyện ma hay. Dứa hài gión à? Hài gión đâu mà anh em. Dứa bình thường mà. Có một mắt xem thôi là đúng anh em ơi. Hôm nọ kênh lên 700 mắt xong bị sập mẹ này. Bây giờ kênh bị ăn gậy. Không lên được view nữa anh em ạ. Gần như là không lên được view nữa. Cái hôm đấy lên 700 view xong nó bị đánh gậy. Nói lên mồn vậy không mệt à? Mệt chứ anh em. Giờ tiền lãi tháng nào cũng phải đóng thì phải nói thôi. Không nói thì lấy đâu ra tiền để đóng lãi hả anh em? Một ngày ít nhất phải nói từ 4 đến 5 tiếng em nhá. Thì cuối tháng các sếp mới gọi là trả tiền cho mình để mình đóng lãi được. Creamy ơi, cảm nhận đi em. Ok, Creamy cảm nhận ra được một vị trí của Junja. Ở đây Junja bị bọc đầu, tả súng đột vào đầu và Junja sẽ phải nằm xuống, mạng dành cho anh Tình. Mất đi người chơi đi rừng thì Baron sẽ được mở ra dành cho bên phía Top Esports. Khởi động Baron luôn ở phút điều thứ 26 đây. Nào, không kêu. Đi bước lên một tí. Rồi. Ở đường giữa này thì sao? Siasu bị sấy. Siasu nằm xuống, mạ gục đã có cho anh Julian. Nghỉ tí lấy hơi. Dứa là sếp à? Sếp gì anh em? Sếp xó à? Dứa này chỉ có sếp xó thôi anh em nhá. Rồi, và Baron đã có. Ui giời, LPL English nó còn hiện cả me lên này. Nào, trụ 2 đường trên khả năng là sẽ có như bên phía Top Esports mà thôi. Tiền bây giờ đã là 7k4 linh hồn rồng nước. Endgame luôn là phút thứ 27 đi. Giữa tầm này đúng là chỉ có xếp xó thôi anh em ơi, không có xếp gì đâu. Bắt lẻ vào một người đó chính là vì Julian. Một bùa Baron đã bị ngắt đi đến từ bên phía của LNG Gaming. Junja vẫn đang đi truy tìm. Nhưng tầm này nếu như để cho Top Esports mà đánh 4 đánh 5 thì họ vẫn có thể ăn được.
Lượng đam của họ bây giờ vẫn là quá lớn. Nhưng thôi, quyết định chơi an toàn vẫn là tốt hơn. Một chiến thắng một cách trọn vẹn nó sẽ vẫn ok hơn là một chiến thắng khó khăn anh em ạ. Đấy, mai có rảnh 6 giờ sáng vào ngồi nói chuyện với anh Dứa nhá. Nào, ở đây úp được vài anh Tình này, anh Tình có tả súng hiếu đột, anh Tình có giáp hộ mệnh nha. Nhưng anh Tình vẫn đang câu kéo những người đồng đội của mình tới, tả súng hiếu đột giữ chân được ví dụ Junjia, xa lầy tới cover thành công cho vị trí của anh Tình và anh Tình lùi về thành công với những người đồng đội của mình và thôi. Anh Dứa không xin được chân chạy Grab à? Thôi em ơi, chạy Grab làm gì, mệt lắm. Anh bây giờ anh không muốn ra đường đâu em ơi. Một cuốc Grab được có gọi là bao nhiêu? Một cuốc Grab được 10-20k. Cuốc nào dài dài mới được gọi là 50k, 70k. Đấy, cuốc nào dài dài được 50-70k. Chạy Grab làm gì cho nó mệt anh em, thà ngồi nhà điều hòa mắt rượi, ngồi vừa nói như này có phải ok không? Đúng không anh em? Còn ra đường nó mệt ra. Ở đây thì móc mỏ leo trúng được một người, đó là vị trí Hồng Kiều. Hồng Kiều mất đi cho mình đó chính là cái đồng hồ cát. Nhưng mà vị du hồ đây nằm xuống rồi. Vampire cũng là như vậy mà thôi. Khi mà lượng đam của Jack lớp là quá lớn. Còn phía bên kia thì bên phía LPL Gaming cũng đã lấy được một mạng của của Jack lớp rồi. Mạng shut down. Anh không nhớ hôm trước anh bảo xin chạy Grab nhưng đang đợi kết quả cái đơn chạy Grab đấy á. Thôi em ạ, người ta bảo là em không hợp, em không được nhỉ, gọi là sao ta? Em không hợp để gọi là chạy Grab nên là hẹn em lần sau nhé. Đó. Hẹn em lần sau nhé. Junjia tham con cua, bây giờ khả năng Junjia sẽ phải bỏ lại cho mình cái mạng mà thôi. Một máu đến từ Junjia, anh Tình đang đuổi, tầm này hết đường về đến từ Junjia rồi. Một người bọc đầu và một người bọc đít thì sẽ phải chết mà thôi. Đánh thường, chết. Mạng thứ 21 dành cho bên phía Top Esports này. Đánh đúng ra tài tham và tài kill cho anh em luôn. Thôi anh em ơi, tầm này gọi là an phận với những thứ mình đang có rồi anh em ơi. Không có gì hơn rồi anh em ạ. Buồn lắm. Mưa tên lửa chạy ra, kèm theo một cái đồng hồ cát tốc biến đến từ ví dụ Vampire. Bão Ken làm cho vị trí của Jack bị làm choáng một nhịp. Tầm này liệu rằng có muốn end game đến từ bên phía top hay không, hay là khả năng cao sẽ phải combat nhau vào một con rồng ngàn tuổi. Nếu như để mất con rồng ngàn tuổi này thì dân đông gaming có thể có khả năng là lật kèo nha. Xin một lần thì được, xin lần hai người ta mất niềm tin à? Đâu anh em ơi. Lần hai thì chắc hôm đấy làm cái trận đấy mình không ấy đâu anh em ạ, không nhiệt. Chắc hôm đấy mình làm mình đi phỏng vấn mình không nhiệt anh em ơi. Kệ đi, bỏ qua đi, mình chả quan tâm anh em ạ. Các sếp bảo Dứa like yêu từ bé, thế có bảo bún like không à? Bún thì không like anh ạ. Bún thì không like yêu từ bé rồi. Bún thì chỉ like web thôi. Nhưng mà hiện tại thì bún cũng nghỉ rồi mà anh em. Bún mình là viên bún không còn làm bên mình nữa anh em nhá. Bởi bên bún thì sau một thời gian thì cũng đã tìm cho mình một bến đỗ mới rồi. Nào, con rồng ngàn tuổi đã ra. Ở đây móc mỏ leo được một người, đó chính là vị trí của Junjia. Junjia mới nằm xuống sau khi một pha chết sốc. Junho ở đây móc mỏ leo trúng ở Hồng Kiều có cho mình cái đồng hồ cát. Vampire nằm xuống. Hồng Kiều sau khi tỉnh đồng hồ cát dậy thì anh ta cũng phải nằm xuống mà thôi. Tả súng những đột vào người của Gala và Gala khả năng cao cũng sẽ phải nằm. Mạng thứ tư dành cho bên phía của Top Esports hay không? Câu trả lời là chưa. Xiaosu 1-4 bây giờ là quá khó với một con bài Zoric. Và chỉ còn một mình Gala thì khả năng là endgame phút đấu thứ 32 dành cho bên phía TES rồi. GG anh em nhá. Quét sạch này. 1-0 dành cho TES ở cặp đấu BO3. Và chúng ta sẽ nghỉ ngơi trong 15 phút rồi đến với game thứ 2 anh em nhá. Lại một người nữa ra đi à? Thật ra thì ai cũng bỏ ta mà đi thôi anh em ạ. Ai cũng bỏ ta mà đi thôi. Thôi đánh nhà là win. 1-0 nhìn cho TES và chúng ta sẽ nghỉ ngơi trong vòng 10 phút, 15 phút rồi quay lại game đấu thứ 2 anh em nhé.
Anh em muốn vào nhóm nhắn tin qua Telegram và chat cho anh em ơi. Cảm ơn anh em rất nhiều. To watch what happened throughout this game, JDG started off so ridiculously strong. That might have been one of the most oppressed I've ever seen TN be in an early game for jungle. He is always the one that is looking for advantages, and Junja had his number for a good 15 minutes, and it didn't matter. First 3 Raptor camps, 2 of them went over to Junja, and Vi only got half of one of the other ones. So, tough spot. They made a lot of mistakes, but I think maybe if we kind of take back that early game, we rewind, we change some of the parameters, like Cream doesn't get chunked out that much, the 2v2 in bottom lane doesn't go like that. I wonder if the game kind of ends in the same way, right? If JDG don't have that lead, do they play any different? Do they move around the map a little bit different to maybe get themselves in a better spot? We'll never know, but that is as good of a beginning to a game as you can get from JDG, and they threw it all away for what was another Raptor camp. Yeah, it's all about the Raptor camps. Honestly, that's like the story of Junja in 2026 is the Raptor camps. You can see started off well for JDG and ended very badly for them. Top Esports coming alive, and this is a Top Esports that can be pretty scary when they find those mechanical outplays, when they take advantage of some sloppy decision making. This is a team that will absolutely punish, and an unkilled Cream to boot on his Cassiopeia. So that win rate, that 83% win rate that he has on the champion, going to stay pretty high. He's been looking good on the Cassiopeia. They didn't even show the early kills for JDG. Doesn't matter. Guess who won the game? That's all that care. That's all that we care about. Remember, winners decide history. So true. This fight was so good for Top Esports, and I just don't know what we're playing for, right? Like, I get that we're trying to invade, but there's no camps up. So what is the underlying objective for this play? Also, Honkyu, I don't know why we stutter stepped back into the brush. I know he likely doesn't know that there's a ward on that spot, but the play's over. We're not looking for anything in that spot. You need to get out, 100%. Please show me this last fight at the very end of the game, because I want to see Juo cancel Junja's flag and drag one last time. This is a theme throughout all of these fights. Junja is the focus for Top Esports. I think that was such a powerful strategy for them throughout all this, because without Junja, JDG lose a lot of the teeth of their engage. They lose a lot of that buffer they have for their carries. And that's what we talked about from draft, right? It was, hey, with this setup that JDG have, you need to make sure that you are not only winning, but that you are going forward. You don't kind of get the time to stop and wait for Cassiopeia to get spells off, or Jackie Love for him to get a flurry of spells down. You need to start off a fight winning, and past the 15-minute mark, the game was basically unplayable. I'm honestly just buying time, because I want the audience to see the play that I thought was incredible. This is just going to be a fancy Junja kind of killed Honkyu there, by the way. Yeah, I didn't realize that in the fight. Happens. Also, they just never waited. Like, this is kind of like a chicken or an egg thing. Like, was Gala not moving fast enough, or did the team just fire off plays before him or his mid laner was able to move at the same time? Those are kind of questions that I would have. Like, how can we incorporate Gala a little bit more? Because every time JDG got into a fight, they were missing a member. Show it to me. Yeah. Oh, this is the kill on his way on. Okay, so here's the JDG stuff. Yeah. First death, first way on. Here it is. Flag and drag, but oh, it's so nice, man. It's so good into the miasma. I don't even know who you give MVP to, because like Tien got bullied and then had a massive comeback. Cream had a pretty horrible level 1, but then was smurfing by the end of the game. I think Juo, if there is ever a support game to give MVP, I do think it is this game. Oh, really? It's probably him or Jackie Love that are getting the MVP for this game, though. Yeah, I actually vote Jackie Love or Cream. Those would be my 2. I know Tien got bullied, but honestly, it's just another day in the week for Tien. So I don't know. It's gonna be interesting, because that last play really rings in my mind for Juo. Like, the timing is just insane. It's so good, and he had so many different plays. Like he buffered the one that was around the blue buff. Jackie Love. We'll go over to Jackie Love. Ignore the -2.
20. He got plus 50 hitting the Nexus, okay? Whoever last hit the Nexus got plus 50. So 230% damage to gold ratio with 31% damage done for the team on a lethality Varus. Damn. Pretty good. I got no notes, man. Good job, No, Jackie no Love. Yeah. The early games for both of these teams have had really weird early games throughout this split. I think Top Esports have had some early games that look a little strange. JDG, as we just showcased, but they also have really dominant. I think JDG have shown much stronger starts to games than Top Esports have in Split 3. But I think Top Esports in the late game has been significantly cleaner than JDG so far. Yeah, it has been. Straight down the middle. A lot of mid lane choices. A lot of mid lane. It looks Good like job. AI made the difference. Look, this is why I'm married to an observer, because the observers knew who the real MVP of this game was. That is, I like you. I like Cope, you over there. Cope. Anyways, that's it for our first game of our final series of the day. Top Esports come out swinging. We'll see if JDG can muster up a little bit of courage here going into game number 2. We'll see you there.
welcome back, everyone. LPL English, your unofficial home for everything LPL. I'm Mazel. I'm joined by Alec. We've got Ilya behind us on production, and we have a top esports 1-0 start to this best of 3. The thing is, though, JDG, they always have a chance. And top esports, I don't trust them until that Nexus explodes. Exactly. They keep doing it to me. I wanna believe in the guys, and then they give me a stinker right afterwards. So Yep. looking This one forward to was what we get almost from a them. stinker. This one started off stinky, but they I don't want to call them washed. You know, I don't want to say that they got washed halfway through. They Febrezed. Like they any rinsed. true gamer. No. Cleans, Look, right? That's what gamers do. We are almost to 2030. The gamers of the world, we need to move forward with our lives. We need to learn the shower. We need to learn the ways of the deodorant. It's been getting better. We still have a lot of view it as an ground item. to cover. You just need a little bit of gold. You can buy the item. Yeah, that's what gamers do, right? Producer Ilya. They use the Axe spray body spray. Febreze and Axe body spray. On anything. I have heard of the Febreze tech. I have never used it because I'm a clean gamer. Because I'm a human being. No, we're not saying Lennon has Febrezed himself. No, I never said no. That's what gamers do. That's pretty legendary slander. I like it. That's crazy. The narrative is written by the winners, and the production always wins. It's like the house, and I don't know. Aren't I a gamer? No, I'm a the gamer opposite too. of a gamer. I'm a player. There's difference. Anyways, let's go ahead and start. I don't know. Let's go ahead and talk about this game number 2 draft, because we were coming out of game number 1 draft for JDG pretty happy, and now we'll have to see what we get from them. I think this is really cool because, one, we either get a top esports 2-0 sweep, and it's like, okay, is this real? I do think we also have to take into consideration the context of this win. Like, awesome, top esports move to 4-1 if they win, they get a 2-0 win, whatever. But it's against a 1-4 JDG, right? Like that does kind of taint the level of play, even if we expect that JDG is a team that will kind of make it to a further part of playoffs. But I think a lot of fans, myself included, are starting to really, really get very cold on this team very quickly. Yeah, and that's the troubling thing, especially because when you just write it on paper with the names that are assembled on this team and the coaching staff behind it, you have to think that there's some success there. And we were seeing some of that success. That's the hardest thing is most teams, it's like a start low, end high throughout the year. For JDG, it's feeling like you started high and ending low. For sure. I think they also got to take advantage of a lot of teams just not starting the quote-unquote real rosters, right? Like Top Esports obviously changed a lot. Invictus Gaming changed a lot because they made playoffs. So many different things happening. We'll get into game number 2 draft here. Something as we get into this draft that I will note is that JDG lost a lot of really big... Hello anh em nhá. Quay lại game đấu thứ 2 giữa Top Esports và JDG Gaming nào. Liệu rằng là 3 map hay không đây? Hay là cứ đến lượt em dứa là lại 2 map anh em nhỉ? Mình sợ mấy hôm nay mình rớt đen cứ làm 2 map thôi anh em ạ. Mấy hôm nay chưa được phát nào 3 map rồi. Ủa, 2. Đúng một game 3 map. Được, đúng một game 3 map. Chịu. 1, 2, 3 game 3 map. Sợ thật anh em ạ. Đúng là cướp biển vùng Caribe rồi. Đúng cướp biển vùng Caribe rồi anh em ơi. Không thể nào bịp như này được. Cứ đến cam mình là 2 map thôi. Khả năng cao do ăn ở ra thôi chứ. Nào, lựa chọn đầu tiên bên phía JDG Gaming là một con Rai cho vị Hồng Kiều. Hồng Kiều không cầm tướng tủ hay em? Cầm tướng tủ đi em. Đâu tất cả anh em mới vào nhá. Anh em vào cho em dưới xin một like và một đăng ký kênh đi em ơi. Một like một đăng ký kênh đi nhờ. Giúp em giữa xíu. I love top lane Rise. Just the actual angles for it are
Syndra cùng với cả một con Lê Sin dành cho bên phía Top Esports. Ở phía bên này thì JDG Gaming lựa chọn một con Akali, khả năng cao là Akali đi AD dành cho ví dụ Gala rồi. Không, xoay qua một con Gna trước đã. Mình nghĩ không nên quá mạo hiểm vào việc đánh 2 AD anh em ạ. Thật đấy. Mình nghĩ không nên mạo hiểm về việc đánh 2 AP. Mình nghĩ đánh một AD và một AP sẽ là hay hơn rất nhiều so với việc là bạn cứ theo một cái meta mới. Expect him not to invade this time, right? He might. But it's a kind of peculiar composition to be setting up for JDG right now when you have so much power. Ui rồi, Top Esports như muốn win luôn hay sao ấy. Top Esports đang vội rồi. Khả năng cao là muốn win luôn khi mà pick cho mình là một con Olaf à. Một con Olaf. Nào. Trong thời gian đợi bán pick này check qua một tí xem hôm nay đã có cái gì thông tin gì diễn ra chưa. Hôm nay đang hơi tối cổ đấy, chưa cập nhật được một tí thông tin gì anh. Đơ cầm mẹ màn hình rồi. Đơ cầm mẹ màn hình rồi anh em ơi. We're going to see a lot of AD carries that I think would be a little bit safer, and I think JDG do need to be a little bit worried that the Syndra can be flexed into bottom lane. Yeah, and we do see Camille banned by Top Esports, so trying to take away some more playmaking opportunities from Vampire. Gotta say though, the Gnar Olaf matchup in itself, obviously not outside of the lane. Very. Anh em nhìn thấy màn hình này có bị đơ không anh em? F5 lại cái anh em nhá. Tự nhiên màn hình của em giữa nhưng nó bị đứng lại một nhịp anh em ạ. Để mình xem vừa nãy trên live nó có bị đứng không? Áo nhé. Nào BLV Dứa. Check lại cái live phát. Seems like they're going to go ahead and take the Alistar, which cuts away at things like Rel. Honestly, if you're JDG though, you can kind of just pick a lot of different AD carries here. I think a Sivir, có đứng anh em ạ. Beautiful Sivir. Ảo thật. You can take like Seraphine. Vừa nãy tự nhiên nó bị đơ màn hình một phát, không biết là tại sao. Ảo ma Lazada thật cơ chứ. Khả năng cao là máy này dính virus rồi. Khả năng cao dính virus rồi anh em ạ. Nào. Có Ad và Seraphine dành cho bên phía JDG Gaming này. Và bên phía kia thì một con Kalista. Liệu rằng một con AD sẽ là gì? Một vị tướng AD gì dành cho bên phía của Top Esports đây? Một con mèo á. AD khác được không? Dích à? Dích à? Cũng được anh em ạ. Dích cũng là ok đấy. Méo mó con không anh em ơi? Similarly, just throw a satchel bomb at your feet, boom. If Ashe or Seraphine ever kind of step out of position, boom, she's dead as well. I like the start here for Top Esports. I think you have a lot of options to be able to play strong team fights. It's just side lanes that I'm worried about here. JDG can take a lot of advantage of just getting. Trận này thì khả năng làm quả dung tài map nhỉ. Tài kill, một cái tài kill và một cái JDG Gaming thắng game 2 đúng không nhở? Một cái JDG Gaming và một cái JDG Gaming và một cái tài kill nhá. Anh em nhá. Ok chưa? Gala better not be holding any of those ults. He better be looking for ults as often as he can, unlike what he was doing for the True Shot Barrages. Cái bắt tay thứ hai huấn luyện viên này. Không biết đây sẽ là cái thứ hai hay là cái cuối cùng nữa. Tài kill à? Dùng tài map anh em ơi. Dùng tài map.
really you have to be very choosy as to which ones you're landing, and it has to be on Syndra or has to be on Ziggs. Other than that, your targets are extremely minimal. Game number 2, can JDG Làm một cái dung tài map anh em ơi. Tet win à? Không có đâu anh em ơi, Tet không win được map 2 đâu. Nhìn tướng như này nếu như đầu trận mà để cho Gala mà được farm là ngon đấy. Đầu trận mà để cho Gala được farm thì mình nghĩ là chơi được anh em ạ. Nếu như mà Gala farm được. Okay. Maybe they got there, you know, it took a little bit. And It's a small Junta arena. won't invade. Aww, that's kind of Sad. sad. Yeah, you have a Rise. I feel like Rise is so much more OP at level 1 than Syndra, but whatever. Both junglers will have vision of where the other is starting, so they both teams. Hello cả anh em mới vào nhá. Lee Sin's gonna be pathing top. Nocturne's gonna be Nghỉ tận pathing 15 bottom. phút rồi. I do Nghỉ lâu not mà. think this is going to turn into anything FPL này nghỉ ít nhất phải từ 15 đến 17 phút anh em nhé. don't have good setup there. I think Sau những ngày gọi là livestream 10 tiếng thì em dưới đã kết luận ra là bọn này nghỉ rất lâu. Olaf gets behind early, you can just kind of take advantage of that. Em dưới bắt đầu live từ 3 rưỡi anh em ơi. 3 rưỡi bây giờ 8 giờ rồi. Hơn 4 tiếng rồi đấy. Hơn 4 tiếng mà bọn này vẫn chưa đánh xong. Lâu thật. Yeah, but this is a really tough spot to be in. Like Nocturne, I think it's tough because this wave is going to crash before he gets here. But if they're still half HP by the time Nocturne finishes his clear, I think top esports bot Nào. lane needs to be. Dạng na khổng lồ được hóa từ Xiaosu, Juihan sẽ phải lùi về một nhịp. A lot of great Thật sự thì để Juihan ăn được một con Gna này thì nó đơn giản thôi. Thật sự là con Olaf này nó có một cái nội tại, đó chính là máu càng thấp thì đam nó sẽ càng to anh em nhá. Máu càng thấp thì đam sẽ càng to. Cho nên là việc nó có thể solo kill được thì nó cũng khá dễ. Dừng đến từ bên phía Top Esports thì sẽ ăn cho mình từ đỏ sang xanh. Còn Junjia thì cũng sẽ là như vậy. Cô sông dưới sẽ dành cho bên phía JDG Gaming và cô sông trên sẽ dành cho một con Lê Xin. Có một sự bọc sau đến từ bên phía Vampire. Bọc sau làm gì vậy em dai? Dừng đã tới đâu mà bọc sau. Chỗ này nếu mà để cho vị Ad là được farm nhưng thì khả năng Ad sẽ bán được. Bắn được đấy. Đừng khinh một con Ad nha. Nếu như anh em khinh thì mình nghĩ là nên khinh một con Ad ở giai đoạn đầu game thôi. Chứ để tầm late game mà nó mà được cover mà được bắn thì thôi. Nó cứ ngang một cái máy khâu luôn đấy. Ngang một cái máy khâu luôn đấy. Đường trên này Juihan đang deny lính để cho ví dụ Xiaosu mất đi những con lính có thể nói là 1-2 lính thôi. Nào, đánh nhau, có búa, bổ. Ui, bổ cho mất tốc biến luôn mà. Creamy ở đường giữa này thì sẽ áp lực được vào vị trí home kill nha. Với một cái quét tan kẻ yếu, nó sẽ làm cho vị trí home kill không thể đứng cao được. Home kill thì là một con tướng chỉ solo được với những con tay ngắn thôi. Còn nếu mà để hai con tay dài mà solo với nhau thì một con Rai sẽ luôn thua thiệt nha. Luôn thua thiệt trong mọi tình huống. Không, con này nó chỉ gọi là ăn được mấy con tay ngắn như kiểu Annie chẳng hạn. Như kiểu Annie chẳng hạn. Hoặc là một con gì nhỉ? IG không? IG ăn được. IG ăn được. Nhưng nếu để IG hold thì hơi khê. Nếu để IG hold thì hơi khê. Rồng 1 sẽ là con rồng lửa. Hôm nay em dưới mới lần đầu tiên nhìn thấy con rồng lửa đấy. Hello tất cả anh em mới vào nha. Anh em mới vào cho em dứa xin một đăng ký kênh nha anh em ơi.
Một đăng ký kênh em, không có comment à? Anh em này comment ít thế. Em comment ít thế anh em. Rồng 1 được ăn luôn từ nhóm bên phía JDG Gaming này. Tốt. Ăn rồng đi. Xong tí nữa mà solo ôn ván đấu. Có Nocturne mà. Có Nocturne thì tí nữa giai đoạn đầu trận thì JDG cũng khá khỏe. Ở đây hất tung được một người, đó chính là vị Hồng Kiêu bị đá trong găm vào. Khả năng Hồng Kiêu sẽ phải nằm xuống. Ăn được một rồng, mất đi cho mình cái đó chính là tốc hành này. Vẫn chạy được cái từ Hồng Kiêu là lướt là tốt. Một con Rai có tốc hành thì tốc chạy của nó sẽ được tăng lên khá nhiều. Ở đây húc không được và Gala mất đi tốc biến. Gala trả đam ngược lại thì vị trí Dâu cũng phải làm thôi. Dù Hồ đánh nghe vẻ là hơi chủ quan. Anh Tình ở đây vẫn né được. Một mạng dành cho bên phía JDG Gaming ở giai đoạn đầu game. Trận này thì mình đang đi một cái JDG ạ anh em ạ. Anh nào thích thì có thể là đi theo em dưới một cái JDG anh em nhé. Nào, ngục cổ ngữ làm choáng, tốc biến qua tường chạy đến từ Hồng Kiều. Chơi khá an toàn đến từ tuyển thủ trẻ của JDG Gaming. Lag rồi. Nhà đài ơi. Phía trên này dù đang có một góc núp. Xiaosu có biết không? Câu trả lời là có. Đang hơi lag đến từ nhà đài nhá. Nhà đài đang hơi lag nhá. Lag ấy nhờ. Nào, Vampire ganh lên đây nhưng mà cũng đã bị lộ ra bởi con mắt rồi. Sẽ phải biến về một nhịp đến từ Vampire mà thôi. Có thêm cả vị trí của Nocturne tới. Nhưng không ganh được khi mà vị trí Olaf cũng đã đứng khá sâu trong thềm trụ. Ở đây dù bọc đầu Hồng Kiêu nhưng Hồng Kiêu vẫn có một cái đường về, đó chính là phía cánh phải. Đại bằng tiên bắn ra cover cho vị trí Hồng Kiêu. Ngục cổ ngữ giữ chân vị trí Juho và mất đi cho mình nửa cây máu. Khá lỗ đến từ bên phía của top esports khi mà chưa thể động chạm vào người của JDG Gaming. Map này thì mình đang suy nghĩ về một trận đấu có nhiều kill đấy. Map này mình đang nghĩ có gọi là nhiều kill đấy. Nào, hoàng tưởng được dùng vào và nó bắt được thành công vị trí Jackie Love. Mạng hào gục đã có cho vị trí Junjia. Creamy tele xuống thì người đồng đội cũng đã chết hết rồi. Duo hất tung được vị trí Vampire lên. Ở đây hoàng tưởng hoàng sợ vào người của Duo và Duo nằm xuống. Vampire kia cũng vậy. 1 đối 1 đến từ hai người chơi trợ thủ mà thôi. Junjia thấp máu, tốc biến từ Junjia. Giữ lại thành công cho mình cái mạng hạ gục. Ở đây có bọc đầu, có tele. Muốn tấn công vào với Xiaosu. 3 đánh 1 có dạng na khổng lồ được hóa lên. Và khả năng cao là Xiaosu cũng không giữ được cho mình cái tính mạng đâu. Jackie Love tới, đánh thường, đánh tay. Anh Tình lao vào và tốc biến đá về. Và mạng có dành cho vị trí của Julian. 2-3. Tiền bây giờ đang là cân. Tiền bây giờ đang là cân. Cân chằn chặt. Cân chằn chặt anh em nhá. Nào, tele được dùng tới từ một con Gna này. Tầm này tiền đang không ao nha. TES Esports đang có lợi thế về tiền. 400 tiền à. Vừa nãy JDG Gaming ao gần 1k xong bây giờ để ao thua ngược à. Hơi tê nhở. À, phía trên này thì vẫn chưa đổi đường đến từ hai người chơi đường trên. Ad và Seraphia vẫn là đường dưới. Jackie Love cũng là như vậy. Rồng còn 40 giây nữa sẽ xuất hiện. Ở đây thì anh Tình sẽ có cho mình con cua này. Một con cua giúp cho anh Tình sẽ có cho mình một lượng tầm nhìn tốt hơn. Một lượng level nữa.
Phía trên này dạng na khổng lồ thì Julian cũng đã bị hất tung vào tường. Để mà nói thì nếu như để đánh vào giữa game thì mình nghĩ JDG mình vẫn có thể đánh được. Khi mà có cho mình một con Nocturne kèm theo một con Gna với dạng na khổng lồ. Nhưng đó là một con na nếu như phải có dạng na khổng lồ nha. Còn na tí nị thì mình không hề biết. Na tí nị thì hên xui. Na tí nị thì vẫn phải chờ anh em nhá. Hello tất cả anh em mới vào nha. Mới vào cho em Dứa xin một like và đăng ký kênh này. 100 view đang xem mà không có ai like à? Buồn đấy. Quét tan cái yếu vào người Hồng Kiêu mất đi lửa cây máu. Hồng Kiêu từ nãy giờ toàn đánh thế thua thôi. Mặc dù tiền cũng không ao quá nhiều, chỉ 100-200 tiền. Lượng tiền gap lớn nhất cho thời điểm hiện tại thì đang ở vị trí của Julian khi với 700 tiền được ao. Nào, đại băng tiện bắn ra, nó trúng vào một người. Đó chính là Jackie Love. Ở đây thì con rồng đang được ăn đến từ vị trí của top esports này. Khả năng cao là sẽ ăn được thành công mà thôi. Khi mà Julia cũng đang không quá mặn mà vào con rồng này. Rồng đã có một đều về rồng. Ngục cổ ngữ chưa giữ chân được một ai. Dù ở đây hất tung được một người về. Có thêm cả chiêu cuối. Siêu bom địa ngục ném ra. Hồng Kiêu mất đi cho mình một cái tốc biến. Ngục cổ ngữ lại giữ chân được một người nữa. Đó chính là vị trí của anh Tình. Nhưng bên phía JDG Gaming đang phải bỏ chạy. Và khả năng cao là sẽ phải lùi về từ các thành viên của hai đội mà thôi. 4 đánh 4 xong cuối cùng thì nhà ai vẫn về nhà người đấy. Một tình huống combat có thể nói là vẫn lời cho bên phía TES khi mà họ ăn được rồng. Họ ăn được rồng là lời rồi. TES cũng chỉ cần con rồng thôi, không cần phải ăn kill. Again, if they are just small margins here, right? If maybe Cream lands 1 or 2 more spells, that's another kill. If JDG phát sóng các trận đấu SCK, they could maybe turn that fight and grab the dragon. All of these small margins just mean that the game stays even for now, and it's just the objectives that kind of go either which way for these teams. Nào, rồng trận này sẽ có linh hồn rồng nước giống y hệt trận trước. Trận trước cũng là linh hồn rồng nước và hai trận này thì đều là nước hết à? Đều là nước à? Đều là nước. Khó nhỉ. Nào, Xiaosu bị ganh đây, có hoàng tưởng được bật và lao vào đến từ Julia. Làm choáng được một người, ở đây thì hất tung được hai, nhưng mà bên phía của JDG Gaming vẫn mất đi. Đó chính là 2 mạng hạ gục và không gỡ được mạng nào cả. 4-3 dành cho bên phía TES Esports. Ôi top ơi, sao cứ đánh một hồi là top tự nhầm. JDG đánh một hồi là JDG tự ngửa ấy nhở. JDG cứ đánh một hồi là JDG tự ngửa thôi anh em ơi. Ảo ma thế nhở. Không ổn rồi. Mọi thứ đang không ổn rồi. Thật sự đấy. Mọi thứ đang không hề ổn một chút nào. Hello tất cả anh em mới vào nha. Anh em mới vào cho em Dứa xin một like, một đăng ký kênh đi anh em. Tầm này đang thua 2k3 tiền. Tiền thua hơi nặng. Thực sự là tiền đang thua hơi nặng đến từ bên phía của JDG Gaming. Không hiểu sao lại thu được 2k3 tiền trong khi đầu trận đã có lợi thế là 2 mạng hạ gục rồi. Nhưng mà vẫn không biết giữ anh em ơi. 1, 2, 3, 5 anh có đánh dư nhịp nào không à? Anh không em ơi. Trận này còn lâu không à? Khả năng cao là 2-0 em ạ. Khả năng cao là 2-0. Anh nghĩ không có ván 3 đâu. Ở đây đá sóng gâm vào người của Hồng Kiêu. Hồng Kiêu bị sút vô ảnh cước về. Và Hồng Kiêu có siêu bạo địa ngục ném vào thì Hồng Kiêu vẫn né được. Một cái hoàng tưởng được bật ra để cứu cho người đồng đội của mình. Và sẽ cứu thành công. Ok, một like, một đăng ký, một mắt xem à.
Ai, sao cứ đến cái lúc mình làm chỉ có 2 map vậy anh em? Cứ đến lúc mình làm là chỉ có 2 ván vậy. Có khi nào ông trời không thương mình không ta? Hỏi anh em ơi, có khi nào ông trời không thương mình không ta? Ông trời chỉ cho mình làm 2 map thế này. Hơi buồn ông trời đấy. Hơi buồn với ông trời đấy. Nhá. Em có bảo 2 hay 3 đâu. Em bảo còn lâu không à. Khả năng trận này chắc khả năng trận này chắc 26 27 phút endgame anh em ạ. Thế anh thích làm hơn à? Làm hơn thì được nhiều tiền chứ. Bởi vì cái này nó tính theo trận mà em, tính theo số ván mà. Cái này làm game thì nó tính theo số ván mà em. Thì càng nhiều ván thì mình sẽ được càng nhiều tiền chứ. Giờ có người lại không thích tiền à? Giờ lại có người lại không thích tiền à? Chết rồi. Bóng không thích tiền thì bóng cứ donate cho anh đi. Anh không chê đâu. Anh không ngại đâu. Anh không ngại nhận tấm lòng của em gái đâu. Nếu em muốn thì cứ donate qua cho anh nhé. Đây, em có thể donate qua cho đây cho anh. Anh sẽ gửi link donate cho em. Đây, link donate anh gửi ở phần khung chat đấy. Đấy, em thích thì em có thể là nhấp click vào đấy và donate cho anh Dứa nhá. Được chưa? Sao? Có ai gọi là như em Dứa không? Tạo cả link donate ra cho viewer luôn nhá. Quan trọng là viewer có donate hay không. Donate đi, donate có link đấy. Link donate ở phần comment đấy anh em. Cốc chè à? Ok thôi, cốc chè cũng nhận hết. Em mời anh cốc chè à? Được. Mùa hè đang nóng. Trụ 1 đường giữa sẽ có cho TES này. Sứ giả được thả ra, bên phía TES đang muốn slow ball rồi. Trụ 2 đường giữa khả năng là cũng sẽ sớm có. Một cái hook đến từ sứ giả thôi. Siêu bom địa ngục ném ra, không mất đi quá nhiều máu, chỉ mất những lớp giáp ảo. Ngày 15 tới sinh nhật em à? 15 tháng 8 à? 15 tháng 8 cũng là sinh nhật của em anh. Em anh cũng sinh ngày 15 tháng 8. Nửa cốc thôi à? Nửa cốc cũng nhận. Nửa cốc cũng nhận anh em nhé. 15 tháng 8 cũng là sinh nhật của em anh. Không biết là em anh có được gì không? Chắc em đấy lên livestream anh sẽ hát cho em một bài Happy Birthday nhá. Em đấy lên livestream anh sẽ hát cho em một bài Happy Birthday nhá. Ok chưa? Quý nhất em đấy. Quý nhất em anh mới hát cho bài Happy Birthday đấy. Còn đâu chưa ai anh hát cho bài Happy Birthday đâu. Tầm này tiền đang ao 3k1 rồi. TES Top Esports đang gọi là có cho mình là 2 rồng. Một xu cũng nhận à? Ok em ơi, nhận hết. Nhận hết em ạ. Ok chưa? Tầm này đồng tiền tha hóa rồi. Tầm này nợ nần thì đồng tiền tha hóa. Bao nhiêu tiền cũng nhận hết. 18 phút 3k tiền ao. Lợi thế dành cho bên phía Top Esports là quá nhiều. Khả năng cao trận này sẽ chỉ là 2-0 mà thôi. JDG Gaming quá yếu. Thế mà hôm đấy anh không BL thì tặng em 2 lít được rồi à? 2 lít à? Ok mới đôn thôi. Nếu như em thích. Nếu như em muốn. Hoặc nếu em gái thích áo Barca thì cứ inbox địa chỉ cho anh tặng cho một cái áo Barca. Áo Barca mùa mới nhá. Thích không? Cái nào cũng được em ạ. Donate vào cái nào cũng được. Cái nào cũng được. Vào đâu cũng nhận. Vào link Gpay kia cũng được kìa em. Hoặc em thích áo Barca thì cứ nhắn địa chỉ cho anh sẽ tặng em một cái áo Barca nhá. In Lamine Yamal, ok chưa? Em thích Lamine Yamal hay là Messi? Hả? Có thích Lamine Yamal hay là Messi?
Thích Messi thì tặng Argentina, còn thích Zaman thì tặng Barca. Đấy. Em thích gì thì cứ gửi địa chỉ ra đây, anh tặng cho. Hàng order nước ngoài luôn. Đéo về hàng Việt Nam anh em nhé. Đây, hôm nay em Dứa mới gọi là order một cái áo El Clasico. Hôm nay em Dứa mới order một cái áo gọi là El Clasico. Để em Dứa chụp cho để em Dứa chụp cho bóng xem nhé. And I do want to bring up, if we have the chance, producer Ilya, to bring up that lower third of some of the record from this year so far for Top Esports, because again, it's a very different team. It's a very different team from what we were seeing in that first split, and the growth has been noticeable. And now đây, áo El Clasico đây, áo mới hay áo cũ hả? Của anh á, áo mới chứ em, áo còn nguyên name tag luôn. Áo còn nguyên name tag luôn, đéo ai tặng áo cũ hả anh em? Xúc vật à? Chỉ có xúc vật mới đi tặng áo cũ thôi anh em ạ. Đây. Để em Dứa lưu video lại rồi cho anh em xem nhá. I appreciate you going off the lid. I appreciate you going off the edge for Xiaoshu though. I appreciate it. You know, I'm sure he would. Đây, đó. Áo Lamine Yamal. Rồi, còn nguyên name tag luôn, mới nhận hồi sáng anh em ạ. Áo Lamine Yamal nguyên name tag mới nhận hồi sáng. Kìa, đẹp chưa? Lamine Yamal. Lại bảo không đẹp đi. Sống sao để người ta nghĩ thế à? Chịu rồi. Chỉ có em mới nghĩ đều anh như thế thôi chứ mọi người có nghĩ anh như thế đâu. Đúng không? Mọi người có nghĩ anh như thế đâu. Chỉ có gọi là em nghĩ anh như thế thôi chứ. Mà công nhận quả áo Barca này đẹp thật. Nhưng mỗi tội là nó có cổ anh em ạ. Thì phải nhìn có cổ mình trên dưới nó không thích lắm. Đặt về mới nhận ra cái áo này nó có cổ. Em Dứa ghét kiểu cổ polo vậy. Thật sự em Dứa là một người không thích kiểu cổ polo anh em nhá. Nhưng mà được cái phong số đẹp. Áo này đặt nước ngoài, áo đặt nước ngoài tận 5-6 ngày mới nhận được. Cái áo này bị gấp nhiều quá, chữ nó bị... Cái áo này gấp nhiều quá, cái chữ nó bị nhăn này, khó chịu nhờ. Em gọi em gái Thanh Tâm vào nói chuyện với anh nhé à? Thanh Tâm là ai? Thanh Tâm là ai? Thanh Tâm này em nào? Đâu, anh chưa thấy donate em ạ. Anh thấy tinh tinh gì cả. Chưa thấy cốc chè đâu. Anh chưa thấy cốc chè đâu. Nào, trận này ra xỉu kill à? Xỉu đặc kill luôn này. Bây giờ mới chỉ có 8 hạng gục thôi. Rồng 3 đã có dành cho TES rồi. Rồng 3 đã có dành cho TES. Không nhớ à? Nhớ chứ. Sao lại không nhớ? Gọi đi nhá. Gọi Thanh Tâm vào đây. Gọi Thanh Tâm vào đây, anh nói chuyện. Đã thoát đâu à? Cứ thoát ra. Nhanh lên trước khi anh còn gửi lời cảm ơn nữa. Anh còn gửi lời cảm ơn nữa. Nhanh lên. Baron đã ra rồi này, nhưng mà quyết định với phía TES vẫn là đẩy cao những tên lính ở hai cánh lên và chờ đợi cho một sai lầm đến từ bên phía JDG Gaming mà thôi. 4k tiền thì vẫn chưa phải là quá an toàn dành cho bên phía TES nha. Nếu như JDG làm tốt thì họ vẫn có cơ hội để có thể lật kèo được trong trận đấu này. Nói vậy thì thôi, em không gọi vào đâu à? Không gọi vào đâu à? Sao lại thế? Thì anh cảm ơn trước được mà. Anh cảm ơn nhá. Anh cảm ơn bóng nhá. Cảm ơn bóng vì cốc chè nhá. Áo này size gì nhỉ? Mình đặt size gì nhỉ?
Áo này mình đặt sai lầm anh em ơi. Mùi toàn mùi vải mới thôi. Còn Bách sờ sướng cái này. Nào đây hoang tưởng vào. Có một mạng dành cho ví dụ home kill rồi. Jackie Love cũng lấy được một mạng của Vampire. Ở đây đá sóng ngâm vào. Liệu có sút được ai không đây? Câu trả lời là chưa. Giao tranh nổ ra nhưng vẫn chỉ là 1 đối 1. Xiaosu ở đây. Xiaosu bị hất tung về. Có cho mình vòng xoáy không gian nhưng mà không thể dùng được đến từ vị home kill. Ngục cổ ngữ giữ chân được một người, đó chính là vị trí của Duy Hàn. Ở đây vẫn còn 1 máu và nằm xuống đến từ vị trí con bài Olaf. Jackie Love làm choáng, Jackie Love nằm xuống và bên phía của JDG Gaming đang lật kèo hay sao đây? Khi mà 4 mạng đã có dành cho bên phía của JDG rồi. Và một pha thi đấu có thể nói là ổn đến từ bên phía của JDG khi mà họ lãi về người nha. Họ lời tầm 3 mạng gục. Nhưng tiền bây giờ chỉ là còn 1k6 thôi. Bên phía của Top Esports cần phải chơi cẩn thận hơn nếu như không muốn bên phía JDG Gaming lật kèo. Tình huống này thì người bị lỗi đó chính là vị trí của Junjia. Không, chính xác hơn là Creamy khi mà anh ta đứng lên là quá cao để cho một Junjia hoang tưởng vào. Em dưới có tip cho anh em một trận gì nhỉ? Một trận LCK với cái tài kill đấy. Không biết là ăn chưa. Nào, 1k5 tiền được out. Bây giờ không dám mạo hiểm đâu. Tầm này Top Esports ôi vẫn muốn mạo hiểm à? Đang muốn rớt thử Baron đến từ bên phía của Top Esports. Liệu rằng là ăn Baron này có phải là một tình huống đúng đắn đến từ đại diện của Top Esports hay không đây? Một cái siêu bom địa ngục ném ra, Gala còn cho mình 1/3 cây máu mà thôi. Lượng máu quá thấp đến từ vị trí của Gala. Hoàng tưởng được bật, nó lao vào. Ở đây có cả quét tan kiếu nữa. Nó đã lấy được 2 mạng hào của bên phía Top Esports rồi. Có thêm vòng xoáy không gian bọc đầu thì khả năng là bên phía JDG Gaming sẽ lật kèo trong trận đấu này về thôi. Anh Tình có giáp hồi sinh, Jackie Love còn sống, Duyan còn sống. Nhưng mà khả năng bây giờ là quá khó dành cho bên phía TES rồi. 3 mạng nằm xuống, còn anh Tình, còn Duyan, Olaf bổ liên tục, bổ được một người, đó chính là ví dụ home kill. Junjia ở đây chưa nằm, Duyan nằm xuống, anh Tình ở đằng xa kêu cũng giết được 2 mạng hạ gục. Vẫn là lợi thế dành cho bên phía của JDG. Một pha combat chết đi, đó chính là 8 xác. Ui, một pha combat chết 8 xác anh em ạ. You talked about the layering of the spells. This was beautiful coming in. Finally, the coordination. You get a 3-man ultimate from Vampire. And then the damage, they need to rely on burst combos. When you don't have a marksman, you have the Ziggs and you have the Syndra. It's about poke, it's about waiting for spells. And JDG just get to run them down. Ôi dồi ôi, hơi khê nhờ. Anh gửi lại cái ảnh QR đi à. Ok em ơi. Ok em ơi. Nào, rồng đang được ăn. Và khả năng cao sẽ là linh hồn rồng dành cho bên phía của Top Esports. Tầm này hoang tưởng lao vào. Và vẫn không có một mạng hạ gục nào dành cho bên phía JDG cả. Chết rồi. Mất linh hồn rồng nước. Nhưng cái linh hồn rồng này thì nó cũng không quá ok để cho bên phía TES đâu. Khả năng cao là JDG Gaming vẫn có thể lật được. Mình nhìn nếu mà đánh như này JDG Gaming vẫn có thể lật được. Nào, Baron được ăn đến từ TES. Và bên phía JDG Gaming biết nha. Họ biết. Và họ cũng đang ra. Người đi đầu là home kill. Tele được dùng. Baron còn 6.000 máu. Cạnh tranh trừng trị đến từ Yuzuya và vị trí của anh Tình. Và người ăn được nó sẽ là bên phía của Top Esports. Và một người nằm xuống. Ở đây thì đã sống âm vào đến từ vị trí của Lê Xin. Có mạng double kill dành cho một con As rồi. Duyan đây cũng giết đi vị trí của Gala. 2 đổi 3. Chính xác hơn là 1 đổi 3. Ăn được con Baron nhưng mất đi cho mình 3 bùa lợi. Thôi,
cố gắng lui về và giữ cho mình 2 búa còn lại đi. Chứ không là JDG Gaming lật được đây. Xiaosu đẩy cao lính lên. Tầm này khả năng cao sẽ là một con Baron âm tiền dành cho bên phía của top esports rồi. Một con Baron âm tiền à. Hơi khê nhở. Đi tìm người đến từ anh Tình. Anh Tình có giáp hồi sinh trên người nên là đang rất là tự tin. Gửi chưa? Gửi rồi em ơi. Gửi rồi nha. Ai sẽ lau đi hết nước mắt niềm long lanh. Hello anh em mới vào nhá. Nào, một con Baron đang âm 600 tiền. Khả năng cao TES đang muốn win ở một pha combat này khi mà Baron còn hơn 1 phút nữa. Lính Baron được đẩy lên, trụ siêu cấp sẽ là mục tiêu mà TES hướng tới. Nếu như mà không end được game, ít nhất phải lấy được một sự siêu cấp trước đã. Không lấy được khi mà chất tướng tay dài bên phía của TES là không có nhiều. Ngoại trừ con dích ra. Ngoại trừ con dích ra thôi. Ok. Trụ siêu cấp được dưới đã có. Và tấn công thêm vào một cái trụ bậc thềm. Muốn win à? Muốn win à? Nhìn giống muốn win đấy. Nhìn giống muốn win đấy. Hoàng tưởng lao ra muốn đánh. Juzia lao vào hất tung được một người. Juzia mất cho mình dạng giáp hộ mệnh rồi. Ở đây thì một người nằm xuống. Đó chính là JDG Club. Ông Kill thằng xa kia cũng phải nằm. Vampire còn nửa máu. Xiaosu cũng như vậy. Lao vào chơi khô đến từ vị trí của Olaf. Duyan bổ liên tục. Khi mà đang có những cái lỗi tại đó chính là càng thấp máu thì đam sẽ càng to. TES vẫn còn 4 người. Anh Tình vừa mất ra hồi sinh tỉnh dậy thì vẫn còn hồi rất nhiều máu. Bởi có cái linh hồn rồng nước. Linh hồn rồng nước đã hồi cho bên phía top esports gọi gần như là full rồi. Một cái linh hồn rồng mất dậy quá nhở. Xiaosu ở đây không còn dạng na khổng lồ nữa. Bây giờ chỉ là dạng na tí lị mà thôi. Trụ bảo vệ nhà chính thứ nhất đã vỡ. Trụ bảo vệ nhà chính thứ hai thì đang bị những con lính Baron khác. Và ở đây Xiaosu mất đi cho mình nửa cây máu, bật lên cho mình dạng na khổng lồ nhưng mà phải thủ cho mình tên lính đường trên. Lính đang được bên phía top esports đẩy vào, họ đang muốn cố gắng lấy cho mình luôn cả trận đấu này. Tele được dùng đến từ vị trí của Zik và tầm này sẽ đánh nhà là win đến từ TES mà thôi. Và chúng ta sẽ có chiến thắng 2-0 dành cho TES ở cặp thi đấu BO3. Và ngày hôm nay thì em Dương làm 2 trận đều ra 3 map, 2 map thế này. Buồn thế. Không ra nổi 3 map anh em ạ. Buồn thế nhờ. Hơi buồn anh em ạ. Thôi, không sao. Có gì ngày mai chúng ta làm lại anh em nhé. Thôi, nghỉ ngơi và hẹn anh em vào chiều ngày mai. Không, chính xác hơn là sáng ngày mai, lúc 6 giờ sáng. Trong trận đấu Mexico anh em nhá. Anh em muốn vào nhóm nhắn tin qua tele ở phần khung chat nha anh em ơi. Cảm ơn anh em rất nhiều. Bye bye anh em. Hẹn gặp anh em vào chiều ngày mai. Not only do they lose and lose pretty badly, they gave themselves hope for a little bit there.